45 giây tạo nên thay đổi, thấu hiểu tiếp thị mạng lưới của Don Fenla. Về tác phẩm, đã có hàng triệu người tham gia tiếp thị mạng lưới và mỗi năm có thêm hàng triệu người mới tham gia. Điều tối quan trọng trong một người mới là am hiểu về ngành kinh doanh này. Bạn có thể mất 4 tiếng đồng hồ giải thích cho họ hiểu, hoặc bạn chỉ cần cho họ mượn cuốn sách này. Về tác giả, Don Fenla khởi nghiệp tiếp thị mạng lưới vào năm 1967. Ông đã phát triển một hệ thống hữu hiệu cho việc xây dựng một tổ chức rộng lớn bằng cách quan tâm đến những gì mang lại hiệu quả khi xây dựng việc kinh doanh của chính ông. Ngày nay, Don và Nancy và ông đi khắp thế giới dạy về hệ thống hiệu quả của họ với tư cách là những nhà huấn luyện quốc tế. Họ sống tại California, có 2 con trai, Drew và Greg, và 5 cháu nội. Cuốn sách này đã được bán hàng triệu bản và được dịch sang nhiều ngôn ngữ. Nó là một phần quan trọng trong hệ thống hiệu quả của Don Fenla. Lời đề tặng: xin dành tặng cuốn sách này cho hệ thống doanh nghiệp tự do Free Enterprise System mà mỗi chúng ta đều có cơ hội tham gia. Nếu không có hệ thống này thì tiếp thị mạng lưới không thể tồn tại. Lời nói đầu. Bài thuyết trình 45 giây là tất cả những gì một người cần biết để bắt đầu xây dựng một tổ chức lớn mạnh. Thực ra, nếu bạn không thể học thuyết trình bằng cách này, bạn có thể đọc cho bạn bè nghe hoặc viết lên một tấm thiếp để họ tự đọc lấy. Bài thuyết trình 45 giây sẽ thay đổi cuộc sống của bạn. Câu hỏi: bạn có từng nghĩ cuộc sống của mình sẽ thế nào nếu bạn có thể làm chủ cuộc đời? Sau đây là điều tôi nghĩ về làm chủ cuộc đời. Trừ đi thời gian ngủ, đi lại, làm việc và những gì bạn phải làm mỗi ngày trong cuộc sống của mình, không mấy ai có được nhiều hơn 1 hoặc 2 giờ đồng hồ để làm những việc họ thích, và chưa nói đến chuyện họ có tiền để làm việc đó hay không. Chúng tôi đã phát hiện ra một phương pháp mà người ta có thể học cách làm chủ cuộc đời thông qua việc xây dựng một công việc tại nhà, và chúng tôi có hệ thống làm điều này. Hệ thống đó đơn giản đến mức ai cũng có thể làm được, không đòi hỏi phải bán hàng, và quan trọng nhất là nó không mất quá nhiều thời gian. Nếu bạn có hứng thú, hãy liên lạc với người trao cho bạn cuốn sách này. Ngoài bài thuyết trình này ra, bạn không cần biết thêm gì nữa. Một khi đã nhận ra và hiểu được điều ấy, bạn có thể giới thiệu sự nghiệp của mình cho bất kỳ ai, vì bất kỳ người nào cũng đều có thể xây dựng sự nghiệp nếu họ muốn. Tất cả những gì họ cần là một chút khát khao. Nếu không có khát khao, bạn sẽ chẳng có gì. Bí quyết của hệ thống mà chúng tôi dạy cho bạn là đừng nói gì, nói là kẻ thù lớn nhất. Bạn càng nói thì đối tác tiềm năng càng cảm thấy họ không thể làm những việc bạn làm. Bạn càng nói, họ càng nghĩ họ không có thời gian. Hãy nhớ rằng thời gian là lý do số 1 mà người ta đem ra để từ chối tham gia. Sau khi người kia đọc xong phần thuyết trình 45 giây, họ có thể thắc mắc bất kể đó là câu hỏi gì. Nếu bạn trả lời, bạn thua. Họ sẽ hỏi liên tiếp 5-6 câu nữa trước khi bạn kịp hiểu họ muốn gì. Bạn sẽ bị ném qua, ném lại như một trái bóng. Hãy đơn giản nói rằng họ sẽ có rất nhiều điều muốn biết, và hệ thống này ra đời là để giải đáp các thắc mắc đó. Đừng bao giờ bảo đối tác tiềm năng của bạn đọc hết cuốn sách. Họ sẽ chỉ đặt nó lên kệ và chờ đến ngày trả nó cho bạn. Hãy nói họ đọc 4 bài học trên chiếc khăn ăn đầu tiên. Họ sẽ đọc ngay và 90% sẽ đọc hết cả cuốn sách. Sau khi đọc hết cuốn sách này, đối tác tiềm năng của bạn sẽ hiểu tiếp thị mạng lưới là gì. Điều này rất quan trọng vì lý do số 1 khiến người ta không tham gia là bởi họ không hiểu gì về mô hình kinh doanh này cả. Đọc xong họ sẽ hiểu nó và họ sẽ sẵn sàng lắng nghe bạn trình bày về phương tiện, công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh của bạn. Nhưng tôi đã nhắc rằng bạn không cần biết gì ngoài phần thuyết trình 45 giây này để khởi nghiệp. Vậy bây giờ bạn làm gì? Lúc này bạn sẽ nhờ đến các công cụ hoặc nhóm của mình để nói thay. Các công cụ có thể là tập quảng cáo, băng ghi âm, băng ghi hình do công ty bạn phát hành. Nhóm của bạn có thể là tuyến trên trực tiếp, bắt đầu từ người bảo trợ của bạn. Ví dụ, bạn có ứng viên tiềm năng đầu tiên. Bạn đã hoàn thành bài thuyết trình 45 giây và họ đã đọc xong cuốn sách này. Bạn mời đối tác này đi ăn trưa. Hãy cho họ biết bạn cũng sẽ mời người bảo trợ của mình đến để thay bạn giải thích về kế hoạch kinh doanh. Điểm cốt yếu: ai sẽ trả tiền ăn? Là bạn. Tuyến trên của bạn đang làm việc vì bạn. Bạn sẽ trả tiền ăn
cho tuyến trên của mình bao nhiêu lần trước khi bạn có thể tự trình bày kế hoạch kinh doanh? Tại một buổi hội thảo của chúng tôi ở Đức, có một người tiến đến và nói, bạn không những có thể bắt đầu khởi nghiệp mà không cần biết gì nhiều, bạn còn có thể ăn trưa miễn phí mỗi ngày, chỉ cần bạn có tuyến dưới. Vậy hãy ăn uống vui vẻ và nhìn sự nghiệp của mình phát triển. Chương 1. Giới thiệu về tiếp thị mạng lưới. Tiếp thị mạng lưới là ngành kinh doanh phát triển nhanh nhất. Tuy nhiên, ngày nay có rất nhiều sự nhầm lẫn về ngành kinh doanh này. Nhiều người xem đây như một hiện tượng của những năm 90. Hãy tin tôi, nó còn phát triển xa hơn nữa. Hiện nay, hơn 200 tỷ đô la hàng hóa và dịch vụ được đưa ra thị trường hàng năm thông qua các công ty dạng này. Hãy dè chừng tiếp thị mạng lưới ở thế kỷ 21. Mục đích của cuốn sách này là muốn làm cho bạn, người đọc, thông qua các minh họa và ví dụ, hiểu được bản chất tiếp thị mạng lưới thực ra là gì và cái gì không phải tiếp thị mạng lưới. Chúng tôi cũng chỉ cho bạn cách trình bày hiệu quả về tiếp thị mạng lưới để người khác hiểu. Từ năm 1973, tôi đã đúc kết được các bài học trên chiếc khăn ăn và cuốn sách này được dựa trên các bài học đó. Tôi đã tham gia tiếp thị mạng lưới ở nhiều mức độ từ năm 1969. Cuốn sách này bao gồm 10 bài học đúc kết từ đó đến nay. Trước khi đi vào chi tiết của 10 bài học trên chiếc khăn ăn, hãy cho phép tôi trả lời một trong những câu hỏi phổ biến nhất và có thể là câu hỏi căn bản nhất trong các câu hỏi. Tiếp thị mạng lưới là gì? Câu hỏi này thường đặt ra vì chúng ta vẫn hay mang trên người một thứ công tắc. Hãy chia nhỏ vấn đề ra nhé. Tiếp thị đơn giản chỉ có nghĩa là chuyển hàng hóa hoặc dịch vụ từ nhà sản xuất hoặc nhà cung cấp đến người tiêu dùng. Mạng lưới đề cập đến một hệ thống tưởng thưởng cho những người đã tạo nên sự dịch chuyển hàng hóa hoặc dịch vụ đến nơi cần chúng. Loại hình này phổ biến đến nỗi những kiểu kinh doanh bất hợp pháp theo hình kim tự tháp và các hệ thống phân phối dây chuyền chain distribution schemes hoặc thư dây chuyền chain letters cũng tự nhận mình là tiếp thị mạng lưới. Nó dẫn đến một điều đáng buồn là mặc dù phi lý, nhiều công ty tiếp thị mạng lưới mới ra đời đã không dám sử dụng tên gọi phổ biến của mình là tiếp thị mạng lưới hoặc tiếp thị đa cấp nữa. Thực chất, chỉ có 3 phương pháp căn bản để phân phối hàng hóa. 1. Bán lẻ. Tôi chắc rằng ai trong chúng ta cũng đều rất quen thuộc với hình thức bán lẻ này. Cửa hàng thực phẩm tươi sống, tiệm thuốc tây, cửa hàng bách hóa, đến cửa hàng và mua thứ gì đó gọi là mua lẻ. 2. Bán hàng trực tiếp. Thường, nhưng không phải luôn luôn, bao gồm ngành bảo hiểm, dụng cụ nhà bếp, từ điển bách khoa, vân vân. Fuller Bush, Avon Lady, những bữa tiệc gia đình, Tupperware là một số ví dụ về bán hàng trực tiếp. 3. Tiếp thị mạng lưới. Đây là chủ đề chúng ta sẽ thảo luận trong cuốn sách này. Loại hình kinh doanh này sẽ không lẫn lộn với hai loại hình kinh doanh nêu trên, đặc biệt là với phương thức bán hàng trực tiếp. Tiếp thị mạng lưới thường bị nhầm lẫn với hình thức này. Loại hình kinh doanh thứ tư, thỉnh thoảng cũng được liệt vào danh sách, là những đơn đặt hàng từ xa. Đơn đặt hàng từ xa có thể là một loại hình tiếp thị mạng lưới, nhưng phần lớn thuộc về lĩnh vực bán hàng trực tiếp. Loại hình thứ 5 thường gây nhầm lẫn với tiếp thị mạng lưới, tôi đã đề cập ở trên, đó là bán hàng kim tự tháp. Sự thật là các phương pháp bán hàng dạng kim tự tháp là bất hợp pháp. Một trong những lý do khiến nó bất hợp pháp là vì nó không có sự lưu chuyển hàng hóa hoặc dịch vụ hợp lệ. Nếu hàng hóa không được lưu chuyển, bạn còn chẳng thể gọi nó là tiếp thị, chứ nói gì đến tiếp thị mạng lưới. Gọi là mạng lưới hoặc đa cấp thì có thể, nhưng tiếp thị thì hoàn toàn không. Phần lớn những sự từ chối mà người ta thường đặt ra để né tránh việc tham gia vào tiếp thị mạng lưới là vì họ không phân biệt được sự khác nhau giữa bán hàng theo phương pháp tiếp thị mạng lưới và bán hàng trực tiếp. Điều này có thể hiểu được vì phần lớn các công ty tiếp thị mạng lưới nổi tiếng thuộc Hiệp hội Bán hàng trực tiếp. Có lẽ bạn xem chúng như những chương trình bán hàng gõ cửa từng nhà, do lần đầu tiên bạn tiếp xúc với chúng là khi một nhân viên phân phối gõ cửa nhà và bán hàng cho bạn. Có một vài đặc điểm giúp phân biệt các công ty tiếp thị mạng lưới với công ty bán lẻ và bán hàng trực tiếp. Sự khác biệt lớn nhất là
Trong tiếp thị mạng lưới, bạn làm việc cho chính mình, chứ không phải chỉ mình bạn làm việc. Bằng cách làm việc cho chính mình, bất kể bạn làm việc ở nhà hay ở ngoài, bạn được liệt vào danh sách giảm thuế. Cuốn sách này sẽ không nói đến các lợi ích về thuế. Hầu hết mọi người đều có thể tìm hiểu điều này từ nhân viên kế toán hoặc đọc sách để biết thêm. Khi làm việc cho chính mình, bạn mua sỉ từ công ty mà bạn đại diện. Điều này nghĩa là bạn có thể và nên tiêu dùng những sản phẩm cho bản thân. Nhiều người lúc đầu tham gia cũng chỉ vì lý do này, để được mua sỉ, và nhiều người trở nên nghiêm túc bởi vì bạn có thể mua sản phẩm với giá sỉ. Bạn có thể, nếu muốn, bán các sản phẩm này với giá bán lẻ và kiếm lời. Điều này điều gây nhầm lẫn lớn nhất trong tiếp thị mạng lưới là bạn phải bán lẻ để thành công. Chuyện bán lẻ rất có ý nghĩa, và điều này không nên bỏ qua. Nhiều chương trình yêu cầu bạn phải đảm bảo doanh số bán lẻ để nhận được tiền thưởng. Bạn có thể bán lẻ nếu muốn, hoặc bạn phải tuân theo các yêu cầu của chương trình cụ thể mà bạn tham gia. Nhưng để kiếm được nhiều tiền, thành công thực sự, bạn phải xây dựng một tổ chức. Điều quan trọng, hãy để chuyện bán hàng của bạn là kết quả tự nhiên của việc xây dựng hệ thống. Nhiều người thất bại vì họ cố làm theo cách khác. Họ cố xây dựng hệ thống bằng cách đẩy mạnh việc bán hàng. Khi đọc bài học trên chiếc khăn ăn về sau, bạn sẽ hiểu rõ hơn điều này. Từ bán hàng gợi lên hình ảnh tiêu cực trong đầu của 95% người đối diện. Trong tiếp thị mạng lưới, bạn không cần phải bán sản phẩm theo nghĩa thông thường. Tuy nhiên, sản phẩm phải được lưu truyền. Nếu không thì không ai cả kiếm được tiền. Tôi định nghĩa bán hàng là gọi điện cho người lạ và cố bán cho họ thứ gì đó mà họ không muốn, cũng không cần. Tôi nhắc lại, sản phẩm phải được lưu truyền, nếu không thì không ai kiếm được tiền. Một tên gọi khác cho tiếp thị mạng lưới là kinh doanh đa cấp. Khi thiết lập một tổ chức, bạn thực ra đang thiết lập một hệ thống mà thông qua đó bạn có thể lưu thông hàng hóa. Bán lẻ chính là cơ sở của kinh doanh đa cấp. Việc bán hàng trong tiếp thị mạng lưới hoặc kinh doanh đa cấp là do các nhà phân phối làm công việc chia sẻ với bạn, hàng xóm và người thân. Họ không bao giờ phải nói chuyện với người lạ. Để xây dựng một sự nghiệp thành công, bạn cần một sự cân bằng. Bạn cần bảo trợ và dạy về tiếp thị mạng lưới. Và trong quá trình làm điều này, bạn có thể tạo lập một cơ sở khách hàng bằng cách bán lẻ sản phẩm cho bạn bè, hàng xóm và người thân. Đừng cố tự mình bán tất cả sản phẩm trong chương trình của bạn. Hãy nhớ là kinh doanh đa cấp hoặc tiếp thị mạng lưới là xây dựng tổ chức mà trong đó mỗi nhà phân phối chỉ bán lẻ một ít sản phẩm. Điều này tốt hơn nhiều so với một số ít người cố gắng làm tất cả. Gần như ở tất cả các công ty tiếp thị mạng lưới, nhu cầu chi quá nhiều tiền cho quảng cáo là không tồn tại. Quảng cáo được tiến hành thông qua truyền miệng, do đó họ có thêm tiền để đầu tư vào phát triển sản phẩm. Kết quả là sản phẩm của họ thường có chất lượng cao hơn so với sản phẩm của các đối thủ trong các cửa hàng bán lẻ. Bạn có thể chia sẻ với bạn bè của mình về sản phẩm chất lượng cao cùng chủng loại sản phẩm mà bạn mình đang sử dụng. Bạn có thể thay đổi nhãn hàng cũ mà bạn mình đang sử dụng bằng một sản phẩm nào đó mà thông qua trải nghiệm của bản thân bạn thấy tốt hơn. Bạn có thể thấy đây không phải là gõ cửa từng nhà kêu gọi một người lạ. Tất cả các chương trình kinh doanh theo mạng hoặc tiếp thị mạng lưới mà tôi biết đều hướng dẫn rằng chỉ cần bạn chia sẻ chất lượng sản phẩm và dịch vụ với bạn bè, đó là bao hàm tất cả các hoạt động bán hàng rồi. Tôi thích gọi đây là chia sẻ hơn, bởi vì thật sự đúng như vậy. Một điểm khác biệt giữa tiếp thị mạng lưới và bán hàng trực tiếp là bảo trợ nhà phân phối khác. Trong bán hàng trực tiếp, thậm chí trong một số công ty tiếp thị mạng lưới khác, họ gọi là tuyển dụng. Tuy nhiên, bảo trợ và tuyển dụng là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Bạn bảo trợ người khác và dạy họ cách làm những gì bạn đang làm, xây dựng sự nghiệp cho chính họ. Tôi muốn nhấn mạnh sự khác biệt giữa việc bảo trợ người khác và việc đăng ký cho họ tham gia. Khi bạn bảo trợ một người, bạn cam kết với người đó. Nếu bạn không sẵn lòng cam kết thì bạn chỉ làm hại họ bằng việc đăng ký cho họ tham gia. Điều này có nghĩa là tất cả những gì bạn cần là sự sẵn lòng giúp họ xây dựng một sự nghiệp của riêng họ. Cuốn sách này là một công cụ vô giá chỉ cho bạn biết cách làm thế nào và làm
cái gì để đạt được điều đó. Trách nhiệm của một người bảo trợ đối với người mà họ dẫn dắt vào ngành kinh doanh này là dạy cho người nào đó tất cả những gì mà bạn biết về ngành kinh doanh này. Những thứ như làm thế nào để đặt hàng và theo dõi đơn hàng, làm thế nào để bắt đầu, làm thế nào để xây dựng và đào tạo tổ chức của họ, vân vân. Cuốn sách này cùng đi với bạn một đoạn đường dài cho đến khi bạn đủ khả năng đáp ứng các trách nhiệm đó. Bảo trợ làm cho sự tiếp thị mạng lưới phát triển. Khi tổ chức của bạn phát triển, bạn cũng phát triển theo và trở thành một doanh nhân độc lập và thành công. Bạn là ông, bà chủ của chính mình. Ở các công ty bán hàng trực tiếp, bạn làm việc cho công ty. Nếu bạn quyết định rút lui và tham gia vào một lĩnh vực khác, bạn sẽ phải bắt đầu lại từ đầu. Trong hầu hết các chương trình tiếp thị mạng lưới mà tôi biết, bạn có thể đi khắp cả nước bảo trợ người mới mà không sợ mất doanh số mà đội nhóm của bạn đã tạo ra. Trong các chương trình tiếp thị mạng lưới, bạn có thể kiếm rất nhiều tiền. Một số công ty đòi hỏi nhiều thời gian hơn so với các công ty khác. Nhưng tiền có được là do bạn xây dựng tổ chức, chứ không chỉ từ việc bán hàng. Chắc chắn rằng trong một số chương trình bạn có thể kiếm đủ sống thông qua việc bán hàng, nhưng nền tảng căn bản bạn có thể làm giàu là thông qua việc xây dựng một tổ chức. Nhiều người lúc đầu nghĩ rằng trong tiếp thị mạng lưới, họ có thể kiếm được 50, 100, 200 đô la mỗi tháng, và đột nhiên họ nhận ra mình có thể kiếm được 1.000 hoặc 2.000 đô la mỗi tháng hoặc nhiều hơn. Một lần nữa, hãy nhớ rằng một người không thể kiếm được số tiền đó chỉ thông qua việc bán lẻ hàng hóa. Họ kiếm tiền nhiều bằng cách xây dựng tổ chức. Đó là mục đích của cuốn sách này, dạy bạn những điều bạn cần biết để có thể xây dựng một hệ thống và xây dựng nhanh chóng, nhằm phát triển các thái độ đúng đắn và phù hợp với tiếp thị mạng lưới. Nếu ai đó nghĩ rằng tiếp thị mạng lưới là bất hợp pháp, rằng tổ chức của nó giống như kiểu kim tự tháp, và họ thực sự hay so sánh như vậy, bạn sẽ gặp đôi chút khó khăn khi bảo trợ họ. Bạn phải dạy họ biết cách bỏ đi các thái độ nhầm lẫn. Một tổ chức tiếp thị mạng lưới chính thống với một dạng kim tự tháp. Bạn có thể cho họ xem minh họa ở trang kế tiếp. Kim tự tháp được xây dựng từ trên xuống và chỉ những người tham gia đầu tiên mới có thể lên gần đến đỉnh. Trong tam giác tiếp thị mạng lưới, mọi người đều bắt đầu từ bên dưới và có thể có cơ hội xây dựng một hệ thống lớn mạnh. Mỗi người mới, nếu muốn, đều có thể xây dựng một hệ thống lớn hơn gấp nhiều lần so với người bảo trợ của mình. Mục đích chính ở đây là dẫn dắt đối tác tiềm năng của bạn vào một buổi thảo luận về tiếp thị mạng lưới và giải thích với họ sự khác biệt trên 3 ngón tay của bán lẻ, bán hàng trực tiếp và tiếp thị mạng lưới. Sau đó, bạn có thể dễ dàng bảo trợ họ vào hệ thống của bạn. Như tôi đã đề cập trên đây, trước năm 2010, tiếp thị mạng lưới đã đạt 200 tỷ đô la mỗi năm. Đây là một ngành kinh doanh vô cùng lớn. Hầu hết mọi người không nhận ra rằng tiếp thị mạng lưới lớn đến vậy. Tiếp thị mạng lưới đã ở trong đám sương mù hơn 50 năm qua. Nhiều công ty đã tồn tại hơn 45 năm và tự mình đạt doanh số hàng tỷ đô la mỗi năm. Tôi biết một công ty trong năm đầu tiên hoạt động đã đạt doanh số 6,5 triệu đô la, năm thứ hai đạt 62 triệu, năm thứ ba đạt 122 triệu. Họ đang trên đà đạt ngưỡng 1 tỷ đô la vào kỷ niệm 10 năm hoạt động. Các nguyên tắc trong cuốn sách này sẽ cho bạn thấy họ đã đạt được mục tiêu như thế nào. Đó là một khởi đầu khá nhanh chóng xét trong bất cứ hình thức liên kết con người nào. Tiếp thị mạng lưới là một trong những cách khả thi giúp một nhà đầu tư hoặc một nhà sản xuất đưa sản phẩm mới ra thị trường mà không cần có sẵn hàng triệu đô la hoặc phải hoàn toàn phó thác sản phẩm của mình vào tay người khác. Chương 2. Bài học trên chiếc khăn ăn số 1. 2 lần 2 là 4. Đây là điều mà bạn sẽ chỉ cho người mới thấy trước khi họ thấy chương trình hoặc phương tiện kinh doanh mà bạn muốn chia sẻ với họ. Bạn tuyệt đối phải cho họ thấy điều này ngay khi bạn vừa đề cập đến chương trình của bạn. Bạn cần phải hướng họ theo lối tư duy đúng đắn ngay từ ngày đầu tiên. Ý nghĩa của việc này là trút bỏ gánh nặng để họ khỏi nghĩ rằng họ phải bảo trợ cả thế giới thì mới kiếm được nhiều tiền trong tiếp thị mạng lưới. Bài học này
cũng cho họ thấy tầm quan trọng của việc cộng tác với người của họ và giúp họ khởi nghiệp. Bài học này bắt đầu bằng việc bạn viết ra phép tính đơn giản 2 x 2 bằng 4, vân vân, và tiếp tục nhân đôi giống như trong hình. Và tôi thường nói đùa rằng nếu bạn bảo trợ một người nào đó mà họ không thể bắt đầu như thế này, thôi bỏ đi, vì sau này bạn sẽ gặp rắc rối khi làm việc chung với họ. Hãy lưu ý rằng bạn bắt đầu dùng từ bảo trợ ngay từ bây giờ. Phía bên phải của cột 2 x 2 viết 3 x 3 và nói ở đây bạn bảo trợ 3 người và bạn dạy. Chúng ta cũng bắt đầu dùng từ dạy 3 người để bảo trợ 3 người thì sẽ có 9 người. Và bạn dạy 3 người này, dạy 9 người kia cách bảo trợ và bạn có 27 người. Xuống tiếp một tầng nữa, bạn sẽ có 81 người. Hãy lưu ý sự khác nhau giữa 16 và 81. Hãy làm cho họ chú ý đến vấn đề này và hỏi họ rằng đó có phải là sự khác biệt lớn hay không? Và cho họ thấy rằng sự khác nhau thật sự chỉ là một mà thôi. Mỗi người chỉ bảo trợ thêm một người. Lúc này bạn sẽ nhận thấy một số phản ứng, nhưng cứ tiếp tục, mọi chuyện sẽ tốt hơn. Ví dụ, bạn bảo trợ 4 người trong doanh nghiệp của bạn. Bên phải của cột 3 x 3, bạn viết tiếp xuống dưới, vừa viết vừa nói. Hãy nhìn xem điều gì xảy ra nếu mỗi người bảo trợ thêm 2 người nữa. Bạn bảo trợ 4 người và dạy họ bảo trợ 4 người. Và bạn dạy 4 người của bạn, dạy cho 16 người của họ bảo trợ 4 người khác. Bạn sẽ có 64 người trong đội nhóm của bạn. Làm tiếp một lần nữa, bạn sẽ có thêm 256 người. Và một lần nữa, hãy chỉ cho họ thấy bây giờ sự khác biệt rất lớn. Nhưng bạn sẽ một lần nữa nhận thấy sự phản ứng từ họ và họ bắt đầu có khái niệm về vấn đề. Họ có thể ngắt lời bạn trước khi bạn kịp nói tiếp. Sự khác biệt thật sự là mỗi người chỉ bảo trợ thêm 2 người nữa. Chúng ta kết thúc với con số 5. Họ sẽ chăm chú cả thể xác lẫn tinh thần và dõi theo cây viết của bạn khi bạn viết cột cuối cùng này. Bây giờ bạn có thể bỏ qua từ bảo trợ và dạy. Hãy viết các con số và nói 5 lần 5 là 25, nhân 5 là 125, nhân 5 là 625. Sự khác biệt này là vô cùng to lớn. Một lần nữa, sự khác biệt thật sự là mỗi người chỉ cần bảo trợ thêm 3 người nữa. Mỗi người đều có thể dễ dàng hình dung mình sẽ bảo trợ 1, 2, 3 người hoặc nhiều hơn nữa, nhưng hầu hết đều không hình dung ra các con số ở hàng dưới cùng. 16, 81, 265, 625. Hãy đặt mình vào cột cuối cùng. Hãy dành thời gian bảo trợ 5 người nghiêm túc vào hệ thống của bạn. Con số 5 trên đầu mỗi cột là số người bạn bảo trợ mà người đó nghiêm túc với việc xây dựng sự nghiệp cho chính họ. Bạn có thể phải bảo trợ 10, 15, 20 người thì mới ra được 5 người này. Tuy nhiên, một khi bạn đã hoàn toàn hiểu được tất cả 10 bài học trên chiếc khăn ăn, bạn sẽ nhận thấy rằng người của bạn sẽ trở nên nghiêm túc nhanh hơn so với những người khi tham gia vẫn chưa biết đến tài liệu này. Cuốn sách này sẽ dạy bạn cách làm việc với họ để họ trở nên nghiêm túc nhanh hơn. Hãy lưu ý các con số ở hình bên, đó là khi bạn bảo trợ 5 người, rồi họ bảo trợ 5 người, cứ thế tiếp tục, cộng tất cả các con số này khoanh tròn từng số và bạn sẽ có tổng cộng 780 người nghiêm túc trong tổ chức của mình. Cách này sẽ giúp bạn trả lời câu hỏi, chẳng lẽ không ai phải đi bán hàng sao? Nếu bạn thật sự tham gia, có lẽ trước đây bạn đã nghe câu hỏi này rồi, cho nên chỉ cần cho họ thấy bài học trên chiếc khăn ăn này và giải thích 2 lần 2 là 4. Tiếp tục cho đến khi bạn đạt con số 780 nhà phân phối. Trong bất kỳ tổ chức tiếp thị mạng lưới nào, chỉ cần bạn có 780 người sử dụng hàng hóa, bạn đã có doanh số khổng lồ. Chúng ta không kể những người không tham gia nghiêm túc, họ chỉ là những người mua hàng. Và nếu như họ có 2, 3, 4 hoặc 5 người bạn, ví dụ như mỗi người đều có 10 khách hàng từ bạn bè, hàng xóm, người thân và người quen, bạn sẽ có 7.800 khách hàng. Cộng với 780 nhà phân phối trong tổ chức của bạn có nghĩ là 8.580 khách hàng và người mua hàng
sẽ mang lại thu nhập cho mình. Đó là cách bạn kiếm tiền trong mọi loại hình kinh doanh. Tìm nhiều người để mỗi người làm một ít. Nhưng hãy nhớ rằng bạn chỉ làm việc với 5 người nghiêm túc, không phải là cả quân đoàn. Chúng ta thường xuyên gặp gỡ những người làm tiếp thị mạng lưới của các công ty khác và của công ty chúng ta tham gia, và không khỏi ngạc nhiên về tốc độ phát triển nhanh chóng của các tổ chức. Họ đã tham gia vào hệ thống này lâu hơn chúng ta và cũng đang bắt cái hộp suy nghĩ trên cổ họ và hỏi chúng ta: tôi bỏ qua bước nào mà bạn đang làm vậy? Và bạn trả lời: bạn đang làm việc với bao nhiêu tuyến ngang của mình. Tuyến ngang là những người bạn trực tiếp bảo trợ. Họ còn được gọi là những nhà phân phối cấp đầu tiên. Bạn sẽ thường xuyên nghe các con số từ 25 đến 50 hoặc nhiều hơn nữa. Tôi biết những người trong tiếp thị mạng lưới bảo trợ hàng trăm tuyến ngang. Và tôi đảm bảo với bạn, một khi đã hiểu những nguyên tắc trong cuốn sách này, bạn sẽ bỏ xa những người này sau 6 tháng, thậm chí có người đã tham gia được 6 đến 8 năm. Khi bài học trên chiếc khăn ăn số 2 nói về triệu chứng người bán hàng thất bại trong tiếp thị mạng lưới, tôi sẽ chỉ cho bạn thấy vì sao có nhiều tuyến ngang là không tốt. Hãy lấy quân đội, hải quân, không quân, thủy quân hoặc quân đội tuần dương làm ví dụ. Từ cấp thấp nhất là binh nhì cho đến các sĩ quan cao cấp của lầu 5 góc. Không ai có nhiều hơn 5 hoặc 6 người trực tiếp chịu sự giám sát của họ. Có một số ít trường hợp ngoại lệ. Nghĩ thử xem, Học viện Quân sự West Point của Mỹ và Annapolis, mỗi tổ chức đã có hơn 200 năm kinh nghiệm, cũng không cho rằng mỗi người có thể quản lý tốt hơn nhiều hơn 5 đến 6 người. Vậy thì bạn nói thử xem, làm thế nào một người tham gia tiếp thị mạng lưới có thể làm việc hiệu quả với hơn 50 tuyến ngang? Họ không thể. Đó là lý do rất nhiều người thất bại, và bạn sẽ hiểu tại sao khi bạn đọc tiếp. Bạn không nên cố công làm việc với nhiều hơn 5 người trong một lúc. Tuy nhiên, hãy đảm bảo rằng khi bạn bảo trợ họ, bạn bắt đầu đào sâu, sẽ đến lúc họ không cần bạn nữa và họ có thể tự tách nhánh và tạo nhánh mới cho riêng họ. Điều này sẽ trả tự do cho bạn và bạn có thể làm việc với 5 người nghiêm túc tiếp theo, luôn giữ con số 5 người làm việc trực tiếp với bạn. Một số chương trình chỉ cho phép bạn làm việc hiệu quả với 3 hoặc 4 người mỗi lần, nhưng không có chương trình nào cho phép bạn làm việc hiệu quả với nhiều hơn 5 người một lúc. Những bài học trên chiếc khăn ăn này là tổng hợp từ nhiều chương trình, cho nên những câu hỏi trong đầu bạn lúc này sẽ được làm sáng tỏ khi bạn đọc tiếp. Chương 3. Bài học trên chiếc khăn ăn số 2. Triệu chứng thất bại của người bán hàng. Vì sao rất nhiều người gặp thất bại trong tiếp thị mạng lưới? Bài học số 2 này sẽ chỉ rõ các sai lầm mà các chuyên gia có khuynh hướng bán hàng thường mắc phải. Cho phép tôi giải thích vì sao chúng ta nên bảo trợ 10 giáo viên hơn là 10 chuyên gia bán hàng. Đừng hiểu nhầm, tôi cho rằng các chuyên gia bán hàng có thể là một tài sản lớn của tổ chức. Nếu cũng giống như bất kỳ người nào khác, họ phải học và hiểu thấu đáo 10 bài học trên chiếc khăn ăn. Nhiều người bối rối về những từ ngữ trên đây, nhưng hãy nhớ rằng họ vẫn không hiểu tiếp thị mạng lưới là một phương pháp tiếp thị. Chúng ta không bảo trợ người vào một tổ chức bán hàng trực tiếp, chúng ta đang bảo trợ người vào chương trình tiếp thị mạng lưới. Hết lần này đến lần khác, vấn đề mà bạn gặp phải đối với người bán hàng là khi họ thấy sản phẩm của bạn có chất lượng tốt, họ cứ thế mà cầm lấy và ra ngoài đường quảng bá về sản phẩm đó. Họ tự mình thuyết trình, không cần chúng ta chỉ cho họ cách làm thế nào để bán. Họ là chuyên gia. Vấn đề nằm ở chỗ chúng ta không muốn nói cho họ biết làm thế nào để bán. Chúng ta chỉ muốn dạy cho họ cách làm thế nào để dạy và bảo trợ và xây dựng một tổ chức tiếp thị mạng lưới lớn mạnh. Và họ hay bất kỳ ai đều có thể làm được điều này mà không cần bán bất cứ thứ gì, theo nghĩa thông thường của từ bán hàng. Nếu bạn không thể ngồi lại với họ và giải thích vài điều đơn giản về tiếp thị mạng lưới và vì sao nó khác với bán hàng trực tiếp, họ sẽ có khuynh hướng đi nhầm đường. Với các bài học trên chiếc khăn ăn sau đây, chúng tôi sẽ cho bạn xem thêm một số ví dụ. Nhiều người, đặc biệt là những người bán hàng, thường cho rằng nếu bạn bảo trợ một người, bạn phải nỗ lực gấp đôi. Trước đây là 1, bây giờ là 2. Nghe có vẻ hợp lý, nhưng không đúng. Lý do là
Nếu người được biểu thị trong vòng tròn bên trên, người bảo trợ bỏ đi, người được bảo trợ cũng đi luôn và sẽ không ai tiếp tục. Bạn phải giải thích với họ là nếu bạn muốn thực sự được nhân đôi, họ phải đào sâu tối thiểu 3 tầng. Nếu người bảo trợ của bạn từ bỏ trước khi bạn kịp có cơ hội ngộ ra rằng chương trình này thực sự tồn tại và phát triển, bạn có thể cho rằng loại hình kinh doanh này không có thật, vì trường hợp của anh ta chính là bằng chứng. Suy cho cùng, anh ta là người bảo trợ của bạn, nên anh ta mặc nhiên phải hiểu rõ hơn bạn về vấn đề này. Ví dụ, bạn đang ở đây, vẽ một vòng tròn và viết chữ bạn vào trong đó. Bạn bảo trợ Tom, vẽ thêm một vòng tròn bên dưới, viết vào đó chữ Tom. Bây giờ, nếu bạn bỏ đi, Tom sẽ không biết phải làm gì, bởi vì bạn chưa dạy anh ta. Cho nên, thế là hết. Nhưng nếu bạn dạy Tom biết cách bảo trợ, và anh ta bảo trợ Carol, lúc này bạn mới bắt đầu được nhân đôi. Nhưng nếu Tom không học cách dạy Carol cách bảo trợ, lúc này nó sẽ xẹp lép và thế là hết. Bạn phải dạy cho Tom cách dạy Carol cách bảo trợ. Khi đó cô ấy mới có thể bảo trợ Betty hoặc người khác. Bây giờ bạn đã có 3 tầng sâu. Nếu bạn bỏ đi để làm việc với người khác hoặc đi mở thị trường ở khu vực khác, thì nhóm phụ này sẽ tiếp tục hoạt động. Tôi nhấn mạnh, bạn phải đào sâu 3 tầng. Bạn sẽ không có gì cho đến khi bạn có 3 tầng sâu, và chỉ khi đó bạn mới thực sự được nhân đôi. Nếu chỉ truyền đạt duy nhất điều này đến người được bạn bảo trợ, thì bạn cũng đã có chìa khóa để thành công hơn nhiều người trong tiếp thị mạng lưới. Và bây giờ, chúng ta xem điều gì sẽ xảy ra với một người bán hàng. Anh ta ngồi xem các minh họa sản phẩm, nghe và học và đọc về các thành tựu cá nhân của người khác và cách họ đã làm. Được trang bị những thông tin này, anh ta cứ thế mà lên đường, ra khỏi nhà và bán hàng như điên. Hãy nhớ, họ là những người bán hàng, họ từng tham gia bán hàng trực tiếp và họ chẳng gặp khó khăn gì với người lạ. Tuyệt vời. Và bạn nói với siêu nhân bán hàng của mình, và anh ta là Charlie nhé. Charlie, nếu muốn giàu sụ, anh không thể tự mình bán hàng, anh cần phải bảo trợ người khác. Charlie sẽ làm gì? Anh ta lại lên đường đi bảo trợ. Bảo trợ, bảo trợ. Anh ta cứ thế mà bảo trợ với tốc độ dông bão. Một người bán hàng giỏi trong tiếp thị mạng lưới có thể bảo trợ 3 hoặc 4 người trong một tuần. Nhưng sau đây là những gì xảy ra. Nếu một lúc nào đó, và cũng không cần phải đợi lâu, những người đã được bảo trợ cứ rơi rụng, nhanh như khi họ được bảo trợ. Nếu bạn không làm việc với họ một cách hiệu quả, và bạn không thể làm việc có hiệu quả nếu cố thử làm việc với nhiều hơn 5 cùng lúc, bạn sẽ nhìn thấy họ lần lượt nản chí và ra đi. Cả Charlie nản chí và hơi mất kiên nhẫn, chẳng nghĩ ngợi gì đến những gì đang xảy ra, cũng ra đi và tìm cái gì đó có thể bán được. Và người bảo trợ của Charlie cũng từng nghĩ rằng Charlie sẽ giúp mình giàu lên, bây giờ cũng chán nản và cũng ra đi. Phần lớn những người thành công lớn trong tiếp thị mạng lưới không xây dựng nền tảng bán hàng to lớn. Họ có thể không phải là giáo viên chuyên nghiệp, nhưng hầu hết họ có nền tảng kiến thức sư phạm. Tôi biết một giáo viên sau 15 tháng tham gia tiếp thị mạng lưới đã có thể kiếm được 15.000 đô la mỗi tháng. Anh ta tự mình làm và dạy cho người khác cách để dạy người khác cách để làm điều đó. Hãy đưa một vài con số và phương pháp của Charlie để nhìn rõ hơn anh ta đã làm sai chỗ nào. Chúng ta giả định rằng Charlie, một siêu nhân bán hàng, bảo trợ được 130 người, và giả định rằng mỗi người trong số đó bảo trợ được 5 người nữa, thêm 650 người vào, và tổng số là 780 người trong tổ chức của anh ta. Nghe quen quen? Hãy hỏi người của bạn sau khi bạn đưa cho họ xem cái này. Bạn nghĩ kiểu nào sẽ nhanh hơn? Bảo trợ 5 người nghiêm túc và dạy họ cách dạy, hoặc đột nhiên câu hỏi sẽ được đặt ra: dạy cái gì? Câu trả lời: bạn dạy họ những gì bạn học được từ cuốn sách này. 10 bài học trên chiếc khăn ăn. Họ cần phải hiểu cả 10 bài, nhưng 4 bài đầu tiên cũng tạm đủ. Dạy họ rằng 2 nhân 2 bằng 4, và vì sao người ta thất bại. Bạn nghĩ xem, mình mất bao lâu để bảo trợ 130 người? Bao nhiêu người đầu tiên sẽ ra đi khi bạn bảo trợ đến người thứ 130?
bạn sẽ nhận ra rằng bạn mất họ rất nhanh. Tuy nhiên, bạn sẽ phát hiện ra rằng tỷ lệ còn lại của 780 người trong bài học trên chiếc khăn ăn số 1 là khá cao. Một khi bạn cho người bán hàng xem điều này và người bán hàng hiểu được, họ sẽ nói, bây giờ thì tôi hiểu tôi phải làm gì, và họ sẽ đi thực hiện điều đó. Cẩn trọng, bạn phải kiềm họ lại, bởi vì họ chưa hiểu được những gì chúng ta vừa học được từ chương này. Hầu hết những người trong tiếp thị mạng lưới đều khuyến khích người của họ rời bỏ sự nghiệp này. Họ bảo trợ một người, thế rồi nhà phân phối này sẽ trở lại và nói, tuần qua tôi bảo trợ được 5 người. Bạn vỗ vai họ và bảo, tuyệt vời. Tuần tiếp theo, họ ký hợp đồng với 5 người nữa. Chuyện gì xảy ra với 5 người của tuần trước? Họ đi rồi. Nếu hiểu được triệu chứng người bán hàng thất bại, bạn có thể vẫn khuyến khích họ, nhưng đồng thời phải nhấn mạnh rằng giúp 5 người bạn vừa bảo trợ khởi nghiệp là rất quan trọng. Sau khi tôi bảo trợ một người, việc đi cùng họ và giúp họ bảo trợ người khác quan trọng hơn việc tôi tự mình đi tìm người cho tôi. Tôi không thể nói thêm nữa về vấn đề này tại đây. Các bạn sẽ gặp lại vấn đề này sau vài chương nữa. Trong 10 bài học trên chiếc khăn ăn, 4 bài học đầu tiên là tiên quyết. Nếu bạn không có thời gian học hết, chí ít cũng phải bắt đầu với bài số 1 và số 2. Chương 2 và 3, bạn có thể trình bày với người khác tùy thuộc vào công phu chuẩn bị của bạn, gói gọn trong 5 đến 10 phút. Sau khi bạn đã thực tập trước ở một trong những chương trình mà tôi tham gia, tôi bảo trợ một người bạn tên là Can. Can kể về việc bảo trợ con gái của ông sống tại Tennessee và cô ấy sẽ biết mọi người trong thị trấn. Tôi đã nói chuyện với Can trên điện thoại và cho ông ta biết rằng tôi nghĩ đây là điều tuyệt vời. Tôi cũng ngay lập tức bảo ông rằng tôi cần cho ông biết một số điều để ông nói lại với con gái mình. Tôi bảo ông lấy một mẩu giấy và một cây viết chì, rồi viết ra 2x2 bằng 4 và cứ thế tiếp tục. Tôi hướng dẫn ông ngay lập tức gọi điện cho con gái và chỉ ra các sai lầm để giúp cô ấy tránh đi nhầm đường. Ông đã gọi cho con gái và việc này đã rất tốt cho cả hai bố con họ. Chương 4, bài học trên chiếc khăn ăn số 3, 4 việc bạn phải làm. Trong bài học đầu tiên, chúng tôi cho bạn biết một số việc cần làm, và trong bài học số 2, chúng tôi cho bạn biết một số việc không nên làm khi bạn đào sâu trong tổ chức của mình. Trong bài học trên chiếc khăn ăn này, chúng tôi sẽ cho bạn biết 4 thứ bạn phải làm để có thể thành công trong lĩnh vực này. 4 thứ đó mang tính tiên quyết. Những ai trong tiếp thị mạng lưới có thể kiếm được 200.000 mỗi năm hoặc nhiều hơn đều đã làm và đang làm 4 thứ này. Để giúp bạn nhớ được chúng tôi liên tưởng bài học với một câu chuyện bạn có thể kể lại cho người của mình. Họ không chỉ có thể hiểu được vấn đề, mà còn có thể nhớ những việc phải làm này nữa. Câu chuyện bắt đầu như thế này. Hãy tưởng tượng bạn cùng gia đình đi nghỉ, đang trên một chiếc xe rời khỏi Washington đầy mưa. Thực ra thì cũng không tệ như nhiều người vẫn nghĩ, và lái đến California đầy nắng. Bầu trời đầy nắng ở California tượng trưng cho việc chúng ta đã đạt đến đỉnh điểm của chương trình mà chúng ta tham gia. Khi đến nơi, bạn đã thành công, đã lên đến đỉnh vinh quang. Việc đầu tiên bạn cần làm là lên xe và khởi động. Không ai trong tiếp thị mạng lưới có thể kiếm được tiền mà không khởi động. Số tiền mà bạn cần để khởi động tùy thuộc vào công ty và chương trình bạn chọn để làm phương tiện cho chuyến hành trình của mình. Nó có thể dao động từ 0 đồng đến 20, 45, 100, 200 hoặc thậm chí 500 đô la hay hơn nữa. Việc thứ hai bạn cần làm trên chuyến hành trình này là nạp xăng và ga. Trên đường lên đến đỉnh California, bạn sẽ sử dụng hết xăng và dầu, sản phẩm và bạn cần sản phẩm thay thế. Tiếp thị mạng lưới có hiệu quả với sản phẩm nào có thể tiêu dùng được, bạn sẽ dùng hết sản phẩm và mua lại, mua nữa. Chính bạn phải sử dụng sản phẩm của công ty mình làm đại diện. Hãy nhớ, như chúng tôi đã chỉ cho bạn trong bài học trên chiếc khăn ăn số 1, rằng với 780 nhà phân phối, bất kể công ty bạn tham gia là công ty nào, bạn đều có quy mô rất lớn. Một cách tự nhiên, bạn sẽ nhận ra lợi thế của việc xây dựng doanh nghiệp với một phương tiện có thể tiêu thụ sản phẩm. Hầu hết các công ty tiếp thị mạng lưới đều trong nhóm này.
Các sản phẩm không tiêu dùng thường được tiếp thị thông qua hình thức bán lẻ hoặc bán trực tiếp, nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Một kết quả khác nữa của việc chính bạn dùng sản phẩm là bạn cũng sẽ thấy thích thú với các sản phẩm đó. Thay vì bỏ cả đống tiền vào quảng cáo, các công ty tiếp thị mạng lưới chi tiền vào phát triển sản phẩm, và kết quả thường là các sản phẩm chất lượng cao hơn so với các sản phẩm thông thường trong các cửa hàng. Việc thứ ba bạn cần làm là sang số cao hơn. Tất nhiên, bạn có thể nhận ra rằng không ai có thể ngay từ đầu đã để số lớn mà chạy. Chúng ta đều bắt đầu với số 0. Tiện đây, hãy lưu ý rằng chúng ta không đi bằng xe số tự động. Chúng ta có thể đang ngồi trong một chiếc xe, vẫn trên đường cao tốc, chìa khóa đã bật và động cơ đang tua nhanh. Nhưng nếu không ra khỏi số 0, chúng ta sẽ không bao giờ đến được California cũng như bất kỳ chỗ nào. Để sang số, bạn phải bảo trợ người khác vào doanh nghiệp của mình. Khi bạn bảo trợ được một người, bạn đang ở số 1. Tôi tin rằng bạn nên sang số 1 5 lần với 5 người làm nghiêm túc. Trong bài học tiếp theo, tôi sẽ cho các bạn biết làm thế nào để xác định người nào là nghiêm túc. Bạn cũng muốn 5 người này cùng cài số. Bạn dạy họ cách bảo trợ người khác. Khi mỗi người trong 5 người này vào số 1 5 lần, bạn sẽ có 25 lần vào số 2. Hãy dạy 5 người của bạn cách dạy 5 người của họ vào số 1 5 lần. Bây giờ, mỗi người trong họ đã có 25 lần vào số 2, và điều này giúp bạn 125 lần sang số 3. Khi bạn có 3 tầng nhà phân phối trong tổ chức, bạn đang ở số 3. Bạn có từng để ý xe chạy ở số 4 êm như thế nào không? Tổ chức của bạn cũng như vậy thôi. Bạn muốn vào số cao, số 4, càng sớm càng tốt. Khi tầng thứ nhất của bạn ở tầng 3, bạn sẽ ở số 4. Tất nhiên là bạn muốn người của bạn cũng ở số cao hoặc số 4, và khi họ đạt được điều đó, bạn bon bon trên đường. Làm thế nào để bạn có thể lái bon bon? Đơn giản, bạn chỉ cần giúp dạy người bạn bảo trợ giúp người của họ vào số 3. Điều này sẽ làm cho họ vào số 4 và lái xe bon bon. Việc thứ tư là trên đường đến California, bạn hãy tận dụng thời gian chia sẻ sản phẩm của mình với những người cùng đi với bạn. Hãy cho họ trải nghiệm lợi ích của sản phẩm. Khi họ muốn biết chỗ mua, hãy đoán xem khi đó bạn sẽ làm gì. Vậy nên hãy chia sẻ với bạn bè, chỉ cần vài người. Đây là phần bán lẻ trong việc kinh doanh của bạn. Tại điểm này, điều quan trọng cần lưu ý là chúng ta đã đi qua bài học trên chiếc khăn ăn 1 và 2. Bây giờ ở bài số 3, chúng tôi đã cho bạn biết 4 điều phải làm để đạt được thành công. Chúng tôi chưa một lần nào nói rằng bạn phải ra ngoài và bán hàng, mà chỉ nói bạn chia sẻ sản phẩm với bạn bè, thậm chí có thể chia sẻ với người lạ. Khi họ thấy lợi ích của sản phẩm và kế hoạch kinh doanh của bạn, họ có thể là những người bạn mới. Chúng ta cũng không cần một lượng khách hàng quá lớn, giả sử 10 người hoặc thậm chí ít hơn. Nếu tất cả những gì bạn có chỉ là 10 khách hàng, tốt thôi. Điều đó có nghĩa rằng việc số 4 chỉ là một phần nhỏ. Cho nên nếu che việc số 4 lại, bạn vẫn có thể đến được California bằng cách làm 3 việc kia. Tuy nhiên, hãy lưu ý, nếu bạn không làm việc số 3 sang số lớn, nhưng làm rất nhiều việc số 4, bạn sẽ không bao giờ ra khỏi đường chạy. Đây là điều những người bán hàng làm. Một khi hiểu được điều này và kết nối với các bài học 1 và 2, bạn bắt đầu có thái độ đúng đắn trong tiếp thị mạng lưới. Hãy bắt đầu từ ô vuông đầu tiên với người mới. Ngay từ đầu cần tạo tiềm thức cho anh ta về con số 5. Tất cả những việc cần làm là tìm 5 người nghiêm túc với ngành kinh doanh này. Khi bạn gặp người khác và hỏi họ dạo này thế nào, họ thường nói, chán, tôi chả gặp được người nào muốn đi bán hàng. Lại từ bán hàng đó nữa, đừng tìm người muốn bán hàng. Hãy đi tìm người muốn kiếm thêm thu nhập từ 600, 1.200 hoặc 1.500 đô la mỗi tháng, mà không phải đi làm mỗi ngày. Bạn hoặc họ có biết người nào như vậy không? Câu trả lời của bạn và của tôi đều giống nhau, sẽ là mọi người. Đó mới là người mà bạn tìm, vì mọi người đều thích loại thu nhập đó. Hãy đơn giản giúp họ hiểu rằng mỗi tuần chỉ cần bỏ ra 5 đến 10 giờ rảnh rỗi để xây dựng một doanh nghiệp, và bạn sẽ vội hỏi, điều đó có vấn đề gì đâu?
Đôi khi người ta tham gia vào các chương trình tiếp thị mạng lưới và nghĩ rằng họ sẽ tự nhiên có tất cả, chỉ cần đăng ký thôi. Không hề, hãy nhớ rằng chiếc xe chúng ta đang đi đến California không có số tự động. Tôi biết và biết rõ rằng các sinh viên đến trường học để lấy một tấm bằng, và tất nhiên ở đây chẳng có gì sai trái. Có lẽ bạn cũng là một trong số đó. Bạn đi học mỗi ngày, bạn học ngày học đêm, tuần này sang tuần nọ, suốt nhiều năm liền. Và rồi cuối cùng khi tốt nghiệp, bạn có thể kiếm được bao nhiêu tiền? Vậy nên hãy bỏ ra 5 đến 10 giờ mỗi tuần để học 10 bài học trên chiếc khăn ăn, và bất kỳ điều gì bạn có thể học được về công ty tiếp thị mạng lưới mà bạn đang làm đại diện. Khi đã học và hiểu được rồi, bạn có thể dạy lại 10 bài học đó cho người khác. Cuốn sách bạn đọc ngày hôm nay là chìa khóa thành công của bạn ngày mai. Chúng tôi không muốn bạn lo lắng về việc mình không thể dạy người khác những gì mình học từ cuốn sách này. Hiển nhiên rồi, đây có lẽ là lần đầu tiên bạn đọc hoặc nghe về các khái niệm này, nên chúng tôi cũng không mong bạn biết tất cả và đủ hiểu biết để đi dạy người khác, nhưng thực ra thì bạn cũng không cần phải làm vậy. Hãy nhớ rằng để tham gia vào tiếp thị mạng lưới, bạn cần có một người bảo trợ. Nếu người bảo trợ của bạn là một người bảo trợ thật sự, người đó sẽ giúp bạn tìm ra 5 người nghiêm túc. Hãy nhớ rằng đây là mối quan hệ giúp đỡ. Trong quá trình giảng giải về các bài học trên chiếc khăn ăn của bạn, trong quá trình giảng giải về bài học trên chiếc khăn ăn của bạn tại các cuộc gặp 1 đối 1 hoặc trong nhóm, người bảo trợ của bạn cũng đang đào tạo bạn. Chúng tôi cũng đề nghị bạn đặt ra mục tiêu cho chính mình. Khi leo được khoảng 20% các nấc thang trong chương trình của mình, bạn có lẽ đã biết và hiểu 10 bài học trên chiếc khăn ăn. Trước lúc đi được 3/4 đoạn đường, bạn phải biết cách dạy người khác. Khi đến hoặc gần đến đỉnh, bạn sẽ có khả năng dạy cho người của mình dạy người khác. Thật là hữu ích khi sau một thời gian ngắn, bạn đã trở nên thành thạo. Cùng với cuốn sách này hoặc đĩa CD của cùng chủ đề, bạn có thể ngồi xuống vừa đọc vừa nghiên cứu hoặc lắng nghe đĩa CD nhiều lần. Nếu bạn được giao bài tập cho những phần nêu trên, bạn sẽ phải nhai đi nhai lại các tài liệu này từ 5, 6 đến 10 lần. Và một năm sau, bạn có thể kiếm được 2, 3, 4 hoặc thậm chí 6.000 đô la mỗi tháng. Có đáng để bỏ ra 5 đến 10 tiếng đồng hồ mỗi ngày tuần không? Bây giờ bạn phải thừa nhận rằng đây là một cách đến trường hiệu quả, đúng không? Hãy xem xét các cuốn giáo trình ở trường đại học và đọc nội dung chúng đâu tạo ra các thu nhập kiểu đó cho bạn. Chào mừng đến với trường đại học tiếp thị mạng lưới. 4 việc bạn phải làm. 1. Lên xe khởi động. 2. Dùng sản phẩm. 3. Sang số lớn. 4. Chia sẻ với bạn bè. Bán lẻ. Chương 5. Bài học trên chiếc khăn ăn số 4. Đào sâu xuống tận nền đá cứng. Sự nản lòng là một trong những vấn đề ngăn trở nhà phân phối mà bạn vừa bảo trợ nếu bạn không thể tạo cho họ ấn tượng về tầm quan trọng của việc xuất phát. Đó là lý do chúng tôi nhấn mạnh rằng họ sẽ không bắt đầu đếm những tháng họ đã tham gia cho đến khi họ trải qua hết những tháng đào tạo hoặc thời kỳ đào tạo kéo dài bất kể bao lâu miễn là họ cần. Thời gian đầu khi mới tham gia vào một tổ chức tiếp thị mạng lưới, họ thường không tiến lên. Họ nhìn người lãnh đạo chạy trước mình một đoạn xa, cảm thấy nản và nghĩ họ sẽ không bao giờ đuổi kịp. Hãy vẽ một bức tranh của một cuộc chạy đua. Lưu ý mũi tên chỉ vận động viên cố gắng bắt kịp đám đông, và vận động viên đang thậm chí chạy thật nhanh để vượt xa đám đông. Có thể sẽ dễ hơn nếu bạn vẽ những vòng tròn để minh họa điều này. Bạn có còn nhớ giờ thể dục ở trường khi phải chạy hết vòng này đến vòng khác? Người ta sẽ chạy nhanh hơn để có thể dẫn đầu đám đông, chứ không phải để đuổi theo nó, bởi vì ở đây không có vạch đích, ai cũng có thể là người chiến thắng. Tôi từng nhận được lời dặn của một vị mục sư và luôn treo nó trên tường. Nó như sau: người thất bại duy nhất là người bỏ cuộc. Nhưng dù sao, để chạy tốt trong một cuộc đua, chúng ta phải luyện tập. Khi bạn bảo trợ một người, hãy giúp cho họ hiểu rằng 2 đến 6 tuần đầu tiên trong sự nghiệp này là thời gian đào tạo. Tháng kế tiếp mới là tháng bắt đầu. Tất cả những gì họ đọc, nghe, những buổi hội thảo họ tham dự, họp mặt với người bảo trợ và người khác, sản phẩm họ dùng thử và sản phẩm họ bán ra, tất cả những sự đào tạo này nhằm trang bị cho họ một sự khởi đầu
và tháng bắt đầu trong sự nghiệp, còn được gọi là tháng kế tiếp. Khi tháng kế tiếp đến, nếu họ vẫn chưa thật sự nghiêm túc với sự nghiệp này, hãy xem như họ vẫn còn trong tháng đào tạo hoặc thời kỳ đào tạo. Đừng khiến họ phải đếm tháng, đếm ngày cho đến khi họ sẵn sàng nghiêm túc. Bằng cách đó, cuối cùng khi họ bắt đầu nghiêm túc thật, họ sẽ được làm nóng trước cuộc đua để có thể thẳng tiến đến bước xuất phát và đua nhanh hơn. Một trong những lợi ích chính của những bài học trên chiếc khăn ăn này là khi bạn chia sẻ với các nhà phân phối và các đối tác tiềm năng cùng với chương trình huấn luyện, những bài học này thường sẽ trở thành nội lực thúc đẩy. Mỗi lần tôi trình bày bài 2x2 bằng 4, tôi lại cảm thấy rất hứng khởi về những gì có thể đạt được trong tiếp thị mạng lưới. Một khi bạn đã đọc, đã nghiên cứu và đã hiểu những gì tôi sắp chỉ cho bạn trong những trang tiếp theo, bạn sẽ hào hứng mỗi khi nhìn thấy một tòa cao ốc văn phòng mới đang mọc lên. Hãy lưu ý rằng khi việc thi công vừa mới bắt đầu, có vẻ như phải mất nhiều tháng và gần như không biết đến khi nào bạn mới có thể thấy nó nhú lên khỏi mặt đất. Nhưng một khi nó đã lên khỏi mặt đất rồi, dường như cứ mỗi tuần lại có một tầng hoàn chỉnh. Nó phát triển rất nhanh. Hãy xem tòa cao ốc văn phòng đó là một tổ chức của chính bạn vào một ngày nào đó và nghĩ xem bạn phải làm gì để có nó. Khi bạn bắt đầu bảo trợ 5 người đầu tiên, bạn bắt đầu đào những nhát đầu tiên với một cái xẻng và một cái thuổng. Nhưng hãy lưu ý rằng khi bạn đào sâu xuống đến tầng thứ 2 bằng cách dạy cho người của mình cách bảo trợ, bạn đã có 25 người và bạn đã có xe ủi đất. Khi bạn dạy người của mình cách dạy người của họ bảo trợ, bạn đang tiến đến nền đá cứng và bạn bắt đầu tăng tốc với máy xúc. Khi bạn bắt đầu nhìn thấy 125 người ở tầng thứ 3, bạn đã đến tầng đá nền. Và bây giờ bạn có thể bắt đầu đi lên được rồi. Khi đã xuống âm 4 tầng trong tổ chức của mình, điều này có nghĩa là bạn bắt đầu trở nên vô hình và tòa nhà của bạn sẽ vươn cao nhanh chóng. Vậy nên nếu bạn đã tham gia vào lĩnh vực này vài tháng mà chưa thấy điều gì xảy ra, đừng nản lòng. Vấn đề là nền móng còn đang được thi công. Cũng giống như nhà đầu tư vàng nọ đã bỏ ra nhiều tháng trời đào sâu một mỏ vàng, cuối cùng lại từ bỏ khi chỉ còn cách mạch vàng 15 cm. Một lần nữa, hãy quay trở lại với người bán hàng. Đó là những gì đã xảy ra với họ. Họ chuyển sang thứ khác ngay trước khi họ đào đến tầng đá nền và kịp nhìn thấy doanh nghiệp của mình đi lên. Bạn đừng mong thấy được các kết quả hữu hình trước khi đạt đến 4 tầng sâu. Điều này không nhất thiết nghĩa là bạn phải đạt đến 5 tầng sâu và 4 tầng sâu. Nếu bất kỳ tuyến nào của bạn đạt đến tầng thứ 4 thì có nghĩa là bạn đang bắt đầu xây trệt và đã trở nên vô hình. Trên là minh họa cho nền móng của anh bạn bảo trợ 130 người. Lưu ý rằng họ vẫn chưa đào đến tầng đá nền, thậm chí ngay cả khi mỗi người trong bọn họ đã bảo trợ được 5 người sử dụng sản phẩm hoặc người mua xỉ và có nhóm lên đến 780 người. Thiếu đi một nền móng vững chắc trên tầng đá nền, tòa nhà không thể lên cao mà có lên cao cũng sẽ sụp đổ. Liên kết chuyện này với chuyến đi đến California, người bảo trợ 130 người phải vào số 1 nhiều lần. Nếu mỗi người trong số đó đều bảo trợ 5 người, anh ta không khi nào có thể sang được số 2. Hãy học những bài học trên chiếc khăn ăn này và áp dụng, bạn sẽ không bị mắc kẹt trong số 2. Hãy xây móng sâu tận tầng đá nền và bạn sẽ đạt số lớn. Khi chúng tôi đi đến bài học trên chiếc khăn ăn số 9, chương 10 về động cơ và thái độ và các bài học khác, bạn sẽ hiểu cặn kẽ vì sao đào sâu lại quan trọng. Trước khi sang bài số 5, tôi muốn nhắc bạn rằng bạn nên giải thích cho đối tác của mình 4 bài học đầu tiên càng sớm càng tốt. Các bài học sau đây có thể bắt đầu lúc nào cũng được sau khi người của bạn bắt đầu bảo trợ người mới. Chương 6. Bài học trên chiếc khăn ăn số 5. Những con tàu trên biển. Giờ đây, bạn đã ở trong ngành kinh doanh này được 1 tuần, 2 tuần, 1 tháng hoặc bất kể bao lâu trước khi quyết định mình sẽ nghiêm túc và bắt đầu phát triển. Đến lúc này, bạn cũng đã bảo trợ một số người. Bài học tiếp theo đây sẽ vui hơn nếu học với nhiều người hơn là 1 đối 1. Hầu hết mọi người đều từng nghe câu này khi tàu thủy cập bến. Tôi nhớ có người bi quan
lập tức xỏ xiên. Vì luôn gặp vận xui nên khi tàu thủy cập bến, tôi lại toàn ở nhà ga hoặc sân bay thôi. Trong tiếp thị mạng lưới, con tàu của bạn thật sự có thể đang cập bến. Nếu bạn học và áp dụng các bài học trên chiếc khăn ăn này, bạn sẽ có mặt ở cầu tàu khi tàu cập bến. Thỉnh thoảng, tôi hỏi một số người liệu họ có thể có một người bà con xa thất lạc lâu ngày, nay đang hấp hối và để lại cho họ một gia tài chăng? Thực tế là chẳng mấy ai có được cơ hội đó. Hầu hết mọi người đều không có cơ hội đón con tàu của mình. Tuy nhiên, trong tiếp thị mạng lưới, họ có thể. Đây là một trong những lý do mà tôi rất hứng khởi với tiếp thị mạng lưới. Khi bạn nói chuyện với người khác, bạn có thể cho người ta hy vọng. Hy vọng họ không phải làm việc trong một công ty nào đó suốt 30 đến 40 năm nữa để có thể lãnh tiền trợ cấp và nghỉ hưu. Bạn có bao giờ để ý rằng người ta phải làm việc trong vòng 30 đến 40 năm để rồi họ có thể nghỉ ngơi và tìm hiểu thế giới. Nhưng khi đó, họ chỉ có thể sống dựa vào thu nhập chỉ bằng một nửa. Nhiều người không dám xây dựng sự nghiệp cho riêng mình. Tuy nhiên, tiếp thị mạng lưới sẽ cho họ cơ hội tham gia và thử nghiệm mà không làm xáo trộn nguồn sống hiện tại của họ. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho bạn cách để con tàu của bạn cập bến. Điều này nghĩa là bạn đã lên đến đỉnh của bất kể tổ chức tiếp thị mạng lưới nào mà bạn tình cờ tham gia. Khi con tàu của bạn đến, bạn sẽ hái ra tiền, bất kể loại hàng hóa nó chở theo là gì. Khi nói điều này với đối tác, tôi vẽ 3 con tàu trên biển. Bên cạnh đen một cạnh, phía dưới của chiếc khăn ăn, bạn vẽ bờ biển là nơi chúng ta đứng đợi con tàu cập bến. Đặt tên con tàu đầu tiên là vàng, tàu thứ hai là bạc và tàu thứ ba là rỗng. Con tàu tượng trưng cho con người trong tổ chức của bạn. Bất kể bạn trực tiếp bảo trợ họ hay không, họ có thể ở bất kỳ đâu trong tuyến dưới của bạn. Nếu biết rằng mình sẽ hái ra tiền từ hàng hóa khi con tàu cập bến, bạn sẽ giúp con tàu này thả neo ở đây. Con tàu vàng, tất nhiên rồi, vậy sao hầu hết mọi người lại muốn làm việc với con tàu rỗng? Vì hầu hết mọi người đều chưa từng tham gia thứ gì tương tự như vậy bao giờ. Điểm tương đồng là các con tàu vàng thuộc loại người nghiêm túc đã được bảo trợ và rồi để cho tự lực, vì người bảo trợ cho rằng họ không cần bất kỳ sự giúp đỡ hoặc hướng dẫn nào, họ cứ chạy và sẽ cập bến. Có thể sẽ cập bến, nhưng thường thì không, nếu thiếu các yếu tố thiết yếu cho một sự thành công, đó là đào sâu chứ không phải đào rộng. Những con tàu rỗng là những con tàu đã tham gia chương trình vài tháng và mỗi lần gặp mặt, bạn đều phải thuyết phục họ là công việc sẽ tiến triển. Họ có xu hướng tiêu cực và dễ nản lòng. Đa số mọi người đều làm việc với con tàu rỗng cho đến khi họ nghe được bài học này. Khi họ hiểu được, họ sẽ bắt đầu làm việc với các con tàu vàng. Khi bạn bảo trợ người nào đó vào doanh nghiệp của mình, họ thường là con tàu bạc, họ sẽ trở thành tàu vàng hay tàu rỗng, tùy bạn làm việc với họ như thế nào. Khi nói đến 5 người nghiêm túc của bạn trong bài học đầu tiên, chúng tôi nói đến 5 con tàu vàng. Nói đơn giản thế này, bạn càng có nhiều tàu bạc chuyển sang vàng, bạn càng ít phải bảo trợ người để có được 5 người nghiêm túc. Những điều sau đây giúp bạn xác định một con tàu vàng hay một người nghiêm túc. Một, họ khao khát học hỏi. Họ gọi cho bạn liên tục và đặt ra nhiều câu hỏi. 2, họ yêu cầu giúp đỡ. Họ muốn bạn đi gặp ai đó để bảo trợ hoặc để đào tạo. 3, họ hứng khởi với việc kinh doanh này. Họ đủ hiểu về chương trình để biết rằng nó sẽ có hiệu quả và điều này làm cho họ hứng khởi. 4, họ có cam kết. Họ mua hàng và sử dụng sản phẩm và họ dùng thời gian rảnh để học hỏi bất kỳ điều gì có thể về sản phẩm và cơ hội kinh doanh này. 5, họ có mục tiêu. Mục tiêu là động lực thúc đẩy người ta đạt được điều mình muốn. Không nhất thiết phải được viết ra, nhưng dù sao cũng chẳng hại gì, miễn là trong tâm trí bạn có một khát khao cụ thể cháy bỏng mà bạn phải đạt được. 6, họ có danh sách. Danh sách này phải được viết ra. Lý do phải viết ra danh sách rất đơn giản. Bạn có thể thêm vào danh sách bất kỳ lúc nào và bạn sẽ không bỏ sót ai. Có thể bạn đi vào một khu mà lâu rồi bạn không đến. Khi đến đó, bạn có thể chợt nhớ ra một người quen đang sống hoặc từng sống gần đó, do luôn luôn đem theo danh sách, đúng không? Bạn có thể ngay lập tức ghi tên người đó vào danh sách của mình. Vài ngày sau, khi bạn suy nghĩ xem nên gọi cho ai, bạn vào danh sách từ trên xuống dưới và bạn thấy cái tên đó. Nếu bạn không ghi vào sổ, khi người nào đó hiện ra trong đầu mình, có lẽ bạn sẽ không bao giờ nghĩ về người đó lần thứ hai. 7. Gặp người đó sẽ rất vui.
Họ mong chờ sự có mặt của bạn, dù vì công việc hay chỉ đến chơi. 8. Họ tích cực, là đều thích ở cạnh những người có suy nghĩ tích cực vì nó sẽ lan truyền. Danh sách còn có thể dài hơn nữa về những điều giúp phân biệt một con tàu vàng. Về cơ bản, sự khác nhau giữa một con tàu bạc và một con tàu vàng là con tàu bạc sống trong môi trường này chưa đủ lâu để có thể hiểu và trở nên nghiêm túc với ngành kinh doanh này. Tôi muốn bạn nhận thức ra 3 từ quan trọng. Chỉ cần hiểu 3 từ này, bạn sẽ hiểu vì sao các chương trình tiếp thị mạng lưới có hiệu quả. Những từ đó là: 1. Giới thiệu. 2. Tham gia. 3. Nâng cấp. Việc đầu tiên bạn cần làm là giới thiệu sự nghiệp này với người mới. Một khi bạn đã cho người đó biết mọi điều, hãy đề nghị người đó tham gia. Một khi đã tham gia thì họ sẽ suy nghĩ xem mình thu được gì từ chương trình này và sẽ tự động nâng cấp. Hãy giới thiệu họ với chương trình tiếp thị mạng lưới bằng cách giải thích các phương pháp khác nhau: bán lẻ, bán hàng trực tiếp và tiếp thị mạng lưới trong việc lưu chuyển hàng hóa, và nêu ra bài học trên chiếc khăn ăn số 1, 2x2 bằng 4. Hãy khuyên họ tham gia bằng cách đưa họ vào chuyến đi đến California với bài học trên chiếc khăn ăn số 2. Sự nâng cấp sẽ xảy ra tự nhiên một khi họ hiểu và sử dụng được 10 bài học trên chiếc khăn ăn và đưa tầm nhìn của họ lên đến đỉnh cao. Điều quan trọng là khi bạn gọi điện hoặc đến thăm, đối tác của bạn hiểu rằng bạn gọi để giúp đỡ chứ không phải để thúc ép họ. Quay lại với những người thuộc con tàu rỗng, khi bạn gọi vì muốn giúp họ, bạn có cảm giác rằng họ không thật sự vui vẻ nói chuyện với bạn. Điều này cho thấy rằng họ cảm thấy bạn đang hoanh hoang và làm họ bực bội. Khi bạn gọi cho những con tàu rỗng, họ nghĩ rằng bạn đang ép họ. Trong khi đó, nếu bạn gọi cho một con tàu vàng, họ hiểu rằng bạn gọi họ vì bạn muốn giúp họ, và bạn sẽ nhận ra điều này trong giọng nói của họ. Những con tàu rỗng không có mục tiêu, không có danh sách đối tác tiềm năng, hoàn toàn không nghiêm túc, và trên tất cả, họ thường có khuynh hướng tiêu cực. Họ là những người mà bạn cứ phải chứng minh với họ mọi vấn đề. Bạn cần ngộ ra rằng khi con tàu rỗng chìm thì hoặc là nó chìm một mình, hoặc nếu bạn làm việc với con tàu rỗng thay vì tàu vàng, nó sẽ kéo bạn chìm theo. Đó là lý do tôi luôn đào tạo người của mình tránh xa các con tàu rỗng và chỉ làm việc với các con tàu vàng hoặc các tàu bạc để giúp họ trở thành các tàu vàng. Hãy dành phần lớn thời gian ở bên các con tàu vàng để giúp họ phát triển tổ chức của họ xuống dưới. Một lúc nào đó, các con tàu rỗng còn chưa chìm, tức là còn chưa bỏ cuộc, và các con tàu bạc còn chưa biến thành tàu vàng, sẽ nhận thấy bạn đang tiến lên mà không có họ, và họ sẽ gọi cho bạn. Nếu thái độ của ai đó về sự nghiệp này đi xuống, việc cố gắng kiềm hãm quá trình đi xuống này là điều gần như bất khả thi. Gần như bạn cứ để nó chạm đáy. Sau đó, khi họ đã sẵn sàng, họ gọi cho bạn, muốn gặp bạn, lên đường phát triển. Bạn sẽ có thể vực họ dậy nhanh chóng. Nhưng nếu bạn mạo hiểm cố nâng họ lên khi họ đang chìm, điều này có nghĩa là làm việc với một con tàu chìm, khi đó là một con tàu rỗng. Họ sẽ nhanh chóng kéo bạn chìm theo. Có một cách giao tiếp khá thú vị giữa bạn với nhà phân phối của bạn. Khi họp mặt, hãy hỏi họ họ đang làm việc với các con tàu như thế nào, có bao nhiêu vàng, bao nhiêu bạc. Một điều quan trọng, đừng bao giờ gọi cho một nhà phân phối mới và hỏi họ xem tuần vừa rồi họ bán được bao nhiêu. Nếu làm vậy thì bạn đã phủ định tất cả những gì bạn từng nói với anh ta. Vì ngay từ đầu bạn bảo anh ta rằng phải đi vì ngay từ đầu bạn bảo rằng anh ta chẳng phải đi bán buôn gì hết. Bạn chỉ chia sẻ với bạn bè, bảo trợ và xây dựng một tổ chức mà thôi. Nếu bạn hỏi họ bán được bao nhiêu, phản ứng đầu tiên của họ là bạn chỉ muốn biết mình sẽ kiếm được bao nhiêu tiền từ họ, và có lẽ họ đang nghĩ đúng. Tiền sẽ tự động đến nếu bạn giúp người của bạn thành công. Zig Ziglar nói rằng bạn có thể có được mọi thứ mình muốn trên thế giới này đơn giản chỉ bằng cách giúp đủ số người đạt được điều họ muốn. Khi bạn muốn nói chuyện với người nào đó trong tổ chức mà bạn bảo trợ trực tiếp, bất cứ khi nào có thể, hãy gọi người nào đó ở tuyến dưới của họ, nói với tuyến dưới này 3 điều, 4 chuyện để xem bạn có thể giúp họ gặp hoặc nói chuyện với người họ muốn gặp hay không. Sau đó hãy gọi điện cho tầng 1 của bạn, người bạn thật sự muốn gặp, và điều đầu tiên bạn sẽ nói là bạn vừa mới trò chuyện với một trong những nhà phân phối của anh ta.
Người đó đang rất hứng khởi và bạn sẽ đến gặp cả hai người. Hãy làm cho người của bạn hiểu rằng khi gọi điện, bạn muốn giúp họ chứ không phải muốn kiểm tra. Kiểm tra là việc của giám đốc kinh doanh trong các công ty bán hàng trực tiếp, chứ không phải việc của bạn. Chúng ta không bán hàng trực tiếp mà chúng ta làm tiếp thị mạng lưới. Bây giờ chắc bạn đã hiểu rõ sự khác nhau này. Để kết thúc bài học này, tôi muốn chỉ ra rằng bạn, người đang đọc cuốn sách này, không phải là con tàu rỗng. Nếu là tàu rỗng, có lẽ bạn đã không đọc. Nếu bạn từng nghĩ mình là tàu rỗng trước khi đọc cuốn sách này, bây giờ có lẽ bạn đã trở thành tàu vàng, hoặc chí ít cũng là tàu bạc, đang đi đúng hướng để biến thành tàu vàng. Tiến lên đi! Chương 7. Bài học trên chiếc khăn ăn số 6. Hấp dẫn bên thứ ba. Thăm dò là chủ đề của bài học này. Bài học này gắn liền với bài Tàu trên biển. Nói đơn giản hơn, chúng ta gọi là thăm dò cơ hội hấp dẫn bên thứ ba. Điều quan trọng nhất là tất cả người của bạn đều hiểu hấp dẫn bên thứ ba là gì và cách làm điều này. Nói như sau, nếu tôi biết Carol, tôi sẽ không đến gặp cô ấy và hỏi liệu Carol có muốn kiếm thêm thu nhập. Lý do tôi không làm điều này là vì ngay cả khi Carol muốn hoặc thậm chí cần kiếm thêm thu nhập, cô ấy vẫn muốn tôi tin rằng tình hình tài chính của cô ấy vẫn ổn và cô ấy có thể sẽ nói, không, tôi chẳng hứng thú đâu. Điều tôi nên làm là tiếp cận Carol và nói đại khái như, Carol này, tôi vừa mới bắt đầu công việc kinh doanh hay lắm, có lẽ cô có thể giúp tôi. Cô có biết ai đó đang muốn kiếm thêm thu nhập không? Hoặc muốn làm thêm công việc thứ ba hay? Hãy lưu ý về bên thứ ba ai đó. Tôi hỏi liệu cô ấy có biết ai đó không? Hãy thử nghiệm điều này với 10 người từ lúc này trở đi mà bạn tình cờ gặp. Nhân viên bơm xăng, người bán tạp phẩm, thợ cắt tóc, tạp vụ, vân vân. Hãy hỏi liệu họ có biết ai đó muốn kiếm thêm thu nhập hay không? Chỉ để xem phản ứng của họ. Thái độ nói lên nhiều điều. Phần lớn họ đều phản ứng như sau. Việc gì vậy? Lý do họ hỏi việc gì vậy là vì cái người muốn kiếm thêm thu nhập mà họ biết chính là họ. Họ tìm kiếm thêm thông tin trước khi đưa ra quyết định. Khi họ hỏi việc gì vậy, đừng khiến họ quá tò mò. Nhiều người bực mình vì bị kéo đến nhà người khác để ngồi nghe một buổi thuyết trình dài 1 tiếng rưỡi mà chẳng hiểu vì sao họ đến đó. Nhiều công ty khuyên nhà phân phối không nói gì hết. Khi họ hỏi bạn đó là việc gì, hãy nói với họ, anh có biết tiếp thị mạng lưới không? Họ có thể nói có, hoặc cũng có thể nói không. Nếu họ nói có, hãy hỏi họ biết gì về nó. Hãy nói chung chung với họ về tiếp thị mạng lưới. Dùng kiến thức trong chương 1, giới thiệu về tiếp thị mạng lưới. Hãy đưa ra một số điểm chính về đặc trưng và lợi ích chung khi tham gia tiếp thị mạng lưới. Từ đó, mời họ ngồi xuống, nếu họ vẫn còn muốn nghe, để xem thử chương trình cụ thể mà bạn đang nói đến là gì. Giải thích cho họ hiểu là sẽ mất khoảng 1 tiếng đồng hồ để cho họ biết mọi chuyện. Đừng cố gắng trút thông tin lên họ tại một góc phố hoặc khi họ đang làm việc. Nếu không thể nói cho họ nghe mọi chuyện, bạn chỉ làm cho họ thêm rối trí. Chỉ đủ thông tin để họ nói không, chứ chưa đủ để làm cho họ nói có. Nếu bạn áp dụng cách đào tạo của người của mình đúng như những gì đã được thực hiện với bạn, bạn không phải mất công tìm kiếm quá nhiều người. Trong quá trình giúp đỡ những người mà bạn mời tham gia, bạn sẽ tình cờ gặp những người mà bạn muốn nói chuyện. Khi gặp những người này, bạn sẽ muốn nói với họ về tiếp thị mạng lưới và mời họ tham gia. Nhiều người không dám làm điều này. Những nỗi sợ này là do họ sợ nghe người khác nói không với chương trình của mình. Đây được gọi là nỗi sợ bị từ chối. Ví dụ điển hình là buổi khiêu vũ trong trường học. Có một anh chàng lần đầu tiên có mặt tại buổi vũ hội. Anh ta băng ngang qua căn phòng và mời một cô gái cùng khiêu vũ. Cô gái nói không, và thế là anh ta quay đi, bị từ chối, trở về chỗ. Không bao giờ mời một cô gái nào nữa cả. Anh ta bị ám ảnh và tất cả mọi người trong phòng đều thấy anh ta bị từ chối. Không ai muốn bị từ chối cả. Một tuýp người khác sẽ mời cô gái nhảy, và nếu cô ấy nói không, anh ta sẽ mời cô gái khác và cô khác, và anh ta cứ khiêu vũ suốt đêm. Để vượt qua nỗi sợ bị từ chối, tôi muốn bạn đánh lừa đầu óc của mình một chút để bạn có thể nói chuyện với nhiều người hơn. Để làm được điều này, hãy hình dung bạn đang đứng trên cầu tàu. Nếu bạn đang đợi con tàu của mình cập bến, ít ra trước đó bạn cũng phải cho chúng ra khơi chứ. Bạn phải hạ thủy nhiều tàu. Nếu chỉ hạ thủy một tàu và nó trở về không, thì việc của bạn cập bến có lợi ích gì đâu.
Hạ thủy càng nhiều tàu, bạn càng có cơ hội đón nhiều tàu trở về và mang theo vàng. Các con tàu chở vàng là những con tàu bạn nên làm việc chung. Hầu hết mọi người chưa bao giờ hạ thủy con tàu nào, nên trong tiềm thức của bạn chẳng có gì khiến bạn tổn thương cả. Hãy lưu ý bãi hạ thủy. Khi bạn hỏi một người liệu họ có biết ai đó muốn tăng thêm thu nhập, tức là bạn đã hạ thủy một con tàu. Nếu họ đáp, không, tôi chẳng biết ai cả, bạn có thể nói, vậy nếu anh, chị tình cờ biết người nào đó, anh chị vui lòng nói người đó gọi cho tôi nhé. Đưa danh thiếp của bạn cho họ và bạn sẽ không bị từ chối. Chỉ có hai kết quả khi hạ thủy một con tàu, nổi hoặc chìm. Nếu nó chìm thì đã sao? Bạn vẫn ở trên cầu tàu mà. Nếu nó nổi, tuyệt vời, hãy cho nó ra khơi và giúp nó trở về với những khoang đầy vàng. Sau khi bạn giới thiệu bài học trên chiếc khăn ăn số 5 và 6, họ sẽ bảo với bạn rằng họ muốn trở thành tàu vàng. Lý do là vì bạn đã nói với họ rằng bạn chỉ muốn làm việc với những con tàu vàng và họ muốn bạn làm việc với họ. Hãy tận dụng lời mời của họ. Nó cũng có lợi cho bạn. Chương 8. Bài học trên chiếc khăn ăn số 7. Đầu tư thời gian vào đâu? Biểu đồ dưới đây cho thấy bạn nên đầu tư thời gian vào đâu. Về cơ bản, lúc đầu 100% thời gian của bạn nên được dành để đi bảo trợ người mới. Nhưng bạn thắc mắc, lẽ nào tôi không cần bỏ thời gian để được đào tạo sao? Vì những tuần đầu là tháng đào tạo của tôi mà. Bạn nói đúng, nhưng hãy nhớ rằng khi người bảo trợ của bạn đang giúp bạn bảo trợ, đó là một phần của việc đào tạo bạn. Thậm chí, cả khi người bảo trợ của bạn đang làm việc, bạn cũng được hưởng lợi với tư cách là người bảo trợ. Trong các chương trình tiếp thị mạng lưới, bạn có thể bảo trợ người khác vào tổ chức của mình ngay sau khi bạn được bảo trợ. Khi lần đầu tiên bạn tham gia tiếp thị mạng lưới, sự nghiệp của bạn chính bạn. Nếu bạn muốn sự nghiệp của mình thành công, bây giờ bạn đã biết là phải bảo trợ 5 người nghiêm túc. Bạn sẽ phải bảo trợ nhiều hơn 5 người để tìm ra 5 người nghiêm túc đó. Dần về sau, thời gian bạn dành ra để bảo trợ người mới sẽ giảm dần. Vì sao? Vì một lúc nào đó, bạn đột nhiên tìm thấy một người nghiêm túc, rồi 2 người, rồi 3, 4. Và khi bạn tìm thấy 5 người nghiêm túc, bạn có thể không cần mất thời gian tìm người để bảo trợ. Hãy dành thời gian để dạy 5 con tàu vàng này cách đi bảo trợ, đồng thời cũng dạy họ cách dạy người của họ cách bảo trợ. Khi họ đào xuống đến tầng thứ 3 hoặc 4, họ đã có đội nhóm và họ không cần bạn nữa. Lúc này, bạn có thể buông họ ra và dành thời gian đi tìm người nghiêm túc khác và thay thế họ. Khi bạn có 5 người nghiêm túc, bạn nên dành 95% thời gian làm việc với họ, 2,5% thời gian còn lại để phục vụ những khách hàng do bạn bè của bạn giới thiệu và 2,5% thời gian còn lại để gieo hạt. Bằng cách này, khi một hoặc nhiều người trong 5 người nghiêm túc của bạn đến kỳ thu hoạch và không cần bạn bón phân và tưới nước nữa, bạn có thể làm việc với những hạt giống đã gieo và giúp chúng nảy mầm. Bạn nên hiểu rằng 100% thời gian của mình là dùng để lưu chuyển hàng hóa. Đó là kết quả tất yếu khi làm việc với người của bạn. Đó chính là phần bán hàng. Trong lĩnh vực kinh doanh này, phần mà tôi vẫn thích gọi là chia sẻ. Chương 9. Bài học trên chiếc khăn ăn số 8. Tiếng xèo xèo giúp biết tết hết veo. Một tiêu đề khác mà tôi hay sử dụng cho bài học này là bùng cháy. Giả định là bạn đang đi cắm trại. Bạn có để ý rằng nếu tách một thanh củi ra khỏi đám lửa trại, thanh củi đó sẽ tắt. Nếu bạn bỏ nó vào, lửa lại cháy bùng lên. Thế nên nếu chỉ có một thanh củi thì bạn không có gì cả. Nếu bạn có 2 thanh củi, bạn có một ngọn lửa nhỏ. Khi bạn trụn 3 thanh củi lại với nhau, bạn sẽ có một ngọn lửa lớn. Nhưng nếu bạn trụn 4 thanh củi lại với nhau, ngọn lửa sẽ bùng lên. Con người cũng vậy. Lần sau, nếu bạn hẹn gặp ai đó cùng với người bảo trợ của mình, ví dụ trong một nhà hàng mà bạn đến trước tiên, đi một mình, hãy để ý xem xung quanh bàn của bạn có hoặc không có bao nhiêu năng lượng. Khi người bảo trợ của bạn đến và các bạn có 2 người, để ý xem bây giờ thì năng lượng tăng lên nhiều thế nào. 2 người các bạn đến đó để gặp một người, và khi người đó đến, năng lượng còn tăng lên nhiều hơn nữa. Và khi người thứ tư đến, ngọn lửa bùng lên. Chúng tôi thích gọi đó là
bùng cháy hoặc lửa xèo xèo. Chương trình tiếp thị mạng lưới của bạn là miếng bít tết, và ai cũng biết là tiếng xèo xèo giúp bít tết hết beo. Do đó, bạn nên ngồi lại với người bảo trợ của mình và chia sẻ bài học trên chiếc khăn ăn với một hoặc hai người là tuyến dưới của bạn. Hãy làm cho họ kêu xèo xèo và hưng phấn với những điều có thể xảy đến. Nơi thích hợp để làm điều này là trong nhà hàng. Hãy chọn thời điểm nhà hàng vắng khách nhất, khoảng 10 giờ sáng hoặc 2 giờ chiều. Bạn có thể lập hẳn một lịch làm việc để người của bạn biết trong tuần bạn làm gì, giống như mọi người đều túa ra đi tìm củi để tạo ngọn lửa to. Nếu bạn mời ai đó đến một buổi chiên bít tết, trong khi người này vẫn còn hoài nghi, vẫn còn là một thanh củi ướt và được giới thiệu với một ngọn lửa đang bừng cháy, họ sẽ mau chóng khô đi và sẽ trở thành một phần của ngọn lửa. Vậy chuyện gì xảy ra nếu bạn chỉ có một mình và bạn, một người mới tham gia, phải nói chuyện với một người đầy hoài nghi? Nó sẽ giống như một thanh củi ướt không đặt ở đâu cả. Giả sử bạn là một cọng cây vừa mới bắt đầu công việc. Người bảo trợ của bạn đã bắt đầu trước bạn một thời gian, là một thanh củi và một cọng củi đủ để tạo nên một ngọn lửa. Thêm một người khác vào sẽ khiến ngọn lửa khác đi. Khi đó, người bảo trợ của bạn có thể lèo lái câu chuyện: tôi muốn cho Joe biết một chuyện. Và nếu tôi trực tiếp nói với Joe, có thể anh ta sẽ không thật sự nghe tôi nói. Nhưng nếu tôi nói chuyện đó với Carol, Joe sẽ giỏng tai lên nghe. Điều thú vị là khi người ta nghe lỏm chuyện gì đó gián tiếp từ người khác, thì họ sẽ nghe được nhiều hơn so với khi ta trực tiếp nói với họ. Một lợi ích khác về ngọn lửa to ở nhà hàng, nó rất giàu năng lượng. Luôn có những người gọi là người nghe lỏm, giỏng tai lên nghe chuyện của người khác. Bạn dễ dàng nhận ra họ đang dựa lưng vào ghế, cố gắng nghe lấy từng lời. Hãy lưu ý họ, nhiều người trong số này rất hứng khởi với điều bạn đang nói. Khi làm việc xong với ngọn lửa bừng bừng của mình, trước khi chia tay, bạn hãy lảng vảng ở đó 1 phút. Hãy cho họ cơ hội tiếp cận bạn. Họ sẽ không đến khi bạn có 4 người, nhưng khi chỉ có một mình bạn ở lại, họ sẽ xuất hiện. Tôi luôn khởi đầu ngọn lửa bùng cháy bằng cách hỏi người của tôi ngay khi họ vừa đến về những điều tốt đẹp mà sản phẩm hoặc tổ chức của họ đã mang lại. Khi gặp nhau, chúng tôi chỉ nói chuyện công việc. Chúng tôi không đến đó để giải quyết các vấn đề của Trung Đông hoặc vấn đề nào đó của thế giới. Chúng ta đến đó để chia sẻ các ý tưởng xây dựng sự nghiệp và cách để nói với người khác về doanh nghiệp của mình. Buổi gặp mặt cần kết thúc bằng những câu chia tay đại loại như: cứ suy nghĩ nhé, việc này chẳng khó hơn công việc bình thường của anh đâu. Điều này hơi mang tính lan truyền, đặc biệt là khi người tham gia vào nhóm của bạn vẫn còn phải làm công việc truyền thống và anh ấy, cô ấy phải đứng lên vì giờ nghỉ trưa đã hết. Khi họ quay lại công ty, bạn có thể nói với họ: hẹn gặp lại Nick, nhưng hãy nhớ. Anh ta có thể ngắt lời bạn: tôi biết mà, cũng giống như công việc hàng ngày thôi. Nick sẽ có thêm động lực để mau chóng đạt đến trạng thái đó. Chương 10. Bài học trên chiếc khăn ăn số 9: động lực và thái độ. Một trong những điều quan trọng nhất của các bài học trên chiếc khăn ăn là động lực. Bài học này sẽ giúp bạn hiểu điều gì thúc đẩy người khác. Bạn sẽ học cách làm việc với người của bạn để thúc đẩy họ. Hãy bắt đầu bằng cách viết ra 2 chữ động lực phía trên cùng của chiếc khăn ăn hoặc chiếc bảng. Sau đó vẽ 2 mũi tên, một xuống, một lên, chỉ ra rằng có 2 loại động lực xuống và động lực lên. Đặt tên cho 2 mũi tên: động lực xuống là bồn nước nóng và động lực lên là ổn định. Tôi sẽ giải thích sau đây. Hầu hết ai trong các bạn cũng đã đến các buổi đại hội khích lệ lớn và cảm thấy mình rất phấn khích và hăng hái thực hiện chương trình của bạn. Và bạn cũng mau chóng nhận ra mình nguội đi sau vài tuần hoặc vài tháng. Khi bạn tắm nước nóng, nước càng nóng thì bạn càng mau nguội. Tôi đã gặp nhiều người ở các buổi đại hội khích lệ lớn kéo dài 3 ngày, và 2 tuần sau khi trở về, họ hoàn toàn xuống tinh thần. Vì sao? Trong 3 ngày đó, họ được lên dây cót rất hưng phấn, nhưng không ai nói với họ biết họ sẽ làm gì và như thế nào. Đó là lý do họ suy sụp. Thậm chí đọc cuốn sách này cũng là một dạng tắm nước nóng. Dự hội thảo, họp mặt với người bảo trợ, đọc sách
lưu chuyển một ít hàng hóa, tăng cường vốn kiến thức. Tất cả những điều này đều là các bồn nước nóng hoặc động lực xuống. Nhưng nói vậy cũng không có nghĩa là những điều này không tốt, vì đây là điều cần thiết. Trước khi đề cập đến động lực lên, tôi muốn nói về thái độ. Hãy tưởng tượng bạn sắp sửa nói với người khác về sự nghiệp kinh doanh của mình. Người đó chưa biết gì cả, cho nên thái độ của họ là zero. Để có thể nói chuyện này với họ một cách hiệu quả, bạn cần có thái độ đạt mức 50 độ. Nếu thái độ của bạn chưa đến 50 độ, đừng nói với ai hết, vì họ sẽ dìm bạn xuống. Giả sử người bạn muốn bảo trợ đã nghe bài thuyết trình của bạn, họ đã ký hợp đồng tham gia, họ muốn bắt đầu và họ hào hứng với việc kinh doanh này. Họ sung mãn và đạt 65 độ, họ sắp giàu rồi. Trước khi kịp có cơ hội học hỏi, họ đã đi ra ngoài và nói với mọi người. Bởi vì chưa có cơ hội ứng phó với những tiêu cực đầy hoài nghi, chính họ cũng trở nên tiêu cực, thậm chí bởi những người thân và bạn bè gần gũi họ. Những người đã từng vỡ mộng làm giàu sau khi ký hợp đồng tham gia với những kẻ chỉ muốn làm giàu từ họ, chứ không phải với người sẵn lòng hoặc có thể giúp đỡ họ xây dựng sự nghiệp. Một người bảo trợ thật sự có cam kết giúp đỡ người khác trước khi giúp chính mình. Điều sẽ xảy ra là họ sẽ rơi khỏi mức 50 độ. Bạn ngồi lại với họ, giải quyết các bất bình và các câu hỏi trong đầu họ để họ phục hồi, có thể lên đến 70 độ. Và lần này họ sẽ giữ vững phong độ lâu hơn một chút trước khi rơi trở về mức 50 độ lần nữa. Câu hỏi đặt ra, làm thế nào để luôn giữ mức thái độ ở vạch 50 mọi lúc mọi nơi? Nói cách khác, bạn không đi lên và xuống như con yo-yo, mà bạn phải ổn định. Cách duy nhất về điều này mà tôi biết đó là động lực lên, vì động lực lên là ổn định. Sau đây là động lực lên. Bạn có một người bảo trợ. Người bảo trợ của bạn sẽ giúp bạn bảo trợ người khác cho bạn. Chúng ta bắt đầu với 5 người. Hãy lưu ý là khi bảo trợ 5 người, bạn chỉ mới có 25 độ. Tôi nhắc lại một sai lầm cần tránh. Việc bảo trợ nhiều hơn số người bạn có thể cộng tác hiệu quả sẽ khiến bạn tăng thêm 5 độ cho mỗi người, để rồi mất người cũng nhanh không kém. Người bảo trợ của bạn giúp bạn bảo trợ 5 người này, và đến lượt bạn giúp 5 người này bảo trợ 5 người khác, mỗi người 5 độ. 5 độ của bạn bằng 10 độ của bạn. Mỗi người ở tầng 2 đáng giá 10 độ với bạn. Lưu ý, nếu bạn chỉ giúp một trong 5 người đó bảo trợ 5 người, điều đó có thể giúp bạn đạt 50 độ. Hãy lưu ý điều xảy ra khi bạn dạy cách bảo trợ xuống dưới. Tầng thứ 3 là 20 độ, tầng thứ 4 là 40 độ. Càng xuống sâu càng nóng. Cách duy nhất bạn đánh giá hiện tượng này là khi nó xảy ra lần đầu tiên, và đó là lý do bạn muốn điều này cũng xảy ra cho người của bạn càng sớm càng tốt. Một khi trải nghiệm điều này, họ càng hứng khởi. Sau đây là một ví dụ. Carol bảo trợ Tom và Tom bảo trợ Bill. Qua điện thoại, Carol biết rằng tuần trước Bill bảo trợ được 5 người nghiêm túc. Thật sự anh ta đã làm rất tốt. Điều đó thật sự khích lệ mọi người tiến trên. Lưu ý mũi tên đi lên. Đó là lý do chúng tôi gọi nó là động lực lên. Bạn cần giúp những người mà bạn bảo trợ để họ hỗ trợ người của họ. Tôi sẽ cho bạn thấy một ngoại lệ. Khi bạn bảo trợ người nào đó vào doanh nghiệp của mình, họ là con tàu bạc. Mọi người khi mới tham gia đều là tàu bạc. Họ hưng phấn nhưng họ chưa nghiêm túc. Mỗi người đều có ít nhất một người quen nào đó. Bạn hãy giúp thành viên trong nhóm bảo trợ cho người quen của họ, những con tàu bạc. Sau đó tiếp tục hỗ trợ họ khi họ giúp những người quen này bảo trợ nhiều bạn bè ở tầng thứ 3 hoặc sâu hơn nữa. Một lúc nào đó, đâu đó ở dưới tuyến dưới của bạn, bạn sẽ nhìn thấy có người biến thành tàu vàng. Và đây là việc bạn cần làm. Tiến xuống dưới và làm việc với tàu vàng đích thực trong tuyến đó. Trong quá trình bạn giúp đỡ vàng, bạc cũng sẽ biến thành vàng. Đó là cách bạn biến đổi bạc. Tìm đến tuyến dưới của họ. Nếu tuyến dưới này thật sự phát triển trở thành vàng, người bảo trợ bạc của người đó sẽ thốt lên: Ê, tôi cũng nên hành động cùng. Không điều gì khích lệ tốt hơn là người phía dưới họ đã làm được. Có câu, bạn có thể thúc đẩy một người nhanh hơn và hiệu quả hơn nếu để dưới ghế của hắn một ngọn nến.
hơn là dí vào đầu hắn một ngọn đuốc. Tóm lại, điều duy nhất bạn không muốn là để cho người mà bạn phải bảo trợ suốt ngày dựa dẫm vào bạn. Công việc sẽ không tiến triển được. Phải đến lúc nào đó, họ không cần bạn nữa. Chúng ta nói, đó là khi anh ta, cô ta có thể dạy người khác 10 bài học trên chiếc khăn ăn này. Khi đó, họ đã biết mọi điều cần biết để có thể thiết lập một tổ chức vững mạnh. Họ có thể tự mình đi tìm người nghiêm túc khác để thay thế họ. Giả định bạn bảo trợ Sue, bạn có thể nói: Sue, hãy xem như cô là mặt trời. Mặt trời có nhiều năng lượng hơn bất cứ thứ gì khác. Đây là một lời khen gián tiếp. Bạn tiếp tục nói: người mà cô bảo trợ thì giống như nồi nước. Lưu ý, bạn bảo trợ Sue, nhưng đừng tự bảo rằng bạn là mặt trời và gọi Sue là nồi nước. Điều đó chẳng đề cao cô ấy. Thế là trong nhóm của bạn có một mặt trời. Bao nhiêu độ thì nước sôi? Nếu bạn đặt nồi nước đó tại khu vực nóng nhất trên sa mạc trong một ngày nóng nhất trong năm, nước vẫn không sôi. Nước cần được đun nóng đến 212 độ F, 100 độ C thì mới sôi. Nước sẽ không sôi nếu chỉ đạt 210 hoặc 211 độ F. Nên hãy lưu ý, nếu thái độ của bạn đạt 212 độ F và chỉ cần đạt 50 độ F là đã có hiệu quả. Bạn có thể nói với người vào bất cứ lúc nào về những việc bạn đang làm. Đó chính là thái độ mà bạn nên nhắm đến. Chúng tôi chỉ muốn nhắc với bạn rằng mặt trời không thể làm cho nước sôi, người bảo trợ của bạn cũng không thể làm cho nước sôi, cũng không có bồn nước nóng nào làm được điều này. Tôi chẳng quan tâm đến nếu tất cả các nhân vật chủ chốt trong mạng lưới, các công ty tiếp thị mạng lưới đến đây để tổ chức hội nghị và bạn đến gặp tất cả bọn họ, nước của bạn cũng không bao giờ sôi. Họ có thể giúp thái độ của bạn lên cao hơn 50 độ, nhưng bạn mới là người làm cho nước sôi. Và hãy nhớ rằng người bảo trợ sẽ giúp bạn. Nói cách khác, bạn biết những người bảo trợ của bạn không biết. Người bảo trợ của bạn sẽ đi với bạn và giúp bạn bảo trợ người khác. Một khi bạn đã bảo trợ được, bạn sẽ bắt đầu nhóm ngọn lửa ở dưới nồi nước. Với 5 người được bạn bảo trợ, cái nồi của bạn đã được đặt lên trên 5 thanh củi, số củi nhiều nhất mà đáy nồi có thể chứa được. Lưu ý, nước vẫn chưa sôi, chỉ mới 25 độ. Nếu người của bạn vẫn chưa bảo trợ được ai, nhưng nếu có 3 người bảo trợ được chuỗi 3 người, hoặc 2 người bảo trợ chuỗi 4 người, hoặc 1 người bảo trợ chuỗi 5 người, nước sẽ bắt đầu sủi tăm. Bất cứ tổ hợp nào dưới nồi nước cộng lại đủ 212 thì nước sẽ bắt đầu sôi. Lúc nước sôi, mặt trời, người bảo trợ có thể đi và nước sẽ vẫn tiếp tục sôi. Một khi bạn đã giải thích điều này với một người và bạn gọi cho họ, họ sẽ hiểu rằng bạn đang cố gắng giúp họ, rằng bạn không gọi để dí ngọn đuốc vào đầu họ, mà để xem bạn có thể thắp một ngọn đuốc khác, hoặc có cần khơi thông ngọn lửa đang cháy không. Bạn muốn giúp nấu sôi nồi nước của họ. Bạn càng xuống sâu, lửa càng nóng. Trong tất cả mọi chương trình, một khi bạn có người nào đó khiến nước sôi, nó sẽ trông có vẻ giống. Ví dụ bên tay trái, lưu ý rằng bạn còn bảo trợ người khác nữa. Người đầu tiên làm nước sôi không nhất thiết là người đầu tiên bảo trợ bạn. Đầu tiên bạn bảo trợ, đó là người đầu tiên nghiêm túc, có tầng sâu trong tổ chức, biết duy trì và phát triển. Khi nước ở đó sôi, bạn có thể tiếp tục làm việc với 5 người nghiêm túc. Lưu ý là đáy nồi chỉ chứa được 5 ngọn lửa. Điều này được giải thích trong chương 2. Nếu bạn bảo trợ 15 người, bạn chỉ có thể cùng lúc làm việc hiệu quả với 5 người. Có thể bạn phải bảo trợ 10 đến 20 người mới tìm được 5 người nghiêm túc. Vậy những người còn lại thì sao? Hãy xem họ như những thanh củi dự trữ. Do đó, khi bạn có nước sôi ở một hoặc vài người trong 5 người kia, trước khi bạn đi bảo trợ người mới, hãy đi thăm những người dự trữ và cho họ biết điều gì đang diễn ra. Bạn sẽ nhận ra rằng do thời gian và hoàn cảnh và lúc bạn bảo trợ họ, họ chưa sẵn sàng nghiêm túc với vấn đề này, nhưng bây giờ họ đã sẵn sàng.
Có lẽ họ chỉ đang đợi xem kết quả của bạn như thế nào, vậy nên hãy đi một vòng thăm họ. Chương 11. Bài học trên chiếc khăn ăn số 10. Ngũ giác tăng trưởng. Số 5 là con số kỳ diệu xuyên suốt cả tập sách này và rất hợp lý khi bài tập cuối cùng này ta kể câu chuyện về chuyến du lịch vui vẻ của một hình ngũ giác, để câu chuyện này trở thành động lực mỗi khi bạn kể cho người khác nghe. Ngũ giác tăng trưởng này cho bạn một tầm nhìn quan trọng để bạn có thể thấy được tổ chức của mình có thể phát triển nhanh như thế nào. Nếu áp dụng các nguyên tắc đã được nêu trong cuốn sách này, hãy bắt đầu bằng cách vẽ một hình ngũ giác và viết vào đó chữ bạn. Chúng ta sẽ dành tháng đầu tiên làm tháng đào tạo và đo sự tăng trưởng 2 tháng một lần. Bạn có thể dùng bất cứ khung thời gian nào bạn muốn. Giả sử bạn đã tham gia được 2 tháng và bảo trợ 5 người thật sự muốn làm chủ cuộc đời. Viết 2 thờ gạch ngang 5 vào một cạnh của hình ngũ giác giống như trong hình 2 tháng. 2 tháng tiếp theo tức là cuối tháng thứ tư, 5 người của tháng thứ 2 đã được đào tạo để làm những việc bạn làm và cho bạn tầng thứ 2 gồm 25 nhà phân phối. Cùng lúc đó bạn tìm thêm 5 người nghiêm túc nữa. Ngũ giác của bạn lúc này sẽ như trong hình bên. Sau 6 tháng, bạn có thể có tầng thứ 3 cùng 125 người bên dưới 5 người gốc. 25 người ở tầng thứ 2 bên dưới nhóm 5 người thứ 2. Thêm vào đó, bạn cũng vừa mới tìm thêm nhóm 5 người nữa. Sau 8 tháng, ngũ giác tăng trưởng của bạn trông giống như trong hình bên. Và trong thời điểm này, hãy đưa chiếc khăn ăn hoặc tấm bảng cho học trò của bạn. Đưa cho họ một cây bút và bảo họ hoàn tất tháng thứ 10. Chỉ việc thêm vào một dòng 10 tháng dưới nhóm đầu tiên và con số đó đã trở nên rất lớn. Chính xác là 3.125. Ví dụ, ở trên là những gì bạn có thể đạt được để thật sự nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đào sâu đối với việc giúp cho tổ chức của bạn phát triển thần tốc. Hãy gạch bỏ các nhóm khác, chỉ để lại một nhóm bên dưới 5 người đầu tiên của bạn. Hãy cho người của bạn thấy rằng nếu họ chỉ xây dựng một nhóm này thôi và họ không cần xây dựng những nhóm đã bị gạch bỏ rồi, thì họ có thể kiếm được 6.000 đô la mỗi tháng hoặc nhiều hơn, tùy vào phương tiện mà họ đang sử dụng. Mục đích chính của bài tập này nhằm đơn giản chỉ cho họ tầm quan trọng của việc đào sâu xuống những nhóm mà bạn bảo trợ và dạy cho họ cách làm giống như vậy. Bây giờ hãy làm đi. Chương 12. Quay lại trường học. Thái độ của bạn tạo nên sự khác biệt lớn khi bạn cố gắng bảo trợ một nhà phân phối mới. Hầu hết các nhà phân phối đều có thái độ: tôi có thể mời ai tham gia vào doanh nghiệp của mình đây? Tôi cho rằng một thái độ đúng đắn nên là tôi sẽ giới thiệu cơ hội này cho ai để họ có thể nghỉ hưu sớm. Nếu bạn tin rằng một người có thể nghỉ hưu sau 1 đến 3 năm và bạn hiểu cách trình bày cơ hội này trong vòng 2 phút, tại sao bạn lại muốn trao cơ hội này cho người lạ? Để có thể nghỉ hưu sau 1 đến 3 năm nữa với thu nhập hơn 50.000 đô la mỗi năm, người ta rất sẵn lòng quay lại trường học. Họ sẽ có thể học mọi thứ mà họ cần biết bằng cách bỏ ra 5 đến 10 giờ mỗi tuần trong vòng 6 tháng. Nghỉ hưu chỉ đơn giản có nghĩa là không đi làm nữa, trừ khi bạn muốn. Nếu người nào đó nói với bạn là họ sẽ làm thử trong 30 ngày xem thế nào, đừng phí thời gian với họ. Bạn không thể đào móng trong 30 ngày, ít nhất phải mất 6 tháng. Trường học mà tôi đề cập đến là trường học tham gia. Từ lúc bạn ra khỏi nhà để đến các buổi đào tạo hàng tuần, tham dự các buổi hội thảo, uống cà phê và về nhà, bạn thực sự đã mất đến từ 3 đến 5 giờ. Phần thời gian còn lại là nghe những băng đĩa tạo động lực tích cực, băng đĩa về chương trình của bạn, gặp gỡ người bảo trợ, tham gia các buổi chiên bít tết, nói chuyện với đối tác tiềm năng. Tất cả những điều này đều có thể làm song song với những việc mà bạn đang làm bên ngoài tiếp thị mạng lưới. Trong các buổi thuyết giảng trên toàn thế giới, tôi thường đặt câu hỏi: bạn có biết trường học nào mà sau 4 năm học bạn tốt nghiệp và hy vọng có thể nghỉ hưu chỉ sau 1 đến 3 năm với thu nhập mỗi năm hơn 50.000 đô la? Chưa ai đáp có với tôi cả. Chẳng ai ở bất cứ đâu có thể nêu ra một chương trình đại học đáp ứng một phần nhỏ khả năng này. Đó là điều thú vị của ngành tiếp thị mạng lưới.
Bạn có thể học trong vòng 6 tháng tất cả những gì bạn cần biết và nghỉ hưu sau 1 đến 3 năm. Bạn có nhớ những năm ở đại học, bạn đến nhà sách và mua sách cho học kỳ tới, những cuốn giáo trình to lù lù, nặng nề và dày cộp. Bạn hầu như không thể đợi nổi đến lúc quay về phòng để bắt đầu nghiền ngẫm nó. Bạn có nhớ mình đã đợi đến cuối học kỳ như thế nào để được làm bài kiểm tra kiến thức? Trong khi bạn đi học, có ai trả tiền cho bạn để đi học không? Vì bạn đi học đại học 4 năm không được trả công và không hề có hy vọng sẽ được nghỉ hưu sau 1 đến 3 năm. Vậy tại sao bạn lại quan tâm đến việc mình không kiếm được tiền mấy tháng đầu trong tiếp thị mạng lưới? Hãy nhớ là bạn đang đi học trường học tiếp thị mạng lưới. Một số người trong tiếp thị mạng lưới nản lòng. Chỉ sau vài tuần, tôi không nghĩ rằng họ có quyền thất vọng cho đến khi họ trải qua 6 tháng trong trường dạy tiếp thị mạng lưới này. Cứ thử để một sinh viên y khoa thực tập trên cơ thể bạn sau khi người đó nhập học được vài tuần. Chắc hẳn bạn sẽ rất thất vọng với kết quả đạt được. Một bác sĩ, luật sư, nha sĩ hay bất kỳ một chuyên gia nào đó đã thực tập ngành nghề của mình bao lâu? Câu trả lời sẽ được tính kể từ năm họ tốt nghiệp, chứ không phải từ ngày đầu tiên họ nhập học. Khi bạn hỏi một người trong ngành tiếp thị mạng lưới, họ đã ở đó bao lâu? Họ sẽ nói với bạn, ngày họ ký hợp đồng phân phối hoặc ký đơn xin gia nhập. Đúng ra họ nên tính thời gian tham gia tiếp thị mạng lưới từ lúc họ biết mình đang làm gì. Lần duy nhất bạn thất vọng là khi bạn hy vọng sẽ nhận được điều gì, nhưng bạn không nhận được hoặc điều đó không xảy ra. Nhiều nhà phân phối tham gia vào tiếp thị mạng lưới và mong chờ kiếm được nhiều tiền ngay lập tức. Trước hết bạn phải đi học, sẽ mất ít nhất 6 tháng. Cứ xem như bạn đang học đại học. Sau 6 tháng của năm đầu tiên, họ vẫn còn 3 năm rưỡi phải học trước khi họ sẵn sàng đi làm. Để thành công trong tiếp thị mạng lưới, bạn phải huấn luyện người thành công khác và huấn luyện người khác thành công. Những nhà phân phối của bạn cần học cách quên đi mối bận tâm rằng họ sẽ kiếm được bao nhiêu tiền và quan tâm nhiều hơn đến việc huấn luyện và làm việc với những tuyến dưới của họ. Họ làm điều này càng nhanh, họ càng thành công trong tiếp thị mạng lưới. Nhưng điều này cần thời gian. Trước khi bạn có thể huấn luyện người khác, bạn phải tự mình học trước. Nếu trong tổ chức của bạn có nhà phân phối nào gặp khó khăn khi nói chuyện với bạn bè của họ, đó là vì họ chưa thật sự tin mình có thể nghỉ hưu sau 1 đến 3 năm, hoặc họ không hiểu làm thế nào người khác làm được điều đó. Bạn có thể sử dụng bài học đơn giản trước đây để giải thích cách một người có thể kiếm được một khoản thu nhập lớn chỉ sau 6 đến 3 năm. Chỉ sau 6 tháng đến 3 năm, chỉ cần vài phút để học và 2 phút để trình bày. Đó là biến thể từ bài học trên chiếc khăn ăn số 1 ở chương 2. Giả định bạn có một nhà phân phối mới và bạn nói với người đó, với tất cả những gì mà cô quen biết và những người tôi giúp cô gặp gỡ, cô có nghĩ rằng đến cuối tháng thứ nhất mình sẽ bảo trợ được 5 người không? Những người muốn học cách để có thể nghỉ hưu sau 1 đến 3 năm. Hầu hết mọi người sẽ đáp, tất cả những người tôi quen biết đều muốn vậy. Đừng phạm lỗi là đi với nhà phân phối của bạn để gặp 5 người cùng một lúc. Hãy cùng nhà phân phối của bạn đi 5 lần để gặp riêng lẻ từng người một. Nếu bạn gặp cả 5 người cùng lúc, một người tiêu cực có thể làm hỏng 4 người còn lại. Bên cạnh đó, nếu bạn đi 5 lần, nhà phân phối của bạn có thể học bài học đó 5 lần thay vì chỉ một lần duy nhất. Và từ giờ trở đi, với bài học đó, họ có thể sẵn sàng đi với nhà phân phối của họ 5 lần. Họ sẽ trở thành chuyên gia nhờ thực hành đối với đối tác tiềm năng mà nhà phân phối của họ giới thiệu. Cũng giống như bạn đã trở thành chuyên gia vì đã thực hành với đối tác tiềm năng của họ. Nếu bạn có thể bảo trợ 5 người nghiêm túc sau 30 ngày đầu tiên, bạn có thể giúp họ bảo trợ 5 người trong 3 tháng. Khi những nhà phân phối của bạn đang hỗ trợ 5 người của họ, hỗ trợ nhóm dưới và huấn luyện họ cách làm giống như vậy, bạn sẽ có được tầng thứ 3 sau 6 tháng. Thì nếu mất cả năm thì sao? Khi trình bày bài học này, các dòng 5, hai bên của 5, 25, 125, chỉ số người mua xỉ hoặc số người ký hợp đồng tham gia để khỏi bị bạn đeo bám. Bài thuyết trình của bạn có lẽ giống như sau. Vào thời điểm này, bạn có lẽ có được 155 nhà phân phối nghiêm túc. Nếu bạn đang xây dựng doanh nghiệp đúng cách, trong quá trình chia sẻ cơ hội, bạn sẽ gặp một số người không muốn nắm bắt cơ hội này. Nhiều người trong số họ sẽ trở thành người mua xỉ hoặc khách hàng lẻ. Giả sử mỗi nhà phân phối tuyến dưới của bạn có ít nhất 10 khách hàng,
Khi bạn nhân 10 khách hàng, bạn bè với 155 nhà phân phối nghiêm túc, bạn sẽ có 1.550 khách hàng, bạn bè. Vì các nhà phân phối của bạn sẽ là khách hàng, bạn phải cộng 155 vào 1.550 để có tổng số khách hàng là 1.705 người. Cũng cần lưu ý, có 3 lý do một khách hàng, nhà phân phối sẽ mua nhiều hàng hóa hơn so với một khách hàng, bạn bè. Một, khách hàng, nhà phân phối quen thuộc với các dòng sản phẩm hơn. 2. Khách hàng, nhà phân phối có thể mua sản phẩm với giá sỉ và thường hào phóng hơn đối với việc cá nhân của họ sử dụng sản phẩm. 3. Khách hàng, nhà phân phối mua sản phẩm để làm hàng mẫu tặng khách hàng. Bạn cần khuyến khích các nhà phân phối của mình sử dụng hàng mẫu và bản thân bạn cũng vậy. Dòng đích nét phía dưới 155 thể hiện số người mua sỉ mà chúng tôi không gộp vào. Đây xem như phần cộng thêm, phần tiết trình của bạn lúc này trông như sau. Bây giờ nhân 1.705 với 30 đô la để tính tổng doanh số tháng. Hầu hết các bạn đều tham gia những chương trình mà doanh số cá nhân mỗi tháng của bạn cao hơn nhiều so với 30 đô la. Tôi dùng con số này cho an toàn hơn. Bạn cũng không muốn làm đối tác tiềm năng của mình nổ đầu. Đó là lý do ở tầng thứ 3 bạn hỏi, thế nếu phải mất 1 năm thay vì 6 tháng thì sao? Có đáng làm không? Khi bạn nhân 1.705 khách hàng với 30 đô la, bạn có tổng doanh số là 51.150 đô la. Nhấn mạnh rằng bạn chỉ làm việc với 5 nhà phân phối nghiêm túc. Với tổng doanh số trên 50.000 đô la mỗi tháng, chưa tính đến những người mua sỉ, bạn có thể kiếm được từ 2.000 đến 6.000 đô la mỗi tháng. Lý do thu nhập dao động từ 2.000 đến 6.000 đô la mỗi tháng là vì đâu phải ai cũng có 10 người bạn, có người có nhiều hơn. Đến lúc này, bạn có thể đã có được 10 đến 15 phút. Đến lúc này, bạn có thể đã nói được 10 đến 15 phút. Đây là lúc bạn đặt câu hỏi để biết liệu đối tác tiềm năng của mình có muốn biết cách làm hay không. Nếu họ nói không, hãy chuyển sang giới thiệu sản phẩm để tìm kiếm thêm một khách hàng mua lẻ. Nếu họ nói có, hãy chuyển sang phần tiếp theo, sự khác nhau giữa 5 và 6. Khi bạn nói xong phần này, họ sẽ rất sẵn lòng đi tìm hiểu chương trình kinh doanh của bạn. Đây là câu hỏi trị giá 64 đô la. Nếu bạn có thể kiếm được từ 2.000 đến 6.000 đô la mỗi tháng sau 6 tháng, cao hơn hẳn số tiền hiện tại bạn kiếm được, bạn có nghĩ mình có thể quay lại trường mỗi tuần 5 đến 10 giờ để học cách làm hay không? Bài thuyết trình này đơn giản và nó cho thấy cơ chế có thể xây dựng một tổ chức lớn mạnh. Đó là tổ hợp của việc xây dựng một tổ chức mà trong đó mỗi người chỉ bán một lượng hàng tối thiểu. Ai cũng có thể tìm được 10 khách hàng, bạn bè, không cần đến một nhân viên bán hàng để làm điều này. Khi thực hiện xong, toàn bộ bài thuyết trình của bạn trông giống như thế này. Bạn cuối tháng thứ nhất có 155 nhà phân phối nghiêm túc nhân với 10 khách hàng là bạn bè. Cuối tháng thứ 3 thì tầng thứ 2 của bạn là có 25. Và lúc đó bạn sẽ có 1.555 là khách hàng, bạn bè. Cuối tháng thứ 3 thì tầng thứ 3 của bạn có 125. Thì bạn có 1.705 tổng số khách hàng nhân với 30 đô la thì tổng sẽ là 51.150 đô la tổng doanh số. Chương 13. Chơi với các con số vì lợi ích công việc. Bạn sẽ làm gì khi những người bảo trợ trực tiếp trưởng thành và không cần bạn nữa? Xem lại bài học trên chiếc khăn ăn số 9. Chương 10. Bây giờ bạn có thể tự do đi bảo trợ và hỗ trợ nhánh mới. Nhánh nghĩa là khi tổ chức của người mà bạn bảo trợ đã có ít nhất 3 tầng sâu. Thay vì tự hỏi nên chọn ai là người kế tiếp để bảo trợ, bây giờ bạn cần quyết định một việc. Trong tất cả những người bạn đã gặp
Khi hỗ trợ 5 nhà phân phối nghiêm túc của bạn đào sâu, bạn nên xác định xem ai là người sẽ có cơ hội nghỉ hưu sớm. Điều thú vị là bạn có thể lựa chọn người khác để trao cho họ cơ hội này. Một khi đã thật sự hiểu và tin tưởng, bạn sẽ nhận thấy mình rất có quyền lực đối với người khác. Bây giờ, bạn đã có 5 nhà phân phối nghiêm túc ở tầng thứ nhất. Sự khác nhau giữa 5 và 6 tất nhiên là chỉ một đơn vị. Hãy tiếp tục viết ra các tầng dưới. 6 lần 6 là 36, 5 lần 5 là 25, 36 nhiều hơn 25 là 11 đơn vị. Làm như vậy thêm một lần nữa. 6 lần 36 là 216, 5 lần 25 là 125. Sự cách biệt giữa 216 và 125 là 91 đơn vị. Lúc này bài thuyết trình của bạn trông sẽ như hình kế tiếp. Bạn là 5. Bạn là 5. Tầng 2 là 25. Tầng 3 là 125. Hiệu số 1. Bạn là 6. Tầng 2 của bạn là 36. Và tầng 3 của bạn là 216. Thì tầng 1 là hiệu số 1, tầng 2 là hiệu số 2 và tầng thứ 3 là hiệu số 91. Với tất cả các chương trình có tách nhánh breakaway thì từ sau tầng thứ 5 bạn có thể kiếm được khá nhiều tiền rồi. Còn các chương trình không tách nhánh thì sẽ được trả đến 7 tầng. Hãy tiếp tục nhân 5 xuống dưới cho đến tầng thứ 7. Bài thuyết trình của bạn lúc này trông sẽ như hình kế tiếp. Bạn 5, tầng 2 là 25, tầng 3 là 125, tầng thứ 4 là 625, tầng thứ 5 là 3125, tầng thứ 6 là 15.625 và tầng thứ 7 là 78.125. Hiệu số tầng 1 là hiệu số 1, tầng 2 hiệu số 2 và tầng 3 là hiệu số 91. Bạn là 6, tầng 2 là 36, tầng 3 là 216. Bài học này đơn giản thôi, lưu ý rằng từ sau 125 ở tầng thứ 3, các con số lẻ phía sau sẽ luân phiên giữa 125 và 625. Điều này cứ tiếp tục bất kể bạn xuống bao nhiêu tầng, cho nên bạn chỉ cần nhớ 3, 15, 78. Lúc này bạn nên để cho đối tác của mình tự hoàn tất phần còn lại. Nói cách khác, nhân 216 với 6, kết quả là 1296 và trừ đi 625, sự khác nhau là 671 đơn vị. Tiếp tục quá trình này cho đến tầng thứ 7, họ sẽ có ấn tượng mạnh hơn nếu bạn có thể cho họ tự làm. Họ hỏi, bạn có đoán xem đến tầng thứ 7 thì kết quả sẽ như thế nào? Hãy để họ đoán, hầu hết mọi người đều không thể đoán được con số gần đúng. Sự cách biệt ở tầng thứ 7 là 200.000, chính xác là 201.811. Bài thuyết trình của bạn sẽ trông như hình kế tiếp. Câu thứ nhất, bạn tầng 1 là 5, tầng 2 25, tầng 3 125, tầng 4 625, tầng 5 3125, tầng 6 15.625, tầng 7 78.125. Câu 2, hiệu số tầng 1 là 1, tầng 2 là 11, tầng 3 là 91, tầng 4 hỏi chấm, tầng 5 hỏi chấm, tầng 6 hỏi chấm và tầng 7 là 201.811. Câu thứ 3, bạn tầng 1 là 6, tầng 2 là 36, tầng 3 là 216. Rõ ràng 201.811 là một khác biệt đáng kể. Bạn nên nhắc nhà phân phối của mình rằng một khi họ hiểu được điều này, họ sẽ hiểu vì sao việc đào sâu là rất quan trọng, tại sao phải quan tâm đến việc bảo trợ nhiều tuyến ngang. Bạn đâu thể làm việc với tất cả bọn họ. Bên cạnh đó, bảo trợ quá nhiều tuyến ngang tức là bạn đang chơi trò cộng vào rồi trừ ra. Tôi thích trò nhân lên nhiều lần hơn, hay còn gọi là tiếp thị mạng lưới. Tất cả những việc bạn cần làm khi tham gia trò chơi này là huấn luyện cho người của bạn 3 tầng sâu. Khi bạn dạy 3 tầng sâu, bạn sẽ có được 5 tầng. Ví dụ, tôi tên Don và tôi bảo trợ Steve. Tôi nói với Steve, khi một người mới bắt đầu,
Điều quan trọng nhất anh ta cần dạy cho họ là hãy đảm bảo khi họ bảo trợ người mới, hãy nhanh chóng đào sâu 3 tầng, càng nhanh càng tốt. Ngay trước khi họ hiểu được điều này, thì bài học trên chiếc khăn ăn số 9 đã phát huy tác dụng tạo động lực cho họ. Steve là một học trò giỏi. Khi anh bảo trợ Pam, anh giúp Pam và hỗ trợ tuyến dưới của cô ấy để cô ấy có thể đạt được 3 tầng sâu. Đây là biến thể của bài học trên chiếc khăn ăn số 2 và sẽ trông như biểu đồ tiếp theo sau đây. Bây giờ hãy đếm những tầng sâu. Bạn có 5 tầng dưới mình. Bạn dạy Steve cách bảo đảm anh ta có 3 tầng bên dưới. Steve dạy người của anh cách bạn dạy cho anh ấy, và bạn sẽ càng xuống sâu hơn. Bây giờ bạn hiểu vì sao các giáo viên làm giỏi hơn trong tiếp thị mạng lưới rồi chứ? Hầu hết những người bán hàng khi bắt đầu xây dựng tổ chức đều nghĩ rằng đây là tổ chức bảo trợ, nên họ liên tục bảo trợ và bảo trợ. Đúng ra, đây là ngành kinh doanh bảo trợ và dạy, bảo trợ và dạy, bảo trợ và dạy. Bạn sẽ không bao giờ thành công trong tiếp thị mạng lưới nếu bạn không biết cách huấn luyện người khác thành công. Nếu bạn tiếp tục bài thuyết trình về sự khác nhau giữa 5 và 6, đến tầng thứ 4, bạn sẽ có 1296 trừ đi 625 và hiệu số là 671. Tổng cộng sự cách biệt của 4 tầng đầu tiên là 774. Tổng số nhà phân phối của bạn ở bên trái là 780 và tổng số bên phải là 1554. Bài thuyết trình của bạn sẽ trông như hình kế tiếp. Cột thứ nhất, bạn 5. Tầng 1 là 5, tầng 2 là 25, tầng 3 là 125, tầng 4 là 625, tổng là 780. Cột thứ hai, hiệu số. Tầng 1 là hiệu số 1, tầng 2 hiệu số 2, tầng 3 hiệu số 91, tầng 4 hiệu số 671, tổng là 774. Cột thứ ba, bạn. Tầng 1 là 6, tầng 2 là 36, tầng 3 là 216, tầng 4 là 1296, tổng là 1554. Lúc này, bạn còn lại một mình, nhân 780 hoặc 1554 với 10 khách hàng bạn bè, cộng số khách hàng bạn bè với số khách hàng nhà phân phối, rồi nhân tổng số này với $30 mỗi tháng và nhân kết quả với 12 tháng. Tôi còn chưa nói đến những người mua xỉ của bạn. Bây giờ bạn có thể cảm thấy làm thế nào một người có thể nghỉ hưu chỉ sau Bây giờ bạn có thể thấy làm thế nào một người có thể nghỉ hưu chỉ sau 1 đến 3 năm chưa? Bạn không thể làm được điều này nếu chỉ bảo trợ ngang mà không đào sâu. Bài học này là phần tiếp theo của bài học trên chiếc khăn ăn số 1. Chương 14. Những buổi đào tạo kinh doanh và các buổi họp hàng tuần. Hầu hết mọi người trong tiếp thị mạng lưới đều khởi đầu bằng các buổi chia sẻ cơ hội kinh doanh hàng tuần. Vì họ đã bắt đầu như vậy nên họ cũng cho rằng ngành này chỉ toàn mời người đến các buổi chia sẻ cơ hội kinh doanh mà thôi. Sau khi mời một số người đến đó, họ thôi không mời nữa. Lý do là họ cảm thấy chán ngán các buổi hội nghị đó rồi. Chuyện gì đã xảy ra? Chẳng ai đến tham dự đêm hội nghị cả. Điều này rất dễ gây nản lòng. Một buổi chia sẻ cơ hội kinh doanh điển hình sẽ như thế này. Một căn phòng với ghế được xếp theo kiểu hội trường, bất kể ở nhà hay ở khách sạn. Một tấm bảng xanh hoặc trắng trên một cái khung trên tường. Một người mặc com lê sẽ trình bày về công ty, về sản phẩm và tất nhiên là về kế hoạch kinh doanh. Hầu hết những buổi hội nghị thế này kéo dài khoảng 60 đến 90 phút. Trong 22 người có mặt hôm đó, có khoảng 19 nhà phân phối và 3 khách mời. Nhiều người khác được mời nhưng không đến. Người được phân công lên bục diễn thuyết nhắm vào những khách mời, tức là người đó chỉ nói với 3 trong số 22 người có mặt. Đối với những nhà phân phối đã dự những buổi hội nghị tương tự như vậy, hết lần này đến lần khác, họ thấy chán òm. Họ thường bị bội thực hội nghị. Trong suốt buổi, bạn luôn hướng một mắt đến khách mời và lưu ý những cái gật đầu tích cực khi diễn giả nói về công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh. Với những biểu hiện lạc quan như vậy, tại sao nhiều người lại từ chối cơ hội này khi được hỏi họ có muốn bắt đầu không?
Thật chẳng hiểu nổi tại sao người ta thích tất cả mọi thứ họ vừa nghe thấy, họ vừa nghe và thấy nhưng vẫn nói không. Lý do rất đơn giản, họ xem diễn giả hôm đó là người thành công và họ nghĩ để bản thân thành công, họ phải lên bục diễn thuyết. Có thể không phải ngay lúc này, nhưng trước sau gì cũng bị đưa lên đó. Đây là điều mà mọi người đều sợ, còn hơn sợ chết. Họ sợ đứng nói trước đám đông. Bây giờ bạn có thể hiểu vì sao họ từ chối cơ hội bạn đem lại cho họ. Tuy nhiên, có một điều quan trọng, họ nói không với cơ hội này, chứ không phải là cá nhân bạn. Thế nên, đừng để nó khiến bạn phiền lòng. Tôi thường chứng minh điều này thông qua các buổi thuyết trình. Tôi nói, do thời gian hạn chế, tôi chỉ có thể mời một bạn lên đây. Ai muốn lên đây chia sẻ về bất kỳ chuyện gì trong vòng 3 phút, xin mời giơ tay. Rất ít, không đến 5% đưa tay lên. Phải mà bạn trông rất phải mà bạn trông rất bạn bạn trông thấy vẻ mặt của họ giãn ra như thế nào khi tôi thông báo đó chỉ là một trò đùa. Tôi biết hàng trăm người có thể huyên thuyên với bạn bè quanh ly cà phê, nhưng cũng những con người này lại co đầu rụt cổ ngay cả khi chỉ nghĩ đến chuyện phải đứng lên phát biểu trước một nhóm người, mà nhóm người đó cũng chẳng đông hơn nhóm bạn bè của họ. Ngay cả một số giám đốc công ty cũng toát mồ hôi hột khi phải trình bày trước ban quản trị hoặc thuyết trình trước các cổ đông. Bạn có muốn bằng cách nào đó thoát khỏi nỗi sợ này khi xây dựng tổ chức của mình? Bạn có muốn bằng cách nào đó cảm thấy thích thú với những buổi hội thảo hàng tuần? Bạn có thể đấy, một khi bạn hiểu được phương pháp, tổ chức của bạn sẽ phát triển nhanh gấp nhiều lần. Tôi gặp riêng đối tác tiềm năng của mình, họ gặp tại một buổi chiên bít tết. Xem chương 9, bài học trên chiếc khăn ăn số 8. Tôi thích hẹn gặp họ tại một nhà hàng. Trong giờ vắng khách, tôi bảo đối tác của tôi mang theo máy quay phim. Sau đó họ có thể xem lại buổi nói chuyện hoặc xem như đó là một công cụ để họ bảo trợ bạn của họ sau này. Sẽ tốt hơn nếu họ đã đọc cuốn sách này trước khi tôi gặp họ. Điều này cũng giúp bạn tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Nếu họ đã biết cách lái xe trước khi gặp bạn, việc giúp họ chọn một chiếc xe sẽ dễ hơn. Xem lại bài học trên chiếc khăn ăn số 3, chương 4. Sau vài câu dạo đầu về những lợi ích của việc tham gia tiếp thị mạng lưới, hãy nói với họ rằng bạn muốn cho họ xem một bài thuyết trình khoảng 20 phút về công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh. Do bạn nói rằng chỉ mất khoảng 20 phút, ai cũng nghĩ rằng họ có thể học được cách thuyết trình một bài dài 20 phút. Bên cạnh đó, trước khi họ trở nên thông thạo, tất cả những gì họ cần chỉ là mở file cho bạn bè xem. Nếu bạn phải mất 90 phút để nói về công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh, bạn đang hạn chế số người mà bạn có thể hẹn gặp đấy. Bạn có thể sắp xếp được bao nhiêu cuộc hẹn kéo dài 60 đến 90 phút. Khi rút gọn được bài thuyết trình xuống còn 20 phút, bạn có thể tạo ra nhiều hiệu quả hơn chỉ trong lúc giải lao, hoặc hẹn được vài người vào giờ nghỉ trưa. Tôi sẽ chia nhỏ bài thuyết trình 20 phút ra làm 3 phần, 3 phút để nói về công ty, 7 phút để nói về sản phẩm và đưa cho họ một số sản phẩm mẫu. Hãy dành ra khoảng 10 phút để nói về kế hoạch kinh doanh và chia nhỏ kế hoạch kinh doanh của bạn ra làm nhiều phần. Trong hầu hết mọi trường hợp, bạn không cần giảng các phần sau để khiến cho người mới khởi động. Hãy nhớ, họ đã cam kết sẽ dành ra 5 đến 10 giờ mỗi tuần để đi học về ngành kinh doanh này. Trong suốt buổi nói chuyện đầu tiên, đừng cố cho họ biết tất cả, vì họ sẽ học được chúng sau 6 tháng. Hai từ quan trọng nhất trong tiếp thị mạng lưới là bảo trợ và dạy. Từ ít quan trọng nhất là bán. Bán lúc nào cũng nên được thay thế bằng từ chia sẻ. 3 từ quan trọng tiếp theo là giới thiệu, tham gia và nâng cấp. Đầu tiên, bạn giới thiệu với đối tác về doanh nghiệp của bạn. Sau đó bạn giúp họ tham gia mỗi tuần từ 5 đến 10 giờ trong vòng 6 tháng. Kiến thức và động lực cũng như mong muốn của họ trong ngành kinh doanh này sẽ từ từ nâng cấp họ. Lúc đầu, họ có thể nghĩ đến chuyện kiếm thêm từ 300 đến 500 đô la mỗi tháng. Nhưng sau 6 tháng tham gia, suy nghĩ của họ có thể được nâng cấp lên tầm vài ngàn đô la mỗi tháng. Nếu đối tác của bạn quên mang theo máy quay phim, hãy dùng máy quay của bạn và bảo họ giữ lại file sau khi xong việc. Khi bạn bắt đầu bài thuyết trình 20 phút của mình, hãy nhắc họ nhớ ghi lại các câu hỏi. Vào cuối giờ bạn sẽ trả lời.
Nhấn mạnh rằng nếu bạn phải trả lời các câu hỏi giữa chừng, bạn sẽ không thể kết thúc bài thuyết trình trong vòng 20 phút. Công cụ, đoạn phim mà bạn đang định trao cho nhà phân phối sẽ cho bạn một lý do xác đáng để khiến phần trình bày của bạn được chỉn chu, không bị gián đoạn, cứ 2 phút một lần, và đoạn phim cũng được chỉn chu nếu bạn phải trả lời từng câu hỏi trong suốt buổi thuyết trình. Thì cũng giống như bạn cứ phải đứng ngồi không yên, và bài thuyết trình của bạn sẽ thiếu sự liên tục. Nếu đối tác của bạn có bất cứ biểu hiện gì cho thấy họ chưa sẵn sàng bắt tay vào việc, hãy đơn giản nói với họ trước khi anh ra quyết định cuối cùng: anh hãy thử đến buổi đào tạo hàng tuần của chúng tôi để xem chúng tôi đào tạo người mới như thế nào. Mục đích của các buổi đào tạo hàng tuần là để dạy cho nhà phân phối của bạn cách uống cà phê với bạn bè và nói về công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh trong vòng 20 phút. Toàn bộ buổi đào tạo không nên kéo dài quá 60 phút. Không giống như buổi giới thiệu cơ hội kinh doanh, trong buổi đào tạo hàng tuần này, bạn nên nói thẳng vấn đề với nhà phân phối của bạn, chứ không phải nói với khách mời. Bạn có bao giờ nhận thấy một người nghe lỏm sẽ nghe được nhiều thông tin hơn một người nghe trực tiếp chưa? Khi bạn đào tạo nhà phân phối của bạn về công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh, khách mời của bạn đồng thời cũng được đào tạo. Kết quả cuối cùng của kiểu huấn luyện này là bạn có 19 nhà phân phối đã được chuẩn bị tốt hơn để đi chia sẻ cơ hội kinh doanh, cùng 3 khách mời tham gia vì họ đã hình dung được đây là công việc của chính họ. Người ta có thể là chuyên gia đào tạo cho cả một thành phố, thế nên bạn cũng đừng bao giờ né tránh cái ý nghĩ về việc phải đứng lên trước một đám đông để được thành công. Buổi họp mặt các nhà phân phối của bạn mỗi tuần một lần là rất quan trọng. Còn nhớ bài học trên chiếc khăn ăn số 8 về các buổi trên bít tết chứ? Bạn phải giữ các thanh củi gần với nhau để làm tăng năng lượng đúng đắn, giúp các nhà phân phối của bạn trở nên hiệu quả hơn khi nói chuyện với bạn của họ. Không cần tốn tiền vào các trang thiết bị hội họp. Nhiều nhà hàng có phòng hậu hoặc phòng bên, nơi bạn có thể sử dụng mà không cần phải trả thêm chi phí. Chỉ cần đến nói chuyện với nhà quản lý nhà hàng và giải thích rằng bạn có vài người quen muốn họp mặt hàng tuần tại đây. Bạn bắt đầu lúc 8 giờ tối và mọi người sẽ về hết lúc 9 giờ 30. Bạn sẽ mời bạn bè đến sớm, 6 giờ 30 đến 7 giờ để ăn tối trước buổi họp. Họ không cần chuẩn bị thêm vì khi người nào đến thì sẽ gọi món, và nếu nhân viên phục vụ quá bận rộn thì bạn sẽ giúp họ một tay. Quản lý nhà hàng và hoặc chủ nhà hàng sẽ hài lòng với sự sắp xếp này, và nhân viên phục vụ cũng vậy. Cuối cùng, đừng quên nhắc người của bạn qua cho họ. Sự sắp đặt này cũng chẳng khiến bạn mất mát gì ngoài tiền ăn và tiền boa. Những ai không muốn ăn có thể đến lúc 7 giờ 45. Chúng tôi nhận ra rằng kiểu gặp gỡ này cũng rất thuận tiện cho các nhà phân phối của bạn mời khách đến. Bạn cũng có thể trả tiền ăn hoặc cà phê cho họ. Thực chất chi phí này sẽ được tính vào chi phí chung. Một khi họ đã ký hợp đồng tham gia, họ sẽ tự trả. Nếu bạn mời khách đến dự buổi đào tạo hàng tuần, ngay cả khi họ chưa xem qua bài thuyết trình 20 phút của bạn cũng được. Họ sẽ xem như đây là buổi mà giảng viên đào tạo nhà phân phối cách trình bày. Khi mời ai, hãy nói với họ đó là buổi đào tạo, không phải buổi giới thiệu cơ hội kinh doanh. Họ sẽ nhận ra cơ hội trong quá trình dự buổi đào tạo. Chương 15. Các vấn đề quan trọng và giải đáp. Như tôi đã đề cập trong bài học trên chiếc khăn ăn số 4, doanh nghiệp của bạn giống như một tòa cao ốc đang được xây dựng. Bạn sẽ không thể thấy tòa nhà cho đến khi nó bắt đầu nhô lên, và nó không thể nào nhô lên được nếu bạn không xây dựng một nền móng vững chắc. Trong tiếp thị mạng lưới, bạn cũng không thể thấy thu nhập của mình, bất kỳ thứ gì đáng kể, cho đến khi bạn hoàn thành xong nền móng của mình. Đối với tiếp người không phải là người bán hàng, tôi nói những câu đại loại đại khái như: tôi biết anh chưa muốn tham gia, tôi muốn anh hiểu rằng nếu anh còn nói có, tôi sẽ đào tạo anh, và tôi cũng muốn anh biết rằng nếu tôi nghĩ anh không làm được, tôi đã không nói chuyện này với anh. Câu hỏi bạn có thể hỏi chính mình về vấn đề trên là: tại sao tôi lại mời người đó tham gia nếu tôi không tin họ có thể làm được? Bạn cũng cần nhấn mạnh, một khi bạn tham gia 30 ngày và biết được một phần công việc mà tôi đã làm, bạn sẽ hiểu vì sao tôi lại hưng phấn với ngành nghề này đến vậy. Tôi có bán hàng không? Không, sản phẩm sẽ tự lưu chuyển trong quá trình bạn xây dựng doanh nghiệp hay chia sẻ với bạn bè. Bạn có từng xem một chương trình giới thiệu đồ thủy tinh, đồ dùng nhà bếp, chuông báo động hoặc máy hút bụi chưa?
Đa số mọi người nghĩ đó là bán hàng. Định nghĩa về bán hàng là do 95% những người không bán hàng đề ra, và đó là suy nghĩ của họ về bán hàng. Họ định nghĩa bán hàng là gọi điện thoại cho một người lạ, cố gắng thuyết phục cô ta mua những thứ cô ta không cần, cũng chẳng muốn. Trong tiếp thị mạng lưới, bạn không phải làm điều này. Thứ nhất, bạn nói chuyện với những người bạn biết. Thứ hai, bạn mang đến cho họ những sản phẩm họ cần hoặc muốn. Đây có phải là mô hình kim tự tháp? Không, sự khác biệt giữa tiếp thị mạng lưới và kim tự tháp nằm ở chỗ kim tự tháp là phi pháp. Tiếp thị mạng lưới đã có mặt trên thương trường hơn 50 năm, và nếu nó phi pháp, nó đã bị đóng cửa từ lâu. Khi bạn gặp kiểu từ chối này, trong nhiều trường hợp, tôi tin chắc rằng đó là do họ sợ thất bại. Người mà bạn đang nói chuyện không dám thử chương trình của bạn, nên mới hỏi đó có phải là kim tự tháp hay không. Anh ta nghĩ bằng cách đó, anh ta có thể rũ bỏ được bạn, vì hầu hết các nhà phân phối không trả lời được câu hỏi này. Tôi không đủ tiền để tham gia đâu. Một khi người tham gia tiếp thị mạng lưới trong hầu hết các công ty đều khởi đầu với chi phí ít hơn $100, chỉ trừ khi muốn bỏ cả cuộc đời còn lại làm thuê cho người khác. Nếu không, họ sẽ không thể đứng ngoài sự nghiệp kinh doanh. Định nghĩa thành công của tôi là có được nhiều tiền hơn so với nhu cầu tiêu xài của bạn. Theo ý kiến của tôi, bạn sẽ không bao giờ thành công bằng cách làm việc cho người khác. Vợ chồng tôi sẽ không thích đâu. Đừng để chuyện đó ngăn cản bạn. Trong hầu hết mọi trường hợp, thường chỉ có một người bắt đầu sự nghiệp này. Một khi bắt đầu thành công, người kia sẽ tham gia. Khi chuyện này xảy ra, sự nghiệp của bạn thật sự cất cánh. Trong tiếp thị mạng lưới, khi cả hai vợ chồng cùng tham gia, đó không phải là 1+1=2, mà là 1+1 bằng nhiều hơn. Bạn có sức mạnh hợp lực rất to lớn. Được bảo trợ trực tiếp từ một công ty có phải là một lợi thế? Không, thật ra tôi cho rằng đây còn là một điều bất lợi. Có càng nhiều nhà phân phối đứng giữa bạn và công ty càng tốt. Mỗi người trong tuyến trên của bạn đều có thể giúp đỡ hoặc hỗ trợ các hoạt động của bạn. Khi bạn được bảo trợ bởi chính công ty, bạn chỉ có một mình. Tôi nên đào sâu bao nhiêu tầng? Càng sâu càng tốt. Nhiều nhà phân phối không tích cực hoạt động với các tầng không mang lại thu nhập cho họ. Tôi nghĩ đây là một sai lầm. Còn nhớ bài học trên chiếc khăn ăn số 9, khi làm việc với các tầng nằm bên dưới tầng trả thưởng của mình, bạn đang thúc đẩy các nhà phân phối phía trên họ hoạt động mạnh hơn. Tôi nên chọn công ty tiếp thị mạng lưới như thế nào? Trước khi bạn đọc cuốn sách này, có thể bạn đã thuộc về một công ty nào đó rồi. Thật ra, hầu hết người ta không chọn công ty đầu tiên họ biết. Một người nào đó mà họ biết, người đã tham gia một công ty, đã chọn họ. Tôi có thể tham gia với nhiều hơn một công ty không? Để trả lời câu hỏi này chính xác, tôi cần chia các công ty tiếp thị mạng lưới thành hai nhóm. Một, các chương trình đòi hỏi sự nỗ lực lớn, có sự tách nhánh và một số yêu cầu tối thiểu. Hai, các loại thư đặt hàng qua đường bưu điện và các loại hình không tách nhánh, đơn cấp. Nhiều người không thể cáng đáng nổi nhiều hơn một chương trình đòi hỏi sự nỗ lực lớn. Bạn có thể tham gia loại hình thứ hai bao nhiêu cũng được, miễn là bạn hiểu rằng chúng hỗ trợ chương trình chính của bạn. Một câu ngạn ngữ nói rằng nếu bạn bỏ vào lò nhiều cục sắt, chỉ cần một cục nóng là bạn sẽ không cần các cục sắt còn lại. Phần lớn các nhà phân phối tham gia một chương trình đòi hỏi sự nỗ lực lớn sẽ bị hấp dẫn bởi chương trình này và dành thời gian đầu tư cho chương trình nào hữu ích nhất đối với họ. Tôi không có thời gian. Có 4 tiêu chí để tuyển dụng và bảo trợ. 1. Các mối quan hệ. 2. Thời gian. 3. Năng lực. 4. Kiến thức. Nếu người đó nói họ không có thời gian, tôi chỉ nói ngắn gọn với họ như sau. Tôi không yêu cầu anh phải có thời gian. Anh có các mối quan hệ. Hãy mang ý tưởng tiếp thị mạng lưới nói với họ và dẫn họ đến gặp tôi. Nói cách khác, chúng ta sẽ sử dụng mối quan hệ của anh, thời gian của tôi, năng lực của tôi và kiến thức của tôi. Anh mất 2 phút, tôi mất 2 tiếng đồng hồ. Tuyển dụng và bảo trợ khác nhau như thế nào? Tuyển dụng là bạn mời người đã có kinh nghiệm vào doanh nghiệp tiếp thị mạng lưới của bạn. Bảo trợ là mời người mới tham gia tiếp thị mạng lưới và bạn cam kết đào tạo người đó trong điều kiện vận hành của ngành kinh doanh này. Bạn có thể xây dựng nhanh bằng việc tuyển dụng, nhưng bạn có thể xây dựng chắc chắn bằng việc bảo trợ. Cuộc thi ý tưởng, người của bạn tham gia thi bằng việc bảo trợ một người chưa từng tham gia tiếp thị mạng lưới. Người đó ký cam kết đây là công ty đầu tiên họ tham gia. Bạn có thể thi bao nhiêu lần tùy ý. Khi người mới đạt các thành tích khác nhau thì người đào tạo cũng nhận được phần thưởng và danh hiệu.
Người bảo trợ của tôi không giúp đỡ tôi phải làm gì? Hãy đi tìm tuyến trên cho đến khi nào tìm thấy người có thể hỗ trợ bạn. Rốt cuộc, nếu không tích cực thì người bảo trợ của bạn cũng đã từ bỏ rồi, và bạn sẽ được gán lên tuyến trên, người sẽ giúp đỡ bạn. Các buổi đi ăn chung quan trọng như thế nào? Bất cứ khi nào bạn làm điều gì đó tích cực để các nhà phân phối của bạn có dịp gặp gỡ nhau, thì bạn đã tạo nên năng lượng. Có một nơi cách chỗ tôi ở khoảng 2 giờ đi xe. Tôi biết 5 người ở đó. Tôi nên bảo trợ cả 5 người đó dưới tôi, hay bảo trợ một người dưới tôi và đặt những người kia dưới anh ta? Bạn đừng bao giờ đặt ai bên dưới ai cả, trừ khi bạn đã gắn kết hai người đó lại với nhau và cả hai đồng hưởng lợi, cùng được hỗ trợ từ mối quan hệ đó. Tôi sẽ bảo trợ người giỏi nhất trước. Sau đó tôi sẽ tổ chức các buổi chiên bít tết để giới thiệu 4 người kia với người đầu tiên này. Nếu họ hợp nhau thì tốt, nếu không, dù sao bạn cũng phải giải quyết vấn đề này, và khi đó bạn có thể tự mình bảo trợ họ. Công ty của tôi không cho phép tôi tham gia một công ty khác. Điều thú vị là một số công ty có thái độ này. Họ tuyển dụng người từ công ty khác, nhưng họ kiên quyết từ chối nếu người khác cố gắng làm điều này đối với họ. Một số công ty giống vậy cũng nói, hãy đến với chúng tôi để tìm kiếm tự do cho riêng bạn. Thế mà, ngay khi bạn tham gia, họ trở thành những người muốn sở hữu bạn. Tôi đã từng phá sản trong tiếp thị mạng lưới. Công ty tôi từng tham gia cũng nói những điều tương tự như trong chương 11. Điều này cũng giống như bạn đến một thành phố, vào một nhà hàng dùng bữa chẳng ngon lành gì. Sau đó bạn cho rằng tất cả các nhà hàng trong thành phố này đều dở tệ. Hãy nhớ, bạn không thể thất bại trong ngành tiếp thị mạng lưới. Bạn chỉ có thể từ bỏ. Nếu công ty bạn tham gia bị phá sản, hãy tìm công ty khác. Đừng bao giờ từ bỏ. Trên bia mộ của mình, hãy tưởng tượng bạn khắc lên 2 dòng mộ chí như sau. Hãy điền tên mình vào chỗ A, chỗ trống A, nơi đây yên nghỉ, chấm chấm chấm, người đã một lần khởi nghiệp và từ bỏ. Hoặc B, nơi đây yên nghỉ, chấm chấm chấm, người đã một lần thất bại nhưng chưa bao giờ từ bỏ. Khi nào tôi nên bỏ công việc hiện tại? Nhiều nhà phân phối nôn nóng làm toàn thời gian quá sớm. Đây là sai lầm lớn, nó tạo áp lực kiếm tiền quá lớn. Ngay lúc này, việc xây dựng nền móng sẽ trở nên rất khó khăn trong bối cảnh cơm áo gạo tiền cứ liên tục thúc ép. Bạn không nên bỏ công việc cho đến lúc tích lũy được nguồn dự trữ và đã có thu nhập từ tiếp thị mạng lưới tối thiểu gấp 2 lần công việc hiện tại. Hãy nhớ, tiền thưởng chỉ được trả mỗi tháng một lần. Đối với phần lớn các công ty, bạn có thể biểu thị sự khác nhau giữa việc bán hàng và bảo trợ nhiều của A so với việc đào tạo sâu cho một vài nhà phân phối nghiêm túc, 5 người mỗi lần của B. Nhà phân phối bán hàng và bảo trợ nhiều được biểu thị bằng đường A. Nhà phân phối làm việc với một số nhà phân phối nghiêm túc được biểu thị bằng đường B. Hãy hỏi nhà phân phối của bạn họ muốn làm đường nào. Khi họ chọn B, hãy hỏi họ, anh có hiểu rằng để theo được đường B, những tháng đầu anh sẽ không kiếm được nhiều tiền. Một lần nữa, bạn đang lập trình tư duy 6 tháng cho họ. Chương 16. Vì sao 90% dân số nên tham gia tiếp thị mạng lưới? 90% dân số nên tham gia tiếp thị mạng lưới. Khi hiểu được bài học tiếp theo, bạn sẽ hiểu vì sao. Ở phần lớn các quốc gia, trò chơi thông thường là chúng ta làm việc cho đến tuổi nghỉ hưu và cố tích góp đủ tiền để sống một cách thoải mái đến lúc chết. Sống bằng bảo hiểm xã hội không được xem là sống thoải mái. Khi bạn sống trong căn nhà mơ ước của mình, không phải trả tiền góp mua nhà, lái chiếc xe mơ ước của mình, không phải trả tiền góp mua xe, khi tất cả các khoản nợ đã được thanh toán và bạn không phải trả hóa đơn điện thoại. Nói cách khác, bạn không còn nợ hóa đơn nào. Khi bạn có điều kiện sống như vậy và nhận được 10.000 đô la vào tài khoản mỗi tháng mà không cần quan tâm sáng hôm đó bạn có phải rời khỏi giường hay không, thì bạn đã có cuộc sống tốt hơn hầu hết các triệu phú đô la. Đối với nhiều người, để có được 10.000 đô la tiền lãi mỗi tháng, họ phải gửi vào ngân hàng ít nhất 2.400.000 đô la với lãi suất tiền gửi 5%. Hãy xem bảng 1 ở cuối chương này.
bạn sẽ thấy mình cần gửi ngân hàng bao nhiêu tiền và sẽ được tiền lãi là bao nhiêu tùy theo lãi suất. Hãy chọn ra số tiền lãi bạn muốn nhận và tính xem bạn nên tích lũy bao nhiêu để có được số tiền lãi đó. Hãy nhớ, trước khi tính tiền tích lũy, hãy trừ vào các khoản thuế, tiền mua nhà, tiền mua xe và các hóa đơn. Thực sự, bạn còn lại bao nhiêu cho khoản tiết kiệm? Chúng ta biết rằng 2.400.000 đô la sẽ cho ta tiền lãi là 10.000 đô la, chia đôi với 1.200.000 đô la, ta có tiền lãi là 5.000 đô la. Có bao nhiêu người sẽ gom góp đủ 1.200.000 đô la hay 2.400.000 đô la trước khi nghỉ hưu? Một người làm tiếp thị mạng lưới có thể trong từ 2 đến 5 năm có được một việc làm bán thời gian với thu nhập từ 5.000 đến 10.000 đô la mỗi tháng. Khoản tiền này cũng được tiêu tương đương với khoản tiền lãi 5% của 1.200.000 đô la hay 2.400.000 đô la. Ví dụ trên là những gì bạn có thể làm với khoản tiền còn lại của mình sau khi không còn nợ hóa đơn nào. Hãy xem các tháng đầu của năm đầu tiên, bạn cần có 48.000 đô la để được nhận tiền lãi là 200 đô la mỗi tháng. Giả định lãi suất tiền gửi là 5%. Bạn biết bao nhiêu người trong 3 tháng có thể tiết kiệm được 48.000 đô la? Hầu hết ai trong hệ thống này sau 3 tháng đầu xây dựng tổ chức đều có thể kiếm được 200 đô la mỗi tháng. Hãy xem biểu đồ dưới đây. Thu nhập hàng tháng, tiền gửi ngân hàng để lấy lãi 3.000 đô la, chỉ thu nhập hàng tháng là 12,5 đô la, 6.000 đô la thì sẽ có thu nhập là 25 đô la, 12.000 đô la có thu nhập là 50 đô la, 24.000 đô la có thu nhập là 100 đô la, và 48.000 đô la có thu nhập là 200.000 đô la. 200 đô la. Bạn biết bao nhiêu người có thể tiết kiệm được từ 3.000 đến 6.000 đô la mỗi tháng? Hầu hết mọi người đều nói không biết ai. Bạn biết bao nhiêu người có thể bảo trợ một người bạn mỗi tháng? Hãy nhớ là bạn chỉ mất 45 giây nói chuyện, sau đó cho họ mượn cuốn sách này để đọc 4 bài học trên chiếc khăn ăn đầu tiên. Sau đó dẫn họ đến gặp người bảo trợ của bạn. Cũng có thể thay thế bằng một cuộc gọi 3 người. Mỗi người tham gia chương trình này đều có thể bảo trợ một người bạn mỗi tháng và huấn luyện người đó cách làm tương tự. Đây chẳng phải là điều thú vị sao? Lưu ý, nếu bạn chỉ bảo trợ một người trong tháng đó và huấn luyện người đó làm tương tự, tổ chức của bạn sẽ giống như sau. Ở tháng thứ nhất, số người trong tổ chức của bạn là 2 người. Tháng thứ hai, số người trong tổ chức của bạn là 4 người. Tháng thứ ba là số người tổ chức của bạn có trong tổ chức của bạn là 8. Tháng thứ tư, số người có trong tổ chức của bạn là 16. Tháng thứ 5 là 32. Tháng thứ 6 là 64. Tháng thứ 7 là 128. Tháng thứ 8 là 256. Tháng thứ 9 là 512. Tháng thứ 10 là 1024. Tháng thứ 11 là 2048. Tháng thứ 12 là 4096. Thế nếu bạn chỉ làm điều này trong ngày một lần trong năm và huấn luyện người của bạn cũng làm tương tự, bạn cuối cùng cũng có thể được tự do về tài chính sau 12 năm. Có bao nhiêu người muốn nghỉ hưu sau 12 năm? Nếu một lần mỗi tháng thì sau 1 năm bạn đã làm được chuyện đó rồi. Tiếp thị mạng lưới không phải là trò chơi các con số như trong bán hàng. Một nhân viên kinh doanh làm việc cho một giám đốc kinh doanh. Nhưng tiếp thị mạng lưới thì ngược lại. Khi bạn bảo trợ một người, bạn phải làm việc cho họ. Bạn phải lựa chọn người mà mình sẽ cùng làm việc. Những việc bạn thực sự cần làm để thành công trong tiếp thị mạng lưới có thể nói gọn trong 2 câu. 1. Kết bạn nếu bạn không có bạn. 2. Gặp gỡ bạn bè của họ. Bảng số 1. Bạn có sự đảm bảo khi nghỉ hưu hay không? Bạn có biết mình cần gửi ngân hàng bao nhiêu tiền để nhận được khoản tiền lãi bạn muốn nghỉ hưu không? Làm chủ cuộc đời có nghĩa là bạn được làm những gì mình muốn mà không quan tâm đến giá tiền phải trả. Bảng dưới đây tổng hợp phần trăm tiền lời được trả bởi các thể chế tài chính và khoản tiền bạn cần đầu tư để tạo ra tiền lãi cần thiết cho các nhu cầu của mình. Hãy xác định khoản tiền bạn cần và lãi suất hiện hành các thể chế tài chính đang áp dụng và xem thử bạn cần tiết kiệm bao nhiêu cho tuổi nghỉ hưu của mình. Chúng tôi có hệ thống mà ở đó bạn chỉ cần đi học vài giờ mỗi tuần để học cách vận hành, tham gia và đảm bảo an toàn tài chính ở bất kể mức độ nào
mà bạn muốn đạt được. Chúng tôi biết nếu bạn học cách vận hành hệ thống của chúng tôi, bạn có thể được tự do tài chính trong vòng 1 đến 3 năm với mức thu nhập trên 50.000 đô la mỗi năm. Bao nhiêu sinh viên vay nợ để đi học nhằm kiếm một công việc tốt, tuy nhiên lại không thể tự do về tài chính trong 1 đến 3 năm sau khi ra trường với mức thu nhập 50.000 đô la mỗi năm. Cá nhân tôi không biết công việc nào ngoại trừ một công việc kinh doanh tại nhà có thể cho bạn cơ hội như vậy. Nếu bạn muốn nắm bắt cơ hội làm chủ cuộc đời, hãy liên hệ với người cho bạn mượn cuốn sách này. Chương 17: Tầm nhìn về phong cách sống và sự lãnh đạo. Chúng tôi đã đi khắp thế giới 28 năm. Chúng tôi là những nhà đào tạo phong cách sống và chúng tôi huấn luyện người khác cách có được một cuộc sống chất lượng hơn thông qua việc xây dựng một tổ chức tiếp thị mạng lưới. Chúng tôi thực sự yêu thích những công việc mình làm. Và đó là vì một khi bạn thành công trong tiếp thị mạng lưới, bạn khỏe mạnh và hạnh phúc. Bản chất của vấn đề là trong ngành kinh doanh này, bạn không phải làm việc cật lực để kiếm sống. Bạn làm việc một cách thông minh vì một phong cách sống. Đã đến lúc bạn khởi đầu một cuộc sống tốt hơn cho chính mình và gia đình của mình. Đã đến lúc bạn vứt bỏ những căng thẳng trong cuộc sống. Đã đến lúc làm điều gì đó mới mẻ. Nếu bạn không biết mình muốn gì và không biết phải đi về đâu, bạn sẽ lạc lối và chắc chắn bạn sẽ không sống cuộc sống mình mơ ước. Đã đến lúc phải thay đổi và tiếp thị mạng lưới có thể giúp bạn tạo nên sự thay đổi đó. Bất cứ điều gì bạn muốn từ cuộc sống, bất cứ điều gì bạn muốn cống hiến cho cuộc sống, tiếp thị mạng lưới đều sẽ cho bạn cơ hội. Và để thành công, điều đầu tiên bạn cần làm là phải có ước mơ. Điều này rất quan trọng. Nói cách khác, bạn muốn gì? Bạn thật sự khao khát điều gì trong cuộc sống? Bạn muốn có sức khỏe tốt, năng lượng dồi dào, hay bạn muốn thu nhập dư giả để không phải lo lắng về các hóa đơn? Có thể bạn muốn thoải mái đầu óc, hoặc một tình yêu, một kỳ nghỉ, một ngôi nhà, một chiếc xe thể thao thì sao? Có thể bạn có một đại nghiệp quan trọng hoặc một khoản từ thiện cần thời gian mà quên quỹ. Có thể bạn cần dành nhiều thời gian đi nhà thờ hoặc tập trung nhiều hơn trong công việc bảo vệ môi trường. Bạn có thể cần nhiều thời gian và tiền bạc hơn nữa vì nhiều lý do. Bất kể mong muốn của bạn là gì, nếu bạn muốn những điều này, bạn có cơ hội thực hiện được. Thành công có thể đến trong cuộc đời của bạn. Ngày hôm nay bạn đã có một lựa chọn. Cái bạn cần là một tầm nhìn. Một khi bạn biết mình có thể lựa chọn, không gì có thể ngăn cản bạn. Tôi đề nghị dựa ra một tấm hình thể hiện điều bạn muốn. Một tấm hình thật sự, dán nó vào nơi nào đó bạn có thể nhìn thấy. Nó sẽ giúp bạn hiện thực hóa ước mơ của mình và tấm hình đó luôn treo lơ lửng trong đầu bạn. Tôi phải nói rằng bất kỳ tấm hình nào mà chúng tôi dán lên cửa, tủ lạnh đều đã thành hiện thực. Các giấc mơ đều có thể thực hiện được sớm hơn bạn nghĩ. Điều đó giống như một phép màu. Tầm nhìn của bạn đưa bạn đến thành công. Những điều đó có thể xảy ra rất tuyệt diệu. Và hãy luôn ghi nhớ, sau khi bạn đạt được một ước mơ, hãy chuyển sang ước mơ kế tiếp. Các ước mơ của bạn sẽ lần lượt thành hiện thực nếu bạn tiếp tục lựa chọn cuộc sống bạn mơ ước. Tại sao lại phải tiếp thị mạng lưới? Tôi nghĩ rằng mọi người nên tham gia tiếp thị mạng lưới. Đó là giấc mơ và mục tiêu của tôi, dẫn dắt tất cả những người có tinh thần khởi nghiệp vào tiếp thị mạng lưới. Tất cả những gì họ cần là hiểu biết và tin tưởng. Đã có rất nhiều người tham gia và đã xây dựng những sự nghiệp to lớn. Tôi biết rất nhiều người như vậy. Trong tiếp thị mạng lưới, bạn không có một ông sếp. Bạn là sếp của chính mình. Bạn làm việc cho chính mình. Đó là lý do bạn cần tính kỷ luật. Bạn phải biết tự tạo động lực. Sau bao nhiêu năm đi khắp nơi trên thế giới, tôi đã phát hiện ra rằng con người muốn hai thứ quan trọng khi thiết lập một sự nghiệp tại nhà. Một, họ muốn tiền vào túi càng sớm càng tốt để có cuộc sống tốt đẹp hơn. Và hai, họ muốn một cơ hội vui vẻ. Có quá nhiều người làm những công việc đau khổ và nhiều người khác thì không có nổi một việc làm. Một điều cần nhớ là với tiếp thị mạng lưới, bạn có thể có một cuộc sống tốt và làm việc vui vẻ. Bạn có thể bắt đầu bằng cách làm việc bán thời gian rồi phát triển dần lên. Có 6 lĩnh vực quan trọng trong đời bạn, đó là: 1. Tâm linh, 2. Gia đình, 3. Công việc, 4. Xã hội, 5. Tài chính, 6. Thân thể. Tất cả các lĩnh vực này kết hợp lại với nhau để giúp cho bạn được khỏe mạnh, hạnh phúc. Và bạn có thể là người lãnh đạo trong mỗi lĩnh vực đó của cuộc sống, đồng thời có thể thật sự đạt được sự cân bằng giữa các lĩnh vực này. Với tiếp thị mạng lưới, bạn có thể sống một cuộc đời mơ ước và sống rất vui vẻ, rồi bạn sẽ yêu nó. Ngày hôm nay bạn có quyền lựa chọn. Đã đến lúc nên tạo ra cơ hội. Hãy nhớ, thái độ và hành động của bạn
có ý nghĩa hơn những lời bạn nói. Thái độ của bạn đi trước và thành công theo sau. Vậy cần có thái độ như thế nào? Một thái độ tích cực trong mọi trường hợp, cùng niềm đam mê đối với những ước mơ của mình và những điều cần để biến ước mơ thành hiện thực. Thêm vào đó, bạn cần phát triển những tính tốt của mình. Trong kinh doanh theo mạng lưới, bạn không làm việc một mình, bạn tạo ra đội nhóm, họ làm việc với bạn và bạn dẫn dắt họ cùng đi trên con đường thành công. 7 bước để trở thành một nhà lãnh đạo xuất sắc. 1. Hãy tham gia tích cực. Bạn bảo trợ một người vào công ty của mình, rồi bạn giúp người đó bảo trợ bạn của họ, và cứ thế tiếp tục. Bạn huấn luyện và chăm sóc đội nhóm của mình để đạt thành công. Bạn chia sẻ một hệ thống đã được kiểm chứng để họ cũng thành công. Bằng cách này, họ có thể nhân đôi kết quả, phát triển nhanh chóng và mạnh mẽ. Bạn là hình mẫu và đội nhóm của bạn sẽ đi theo. Tất nhiên, bạn phải đi từng bước một và đôi lúc phải đi chững. Đôi lúc bạn không tránh khỏi vấp ngã, nhưng bạn sẽ lại đứng lên rút kinh nghiệm từ sai lầm và tiếp tục đi. Bạn là một lãnh đạo không bao giờ bỏ cuộc. Đội nhóm của bạn sẽ nhanh chóng nhân lên và phát triển ngày càng nhanh, ngày càng mạnh. Bạn sẽ thực sự bắt đầu những tháng ngày vui vẻ, giúp đỡ người khác và kiếm tiền cho chính mình. Tôi thích sự so sánh giữa tiếp thị mạng lưới và làm bắp nổ. Bất kể bạn rang bắp ở trong nồi hay trong lò vi ba, trước hết bạn phải tạo ra sức nóng đã. Trong tiếp thị mạng lưới, sức nóng được tạo ra khi mọi người có tầm nhìn và có khát khao đối với việc họ đang làm. Một khi cái nồi được cái túi bắt đầu nóng, bắp bắt đầu nổ to. Lúc đầu chúng chỉ nổ lách tách vài hạt, sau đó thì nổ như điên, làm đầy túi, đầy nồi và tràn ra ngoài. Tiếp thị mạng lưới cũng giống vậy. Lúc đầu nó khởi động rất chậm, bạn kiếm không được nhiều tiền và không giúp đỡ được nhiều người. Nhưng rồi sau đó đột nhiên nó cất cánh, và những con người bình thường cũng làm nó cất cánh. Cuộc sống của bạn sẽ dâng tràn. Hãy duy trì cuộc sống đó. Tôi đã nhiều lần chứng kiến người ta bỏ cuộc trước khi công việc tiến triển. Đó là lý do việc hiểu về tiếp thị mạng lưới là điều quan trọng. Và điều tối quan trọng là bạn phải có công cụ cần thiết để thành công. 2. Có thái độ của người lãnh đạo. Bạn phải có tầm nhìn và tiêu điểm để mong muốn là một lãnh đạo. Trong tiếp thị mạng lưới, giúp người khác thành công là mối quan tâm và trách nhiệm hàng đầu của bạn. Bạn cần học cách rèn luyện, trưởng thành, phát triển thành một cá nhân, biết quan tâm đến người khác và làm việc hiệu quả. Việc lập mạng lưới chính là một công việc liên quan đến mối quan hệ. Chúng ta sẽ thay đổi cuộc sống của người khác, từng người một. Có một điều rất hay là với những gì học được trong môi trường tiếp thị mạng lưới, bạn có thể áp dụng trong các lĩnh vực khác của cuộc sống. 3. Làm việc có tổ chức. Khi làm việc có tổ chức, bạn không những có thể dẫn dắt chính mình mà còn có thể dẫn dắt người khác. Hãy tổng vệ sinh xe cộ, văn phòng, hộc tủ, ngăn kéo, bàn làm việc, gara, giỏ sách, ví tiền, con cái, nhà cửa và sân vườn. Khi bạn có tổ chức, bạn cảm thấy chính mình và môi trường xung quanh mình tốt hơn. Khi bạn cảm thấy mình tốt hơn, bạn mới có thể giúp người khác cảm thấy tốt hơn và sống tốt hơn. Hãy nhớ, với tư cách một người lãnh đạo, bạn là một hình mẫu. Bạn nêu gương. Bạn không thể dạy người khác điều bạn không biết hoặc không thể làm được. Bạn phải biết mình đang làm gì. 4. Linh động. Mọi việc luôn luôn thay đổi, đúng không? Học hỏi điều mới mẻ là chuyện nên làm và rất vui. Và nếu có một thái độ tích cực, bạn dễ dàng linh động. Một người lãnh đạo luôn luôn thích nghi và đối mặt với các thay đổi. Bạn luôn phải điều chỉnh mình trong các tình huống, hoàn cảnh và điều kiện khác nhau. Tất nhiên, bạn vẫn luôn tập trung vào mục tiêu, kiên định với mục đích và tầm nhìn vào tương lai. Nếu linh động, sẽ có rất nhiều cách để bạn đạt được mục tiêu của mình. Hãy nhớ, cuộc sống là một hành trình, không phải là đích đến. 5. Giao tiếp, giao tiếp, giao tiếp. Người biết nói là người biết nghe. Tôi phát hiện ra rằng thiếu kỹ năng giao tiếp là một vấn đề rất lớn trong mọi lĩnh vực của cuộc sống. Là một người lãnh đạo, việc bạn giữ liên lạc với gia đình gồm các thành viên trong nhóm là điều rất quan trọng. Là một người lãnh đạo, bạn hướng dẫn họ đi đúng đường và truyền cảm hứng để họ tiếp tục đi tới từng bước một. Là một người lãnh đạo, bạn giúp họ biết được họ muốn gì. Nhiều người không biết mục đích của mình là gì, họ cứ lững lờ trôi. Đó là lúc cần đến giao tiếp. Hãy bắt đầu bằng các câu hỏi. Hãy bắt đầu huấn luyện họ. Hãy bắt đầu chia sẻ. 6. Quản lý thời gian hiệu quả.
Thời gian không chờ đợi ai. Danh sách dưới đây gồm một số kỹ năng bạn cần rèn luyện để giúp bạn tận dụng thời gian hiệu quả. Chọn thứ tự ưu tiên. Đa nhiệm, luôn đúng giờ hoặc sớm hơn. Giao việc. Khi gia đình mạng lưới của bạn bắt đầu lớn mạnh, thời gian của bạn càng trở nên quý giá hơn. Thời gian là nguồn tài nguyên quan trọng nhất mà bạn có, nên hãy sử dụng nó thật tốt và tận dụng từng phút một. 7. Truyền cảm hứng để người khác hành động. Nếu một người thật sự muốn thứ gì đó, họ vẫn chưa có được, họ chỉ cần lập một kế hoạch. Hãy giúp nhà phân phối của bạn viết ra một thông điệp nhiệm vụ. Thông điệp này là về mục đích và mục tiêu trong đời của anh ấy hoặc cô ấy. Thông điệp của chúng tôi là giúp đỡ càng nhiều người càng tốt và có một cuộc sống tốt hơn thông qua tiếp thị mạng lưới. Cơ hội của bạn là đây, hãy tận dụng nó. Tham gia vào kinh doanh theo mạng lưới là một cách sống vui và thú vị nhất trên đời. Đây là thế giới của chúng tôi và cũng là thế giới của bạn. Cánh cửa luôn rộng mở, bất cứ nơi nào chúng tôi đến, chúng tôi đều có thể đi thăm đồng đội, thăm gia đình. Tuyệt vời biết bao khi bạn bè của ta có mặt ở mọi nơi ta đến. Và điều tốt nhất vẫn là bạn cũng có thể làm được điều này. Để làm một nhà lãnh đạo trong ngành kinh doanh theo mạng lưới, tất cả những việc bạn cần làm là đào tạo gia đình gồm các nhà phân phối của bạn đạt đến thành công, và bạn dễ dàng làm được điều này. Nó đơn giản là vui vẻ, ai cũng có thể làm được. Lý do nó đơn giản là vì đã có các công cụ làm tất cả các việc đào tạo và dạy dỗ cho bạn. Tất cả những gì bạn cần biết là hệ thống của chúng tôi chia sẻ với bạn trong cuốn sách này. Hãy đi từ đầu đến cuối hệ thống và dẫn dắt người khác đi cùng với mình. Mọi thứ bạn cần đã có sẵn. Bạn có thể là nhà lãnh đạo trong mọi lĩnh vực của cuộc sống. Nếu bạn đủ quan tâm đến người khác, con người trọn vẹn của bạn sẽ được thể hiện và người khác sẽ đi theo. Vì trong tiếp thị mạng lưới, bạn có thể sống cuộc đời mơ ước của mình. Đây chính là lúc bắt đầu. Chương 18. Hãy để các công cụ lên tiếng. Đây là một chương đặc biệt được tổng hợp với những chương trình đào tạo của Don Filla về việc sử dụng các công cụ hỗ trợ công việc của bạn. Chúng tôi trình bày điều đó ở đây vì chúng tôi cảm thấy rằng nó có thể hỗ trợ bạn thêm. Hãy khởi động sự nghiệp ngay hôm nay. Hơn 30 năm đi khắp nơi đã cho chúng tôi thấy hệ thống có thể sao chép đã thật sự làm thay đổi cuộc sống của người khác như thế nào. Nếu bạn nhận ra rằng một người mới hoàn toàn cũng có thể thu thập đủ thông tin trong khoảng 10 phút để có thể bắt đầu bảo trợ và xây dựng một doanh nghiệp, thì hệ thống của chúng ta đúng là vô giá. Hệ thống đơn giản đến mức bất kỳ ai cũng có thể xây dựng cho mình một doanh nghiệp tiếp thị mạng lưới nếu muốn. Điều này được chúng tôi viết rõ trong cuốn sách tên là Hệ thống, nhưng chúng tôi quyết định đưa chương này vào đây để trao cho các bạn cách khởi động mà chúng tôi đã đề cập ở trên. Chúng ta biết rằng chỉ có 5% dân số thế giới sinh ra đã là người bán hàng. Do đó, 95% còn lại không phải tiếp người bán hàng, và họ nghĩ những người bán hàng sẽ cố dẫn dụ ai đó mua thứ gì đó mà họ chẳng thật sự cần hoặc muốn. Dù sao, Nancy và tôi đã làm giàu trong ngành tiếp thị mạng lưới nhờ làm việc với những người không thuộc tiếp bán hàng. Có 2 nguyên nhân sau đây. 1. Có nhiều người thuộc nhóm này để nói chuyện hơn. 2. Không cần cạnh tranh gì cả. Không may là 90% người tham gia tiếp thị mạng lưới lại nghĩ họ nên tìm những ai thuộc tiếp bán hàng. Những người thuộc dạng này hay thay đổi và cơ hội. Ngay khi người khác cho họ một thương vụ có vẻ thơm tho, bạn liền mất họ. Điều quan trọng bạn phải nhận ra là những người trong tiếp thị mạng lưới đi tìm những người thuộc tiếp bán hàng là vì họ không hiểu bản chất của ngành kinh doanh này. Lịch sử đã cho thấy rằng những người bán hàng có ít cơ hội thành công nhất trong ngành kinh doanh này. Thật mỉa mai khi người ta bỏ phần lớn thời gian đi tìm kiếm những người vào doanh nghiệp của mình, trong khi những người đó lại có ít cơ hội thành công nhất. Nhưng mặt khác, nếu bạn thuộc tiếp người bán hàng, bạn đã đến đúng chỗ. Một người bán hàng có thể thành công rực rỡ trong tiếp thị mạng lưới với một điều kiện. Họ phải sẵn sàng học để biết ngành kinh doanh theo mạng lưới thực sự vận hành như thế nào. Hầu hết những người bán hàng không biết và không hiểu về tiếp thị mạng lưới. Đây là ngành liên quan đến sự sao chép. Những người bán hàng thường được các giám đốc kinh doanh tuyển dụng để bán hàng cho họ. Nếu bạn chỉ tuyển dụng một người bán hàng, anh ta sẽ nghĩ rằng mình có thể ra ngoài tìm người và bán hàng. Với tư tưởng như vậy, anh ta không bao giờ có thể thành công trong tiếp thị mạng lưới, vì chúng ta không thể tuyển dụng người khác. Chúng ta bảo trợ
Vì chúng ta không tuyển dụng người khác, chúng ta bảo trợ họ. Hãy lưu ý sự khác biệt. Bảo trợ có nghĩa là chúng ta làm việc cho họ. Khi bạn bảo trợ một người, bạn gặp bạn bè của họ, huấn luyện họ cách bảo trợ người khác, và sau đó họ đi làm việc cho những người họ vừa bảo trợ, cũng giống như bạn đã làm việc cho họ trong quá trình bảo trợ. Tài sản lớn nhất mà một người thuộc tiếp bán hàng có được so với những người khác là khả năng gọi điện thoại hẹn gặp người lạ. Cũng chính tài sản này khiến cho họ không thể thành công trong tiếp thị mạng lưới. Vì hẹn người quá dễ dàng nên họ cứ việc đi lòng vòng liên tục mời người khác đăng ký tham gia. Họ không dành cho ai đủ thời gian để có thể giúp đỡ người đó thật sự bắt đầu xây dựng công việc kinh doanh này, trong khi như thế mới là bảo trợ. Chúng tôi đã thấy có những người bán hàng tham gia vào ngành kinh doanh này và bảo trợ 100 người. Sau 6 tháng, họ chỉ mới đào sâu được 1 hoặc 2 tầng ở vài nơi. Họ vẫn chưa sao chép chính mình để rồi từ bỏ hoặc chuyển sang một cơ hội khác. Cách biết được liệu bạn đã có bản sao của chính mình trong ngành kinh doanh này là khi người mà bạn bảo trợ đã có 3 tầng sâu. Nếu bạn giơ tay lên và giả sử bạn là ngón tay cái, ngón tay đầu tiên là người đầu tiên bạn bảo trợ. Nếu bạn có thể trao cho 3 ngón tay còn lại, mỗi ngón tay một danh phận, thì bạn đã có 3 tầng sâu. Chỉ khi nào đạt được điều này, bạn mới xem như đã sao chép được chính mình sang người đầu tiên bạn bảo trợ. Và thật ra nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy mình thực sự có 4 tầng sâu. Người không thuộc tiếp bán hàng không tự tin gọi điện hẹn gặp người lạ, cho nên họ bảo trợ bạn bè và giúp bạn bè bảo trợ bạn bè. Quá trình này chậm hơn, nhưng nó có xung lượng mạnh hơn, vì trò chơi sao chép được thực hiện một cách thành công. Những người thuộc tiếp bán hàng luôn chơi trò chơi mà chúng ta gọi là cộng xong rồi trừ, còn chúng ta lại muốn chơi trò nhân lên trong ngành kinh doanh này. Thực ra bạn có thể miêu tả công việc này trong 2 câu đơn giản: bạn kết bạn và gặp gỡ bạn bè của họ. Bạn kết bạn và gặp gỡ bạn bè của họ. Như đã được đề cập, đối với tiếp người không bán hàng, việc gọi điện thoại cho hết người này đến người khác là rất khó. Cho nên nếu bạn làm giống như chúng tôi hướng dẫn, bạn sẽ không phải lo lắng về các mối quan hệ. Khi bạn bảo trợ một người nào đó, anh ta sẽ quen một số người mà bạn không quen, và tất cả những gì bạn cần làm là truyền cho anh ta biết điều bạn biết. Hãy học cách nói chuyện với những người mình biết. Sử dụng các công cụ để chúng nói thay bạn. Khi thời cơ chín mùi, anh ta sẽ giới thiệu những người quen cho bạn. Trong những năm làm tiếp thị mạng lưới, chúng tôi có sản phẩm về sức khỏe. Tuy nhiên, chúng tôi không bao giờ nghĩ mình là người đi bán các sản phẩm chăm sóc sức khỏe. Lý do là không cần biết sản phẩm của bạn tốt như thế nào. Nếu nghĩ rằng mình đang đi bán sản phẩm chăm sóc sức khỏe thì bạn sẽ gặp rắc rối đấy. Chỉ 15% dân số đang bị bệnh hoặc bị thương hoặc có vấn đề về sức khỏe. Chỉ 8% trong số này thực sự quan tâm. Vậy nên, nếu nghĩ rằng mình đang đi bán sản phẩm chăm sóc sức khỏe, bạn đang đi tìm kiếm 8% đó. Dựa trên số lượng các công ty tiếp thị mạng lưới và các cửa hàng thực phẩm ngoài thị trường, bạn phải thật sự hiểu rất rõ sản phẩm của mình mới có thể đạt được doanh số bán hàng mong muốn. Chúng tôi không cần làm như vậy. Chúng ta không cần làm như vậy. Chúng ta không cần mất thời gian học về tất cả các sản phẩm, bởi vì trên thực tế, chúng ta không bán sản phẩm chăm sóc sức khỏe. Bạn có thể thắc mắc, vậy chúng ta đang làm gì? Và tôi đang làm gì? Nếu bạn muốn xây dựng sự nghiệp kinh doanh nhanh, bạn sẽ đi tìm những người đang tìm kiếm thứ gì đó. Nếu 15 dân số hoặc bệnh hoặc bị thương hoặc có vấn đề về sức khỏe, thì 95% dân số muốn có cuộc sống tốt hơn. Họ muốn thứ gì đó, 5% còn lại thì đã đạt được rồi. Họ đã có thời gian, họ đã có tiền, họ muốn trường sinh bất lão, và họ sẽ mua bất kỳ thứ gì bạn có. Vài năm trước, tôi đến Copenhagen, Đan Mạch, chạy xe dọc bờ biển để đến Helsingborg và phải đi phà sang Thụy Điển. Chuyến đi phà dài 20 phút và hôm đó là ngày thứ 6. Dọc theo bờ biển, chúng tôi thấy có hàng chục ngàn chiếc du thuyền. Khi ở trên phà, chúng tôi nhìn ra ngoài và chẳng thấy chiếc du thuyền nào trên mặt nước cả. Chúng tôi không thấy, bởi vì tất cả các du thuyền đều đang ở trong bến, và tất cả đều ở trong bến vì mọi người đều đi làm. Câu hỏi, sao tôi lại ra bến?
và nói với họ về các sản phẩm chăm sóc sức khỏe khi biết rằng chỉ 15% trong số đó bị bệnh, bị thương hoặc có vấn đề về sức khỏe chứ. Tất cả những gì những người này thật sự muốn là suốt từ thứ hai đến thứ sáu, họ đều được dong thuyền xuống nước. Chúng ta nên đến bến tàu và nói với họ về những gì họ muốn, sau đó cho họ thấy cách đạt được nó nhờ sử dụng hệ thống. Cùng với cách tư duy đó, người ta thích đi trượt tuyết. Bạn có muốn trượt tuyết vào cuối tuần hay từ thứ hai đến thứ sáu, lúc ít người hơn? Chẳng cần phải nghi ngờ, thứ hai đến thứ sáu là thời điểm tốt nhất. Triết lý của chúng ta rất đơn giản. Chúng ta tìm kiếm người nào đó đang muốn thứ gì đó, chẳng cần quan tâm họ có biết bán hàng hay không. Thật ra, như tôi đã đề cập, nếu họ là những người bán hàng, chúng ta sẽ phải đào tạo thêm một chút. Tôi sẽ mạnh dạn tuyên bố điều sau đây, bởi vì tôi thấy nó hoàn toàn đúng. 100% người trên thế giới chưa tham gia tiếp thị mạng lưới đều chưa hiểu về nó. 80%, 90% những người tham gia tiếp thị mạng lưới thậm chí cũng không hiểu về nó. Những gì chúng tôi muốn là cho họ đọc cuốn sách này. Khi đọc rồi, họ sẽ hiểu về ngành này, và khi đã hiểu rồi, họ sẽ tham gia. Một khi đã đọc cuốn sách này, chúng tôi gọi họ là những người đã biết lái xe. Hệ thống bao gồm 3 bước. Nếu bạn hỏi những người đã tham gia tiếp thị mạng lưới một thời gian bằng một người mới tham gia, nếu bạn hỏi một người đã tham gia tiếp thị mạng lưới một thời gian rằng một người mới tham gia phải được đào tạo bao nhiêu lâu thì mới có thể bảo trợ người khác, họ sẽ nói với bạn không phải 1 hay 2 giờ, cũng không phải là 1 hay 2 ngày, thực ra phải cần đến vài tuần hoặc vài tháng. Và rất thường xuyên, những người họ tuyển dụng không bảo trợ được ai cả và thường bỏ cuộc. Lý do họ không bảo trợ ai cũng rất dễ hiểu, vì chẳng ai dạy họ bất cứ thứ gì họ có thể thực hiện. Ai cũng cho rằng phương tiện mình đang đi là phương tiện hot nhất trên thế giới. Lúc này, khi tôi nói về phương tiện, tôi muốn nói đến công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh của bạn. Trong bài thuyết trình về tiếp thị mạng lưới, từ nửa giờ đến 2 giờ sẽ được dành để nói về phương tiện, công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh. Người nghe hưng phấn, và khi họ ký hợp đồng tham gia, họ nghĩ rằng phương tiện đặc biệt đó giống như chiếc Lamborghini. Bạn cũng đồng ý rằng chiếc Lamborghini là phương tiện rất hot. Ngày hôm sau, họ ra đường và bắt đầu nói với đối tác tiềm năng nhất của họ. Rồi họ bị bắn hạ, bị đốt cháy, hết lần này đến lần khác. Họ bị như thế khắp nơi chỉ vì một lý do đơn giản, họ không biết cách lái xe. Như đã được đề cập, khi bạn hiểu về tiếp thị mạng lưới, chúng tôi xem như bạn đã biết lái xe. Thế nên nếu bạn sở hữu một chiếc Lamborghini mới toanh, bạn có thể cho phép người bạn thân nhất của mình cầm lái lượn một vòng quanh khu nhà bạn trên chiếc Lamborghini đó, trong khi anh ta không hề biết lái xe. Tất nhiên, bạn không làm thế. Chuyện đó cũng tương tự như trong tiếp thị mạng lưới. Chúng ta không khoe chiếc xe của mình với người khác cho đến khi nào họ biết lái. Nhiều người thường nói bóng nói gió hoặc tỏ ra mình đã biết sản phẩm rồi. Tôi bảo với bạn, ngay giây phút bạn đề cập đến một sản phẩm của công ty, họ liền nghĩ bạn đang cố bán hàng cho họ, hoặc bạn đang cố dụ dỗ họ làm nhân viên bán hàng cho bạn. Lúc này, bạn đã mất họ rồi. Chúng tôi không muốn bạn làm điều đó. Chúng tôi không muốn bạn lâm vào tình huống này. Đó là lý do chúng tôi đeo huy hiệu làm chủ cuộc đời, để có thể hướng họ vào vấn đề đúng đắn về phong cách sống và những người đang có khát khao. Bằng cách này, chúng tôi giúp họ có thể thành công. Một câu chuyện tương tự, việc cố gắng bán một sản phẩm trong lĩnh vực tiếp thị mạng lưới cũng giống như mở nắp chiếc xe, tháo từng mảnh của động cơ xe ra, sau đó lắp ráp lại với nhau, rồi mới nói đến chuyện kinh doanh. Còn với hệ thống, xem như bạn cầm chìa khóa và lái ra đường cao tốc, tức là bạn đã bắt đầu công việc ngay lập tức. Trong khi lái xe, bạn sẽ học được những điều cần thiết về công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh từ các đĩa CD trên xe. Bạn có thấy sự khác biệt không? Với phương pháp đầu tiên, bạn phải biết tất cả về sản phẩm, công ty và kế hoạch kinh doanh trước khi có thể làm bất cứ điều gì. Với hệ thống, bạn không cần gì cả, nhưng vẫn có thể bắt đầu công việc được. Hãy lưu ý 2 lý do khiến người khác bỏ cuộc. 1. Họ không làm ra tiền. 2. Họ không có trải nghiệm về sản phẩm. Nếu bạn có thể cho họ thấy họ có thể bảo trợ người sau một
hoặc 2 ngày tham gia, và điều này có thể giúp họ kiếm một ít tiền bù vào công sức của mình, bất kể là 5, 20 hay 50 đô la, không quan trọng nhiều hay ít, họ cũng đều cảm thấy rất hứng khởi. Việc họ có thể có tiền sẽ tạo cho họ cảm giác hưng phấn một thời gian và cho họ đủ thời gian để trải nghiệm sản phẩm. Đây là triết lý căn bản. Tất cả những gì bạn cần làm là cho họ xem, share, rồi mới cho xem sản phẩm. Và cuối cùng, sau đây là cách vận hành của hệ thống. Phương pháp gặp trực tiếp. Ví dụ bạn đang nói chuyện với một người mà bạn đã quen biết. Chẳng hạn Tom là bạn của tôi đã nhiều năm. Chúng tôi đang ăn sáng, uống cà phê trong nhà hàng. Điều quan trọng, bạn chỉ cần bắt đầu khi bạn chuẩn bị về. Nếu bạn bắt đầu ngay khi vừa ngồi xuống, bạn đã đặt mình vào tình huống phải trả lời rất nhiều câu hỏi mà bạn có thể không trả lời được. Trên đường ra ngoài, bạn nói với Tom: "Này Tom, anh có thể giúp tôi chuyện này. Anh có biết ai muốn đi du lịch và đi nghỉ không?" Chưa bao giờ tôi nhận được câu trả lời không cho câu hỏi này. Lưu ý rằng tôi không hỏi Tom rằng anh ta có thích đi nghỉ hay không. Tôi hỏi liệu anh ta có biết ai thích hay không. Anh ta có thể nói điều gì đó đại loại như "Có chứ, tôi đây", hoặc "Ai mà không muốn thế." Khi đó tôi nói: "Tom, để làm được điều đó cần có 3 thứ: cần thời gian, cần tiền và cần sức khỏe. Nếu tôi có thể chỉ cho anh phương pháp để có cả ba, anh muốn nghe không?" Lưu ý rằng tôi nhảy từ chỗ hỏi liệu anh ta có biết ai không đến ngôi thứ nhất: nếu tôi có thể chỉ cho anh một lần nữa, người ta sẽ chẳng nói không với những điều như vậy. Lần này tôi sẽ đưa cho anh ta tấm danh thiếp phong cách sống của tôi, có trên www.45secondtools.com, và mặt sau tấm thiếp sẽ là bài thuyết trình 45 giây. Phương pháp nói chuyện bằng điện thoại. Giả sử tôi đang nói chuyện điện thoại với Tom, không cần biết anh ta đang ở châu Âu hay ngay tòa nhà gần chỗ tôi. Bạn có thể dùng hệ thống với bất kỳ ai, ở bất kỳ đâu. Khi bạn chuẩn bị gác máy, chỉ cần nói: "Tom, anh có bao giờ nghĩ rằng cuộc sống của mình sẽ như thế nào nếu anh có thể làm chủ cuộc đời?" Sau câu hỏi đó thường là một khoảng im lặng khá lâu. Để phá vỡ sự im lặng, hãy nói: "Đây là điều tôi nghĩ về làm chủ cuộc đời. Trừ đi thời gian ngủ, đi lại, làm việc và những gì anh ta phải làm mỗi ngày trong cuộc sống của mình, không mấy ai có được nhiều hơn 1-2 giờ đồng hồ để làm những việc họ thích, và chưa nói đến chuyện họ có tiền để làm điều đó không." Chúng tôi đã phát hiện ra một phương pháp mà người ta có thể học cách làm chủ cuộc đời thông qua việc xây dựng một công việc tại nhà, và chúng tôi có hệ thống làm điều này. Hệ thống đó đơn giản đến mức ai cũng có thể làm được, không đòi hỏi phải bán hàng, và quan trọng nhất là nó không mất quá nhiều thời gian. Nếu anh có hứng thú, tôi sẽ gửi cho anh một số thông tin. Bạn sẽ nhận ra đây là bài thuyết trình 45 giây. Nó được đặt tên như vậy vì chỉ cần 45 giây để kết thúc. Lý do một số người mà người ta hay đưa ra để từ chối công việc này là: "Tôi không có thời gian." Mùa hè năm ngoái, chúng tôi ở Kazan, Nga, khoảng 600 dặm bên ngoài Moscow. Chúng tôi nói chuyện với 6.000 nhà phân phối. Tôi hỏi họ có bao nhiêu người trong các anh chị đã bị từ chối vì họ không có thời gian cho công việc này. Mỗi người đều giơ tay, cả hai tay. Đây là lý do lớn nhất mà người ta thường đưa ra để từ chối tham gia ngành nghề này. Giờ đây, cùng với hệ thống, chúng tôi không bao giờ phải nhận những lời viện cớ đó, bởi vì chúng tôi không mất thời gian của họ. Chỉ cần 30 giây để đọc tấm thiếp. Nếu bạn có hứng thú, tôi sẽ gửi cho bạn một số thông tin. Sau khi nghe bài thuyết trình 45 giây của Tom sẽ rất có hứng thú. Chúng tôi cho Tom mượn cuốn 45 giây tạo nên thay đổi và bảo anh ta đọc 4 chương đầu tiên. Đừng bao giờ bảo người ta đọc hết cuốn sách, họ sẽ bỏ nó lên kệ và chờ đến ngày trả cho bạn. Hãy nói họ đọc 4 chương đầu tiên và họ sẽ nhìn thấy các biểu đồ và sẽ mau chóng nhận ra họ có thể mau chóng đọc hết cuốn sách. Nếu họ đang tìm kiếm điều gì đó, họ sẽ đọc một mạch từ đầu đến cuối. Nếu họ đọc toàn bộ cuốn sách, bạn sẽ rút ra được 3 điều. 1. Họ đang muốn thứ gì đó. 2. Bạn đã tìm được một người có hiểu biết về tiếp thị mạng lưới. Và 3. Họ đã biết lái xe. Đây chính là lý do chủ yếu mà phương pháp của bạn
được gọi là Kế hoạch làm chủ cuộc đời. Cuốn sách này đã bán được 5,5 triệu bản. 70% những người đã đọc cuốn sách này lần đầu không phải trả tiền cho nó. Ai đó đã cho họ mượn. Khi đọc cuốn sách này, họ nhận ra điều tuyệt vời là họ không phải mất thời gian giải thích công việc này cho người khác hiểu. Lúc trước chúng tôi phải mất 3 đến 4 giờ hoặc nhiều hơn để đào tạo người của mình, cách đào tạo người khác về ngành kinh doanh này. Chúng tôi đã làm điều đó 10 năm và thương tích đầy mình. Sau đó chúng tôi trở nên thông minh hơn và quay thành phim. Từ cuốn phim đó, cuốn sách này thành hình và bây giờ chúng tôi chỉ việc cho người khác mượn. Do đó, bạn có một trong hai lựa chọn. Bạn có thể học hỏi điều gì ở cuốn sách này rồi bỏ ra 3 đến 4 giờ. Bạn có thể học để hỏi điều gì đó từ cuốn sách này rồi bỏ ra 3 đến 4 giờ gặp người khác để dạy họ những điều đã được viết ra trong cuốn sách, hoặc bạn chỉ cần đưa sách cho họ mượn. Vài điều cần lưu ý về 3 bước tiến hành. Bước 1. Hãy sử dụng danh thiếp phong cách công việc của bạn. Hãy đưa danh thiếp của bạn cho người ta để họ đọc bài thuyết trình 45 giây ở mặt sau. Nếu bạn nói chuyện với họ trên điện thoại, hãy đọc cho họ nghe. Bước 2. Đưa cho họ cuốn sách này hoặc sách điện tử. Nếu đang trên điện thoại, bạn có thể gửi mail cho họ. Còn nếu bạn gửi bưu điện, tôi khuyên bạn nên gửi chuyển phát nhanh, bởi vì thư chuyển phát nhanh có nghĩa là chuyện này rất gấp và quan trọng. Hầu hết người ta ít khi nhận thư chuyển phát nhanh. Và bây giờ chúng ta sẵn sàng cho bước thứ 3. Bước 3. Phương tiện xe của bạn. Công ty, sản phẩm và kế hoạch kinh doanh. Tôi nói với người kia, hãy cho tôi biết trong thành phố của bạn, ngành kinh doanh nào có thể bắt đầu với 100 hoặc 150 đô la, bất kỳ con số nào mà công ty bạn yêu cầu khi bắt đầu, với chi phí hoạt động mỗi tháng khoảng 100, 200 hoặc 300 đô la. Đó là tất cả những gì cần phải trả để khởi đầu một công việc. Với các chi phí hàng tháng đó, bạn sẽ có được sản phẩm tốt, có thể làm cho bạn cảm thấy càng thoải mái, và cuối cùng bạn sẽ thực sự yêu thích những sản phẩm này. Đây là trang web của công ty tôi. Hãy trao cho họ địa chỉ trang web công ty của bạn và bảo họ tham khảo. Một khi họ đã lên đó, họ sẽ đặt cho bạn nhiều câu hỏi. Điều quan trọng khi đưa địa chỉ trang web cho họ, hãy nói rằng bạn sẽ tìm câu trả lời cho những thắc mắc của họ. Đừng nói rằng bạn sẽ trả lời những câu hỏi đó, vì có thể bạn chỉ mới bắt đầu công việc này và không đủ khả năng trả lời hết. Hãy nói bạn sẽ tìm câu trả lời. Điều này có nghĩa là nếu bạn không biết cách trả lời, bạn sẽ gọi cho người bảo trợ của mình hoặc người bảo trợ của người đó, và người đó sẽ giúp trả lời các thắc mắc. Chỉ vậy thôi. Sai lầm. Sau đây là một ví dụ. Chúng tôi bay đến Florida bằng vé của United Airlines, và do thư thả thời gian nên chúng tôi nâng cấp lên khoang hạng nhất. Tôi ngồi trên ghế 1A, Nancy ngồi ghế 1B. Cô ấy đứng lên đi vệ sinh và đứng giữa lối đi để duỗi chân. Tiếp viên hàng không và chuyên viên chống không tặc đang ngồi ăn trưa ở các ghế phụ. Cô tiếp viên ngẩng đầu lên và hỏi Nancy, tôi có thể giúp gì cho cô không? Nancy bảo, không, không cần đâu, tôi chỉ duỗi chân, duỗi tay thôi, nhưng tôi muốn hỏi cô một điều, tôi có thể mang gì cho cô không? Cô ấy đáp, có chứ. Nhiều tiền hả? Có vẻ đây là điều đầu tiên hiện lên trong tâm trí người khác khi bạn hỏi câu hỏi đó, và nó khiến cuộc nói chuyện được khởi đầu một cách vui vẻ. Nancy nói, tôi có thể làm được chuyện đó. Rồi cô ấy trở về ghế ngồi và lấy tấm danh thiếp phong cách sống của mình, đưa nó cho cô tiếp viên và nói, tranh thủ lúc cô rảnh hãy đọc mấy dòng phía sau tấm thiếp, và khi về nhà chịu khó ghé qua trang web của tôi nhé. Chúng tôi sử dụng trang web iomylife.net thay cho trang web của công ty. Loại trang web này rất hữu dụng với thị trường gồm những người mà bạn không quen biết. Internet là một hệ thống tuyệt vời, tuy nhiên sẽ vô tác dụng nếu bạn gửi 50.000 email cho những người bạn không quen biết. Họ sẽ chẳng đăng ký để đi theo cơ hội của bạn và sống hạnh phúc mãi mãi đâu. Lý do nó vô tác dụng vì chẳng có ai tạo kết nối. Bất kỳ người nào đăng ký với người khác thông qua Internet kiểu này thông thường đều chẳng mua gì
và cũng chẳng ở lại lâu. Chúng tôi khuyến khích bạn tận dụng hệ thống và xây dựng một sự nghiệp vững mạnh trong ngành kinh doanh tuyệt vời này. Chúng tôi hy vọng sẽ gặp lại bạn ở buổi hội nghị không phải hội nghị sắp tới. Phụ lục 1. Cách sử dụng huy hiệu làm chủ cuộc đời và các công cụ 45 giây khác. Nancy và tôi đeo huy hiệu làm chủ cuộc đời mọi lúc mọi nơi. Khi người ta hỏi tôi về cái huy hiệu, chúng tôi nói với họ rằng làm chủ cuộc đời là khi bạn có tiền và thời gian để làm những gì bạn muốn, bất kể khi nào bạn muốn. Điều này cũng cho phép chúng tôi bắt đầu một cuộc nói chuyện và hỏi người ta: anh chị có biết người nào thích đi du lịch hay đi nghỉ dưỡng không? Lúc này tôi đã thực sự khởi động hệ thống. Cái huy hiệu này cho chúng tôi một cơ hội để bắt chuyện với đối tác tiềm năng. Trước hết là về phong cách sống. Nếu chúng ta đeo huy hiệu có tên công ty, khi người ta hỏi chúng ta đó là gì, thì chúng ta bèn kết thúc luôn buổi nói chuyện với họ, vì chúng ta dùng luôn bước 3, nói về công ty và sản phẩm. Ngay khi bạn đề cập đến một sản phẩm, người ta liền nghĩ rằng bạn muốn bán cho họ thứ gì đó. Bạn nên bảo mỗi người trong hệ thống của mình đeo huy hiệu này, nó sẽ có lợi cho toàn bộ tổ chức của bạn. Tôi sẽ cho bạn một ví dụ. Nancy và tôi đi du thuyền nhiều lần. Nếu chúng tôi đi một mình và trên tàu có 3.000 hành khách, sẽ có một vài hành khách trong suốt tuần đó hỏi chúng tôi về cái huy hiệu. Nhưng khi chúng tôi tổ chức một buổi hội nghị không phải hội nghị và có đến 30 hoặc 40 người đeo chiếc huy hiệu này, thì có đến 50 đến 60 người hỏi chúng tôi đó là gì vậy. Với 40 người mang huy hiệu này và đi lòng vòng trên tàu, thì 3.000 xung quanh sẽ thấy chúng tôi khắp mọi nơi. Sự tò mò của họ về chiếc huy hiệu tăng lên đến nỗi họ phải hỏi chúng tôi điều đó có nghĩa là gì. Những điều chúng tôi miêu tả về việc đeo chiếc huy hiệu này trên tàu cũng có tác dụng giống như trong khu vực của bạn. Nếu bạn là người duy nhất có nó, người khác sẽ liên tục hỏi bạn đó là gì. Nếu mọi người trong nhóm của bạn đều đeo, nó sẽ làm tăng sự tò mò trong cộng đồng của bạn và toàn bộ tổ chức của bạn sẽ được hưởng lợi. Người ta hỏi tôi chiếc huy hiệu đó làm bằng chất liệu gì, và chúng tôi nói rằng nó hoàn toàn bằng vàng khối. Sau đó, chúng tôi nói với họ, chúng tôi chỉ đùa thôi, nhưng thực ra nó có giá trị còn hơn cả vàng. Nếu người ta hỏi bạn về chiếc huy hiệu và bạn nói chuyện với họ, rồi họ tham gia vào tổ chức của bạn, thì điều đó đúng là còn đáng giá hơn cả vàng khối. Mọi người trên thế giới đều đeo huy hiệu này. Nó rất phổ biến ở Nhật và Đức, mặc dù nó bằng tiếng Anh. Khi một người ở Nhật đeo huy hiệu bằng tiếng Anh, thì nó lại càng gia tăng sự tò mò. Ở Đức, người ta còn đeo ngược. Khi người khác nhìn thấy nó, thì họ muốn chỉnh nó cho ngay. Và sau đó, người ta sẽ hỏi, đó là gì vậy? Đó là cách tốt nhất để khởi động hệ thống. Khi Nancy đi siêu thị hoặc đến tiệm tạp hóa và thấy người khác đang nhìn chiếc huy hiệu của cô, nhưng họ lại quá mắc cỡ không dám hỏi, cô ấy chỉ đơn giản nói với họ: tôi dám chắc là các bạn đang muốn biết cái này nghĩa là gì. Thì là cô ấy có thể đưa cho họ tấm danh thiếp với bài thuyết trình 45 giây trên đó. Đây là một cách tuyệt vời để tạo mối quan hệ và kết bạn. Hãy nhớ việc đầu tiên bạn cần làm khi gặp người lạ là tạo kết nối với họ. Bạn cần phải kết bạn. Chiếc huy hiệu này là chìa khóa vàng mở mọi cánh cửa. Với một công cụ đắc dụng, sự nghiệp này sẽ rất vui và sẽ phát triển rất nhanh. Hãy quay lại chương 7, trang 71 để ôn lại cách bắt đầu một buổi nói chuyện chung chung về thiết bị mạng lưới và xác định thời gian gặp lại để giải thích tất cả về câu chuyện mà bạn đang tham gia. Đừng cố gắng giải thích tất cả về kế hoạch kinh doanh của bạn tại một góc phố hoặc khi đối tác tiềm năng của bạn đang phải làm việc. Các nhà phân phối hỏi tôi lúc nào thì tôi trình bày cho người mới các bài học trên chiếc khăn ăn. Câu trả lời rất đơn giản: đừng làm điều đó. Hãy đưa cho họ cuốn sách và CD nếu có, cùng với thời gian nào trong tương lai bạn sẽ đến lấy lại và thảo luận về các tài liệu này. Một khi họ đã nghe đĩa CD và đọc hết cuốn sách,
Chẳng có gì nhiều để mà bàn cãi nữa. Lúc này là lúc bảo trợ họ và giúp đỡ họ bảo trợ người khác bằng cách đưa cho đối tác tiềm năng của bạn cuốn sách 45 giây tạo nên thay đổi và CD. Nó sẽ giúp họ trải nghiệm tài liệu 2 lần. Nếu bạn chỉ đưa cho họ cuốn sách, rất có khả năng họ sẽ không đọc nó 2 lần, hoặc chỉ đưa cho họ CD thôi thì cũng vậy. Họ sẽ không nghe qua 2 lần. Bạn cũng cần phải lưu ý là bạn không biết người đó sẽ hiểu hơn khi nghe hay khi đọc. Nếu họ làm cả hai, gần như đã đảm bảo họ sẽ nhận đủ thông tin để thuyết phục họ rằng tiếp thị mạng lưới là điều gì đó, thậm chí họ cũng có thể thành công. Tôi đề nghị bạn mua 10 bộ 45 giây tạo nên thay đổi để hỗ trợ tuyến dưới của mình. Bạn sử dụng các công cụ này sớm ngày nào, tổ chức của bạn sẽ sớm phát triển ngày đó. Tôi nhắc lại, dạy người của bạn các bước để thành công. Những cuốn sách và các CD này sẽ dạy họ những quy tắc cơ bản. Sau đó bạn có thể theo sát họ bằng cách chia sẻ thêm về các kinh nghiệm thành công của bản thân. Bạn có thể có chiếc xe tuyệt vời nhất trong ngành kinh doanh này, nhưng chỉ khi nào nhà phân phối hoặc đại diện của bạn biết cách lái xe, nếu không họ sẽ chẳng đi đến đâu. Khi bạn dạy các nhà phân phối hoặc các đại diện về các bài học trong cuốn sách này, bạn thật sự đang dạy họ cách lái xe. Đưa một người mới lên xe mà không dạy họ cách lái xe là phí phạm thời gian của bạn và của họ. 45 giây tạo nên thay đổi nên được sử dụng như một món quà cho nhà phân phối của bạn. Khi họ sẵn sàng học hỏi, họ sẽ mua bộ dụng cụ họ sẽ mua bộ dụng cụ 45 giây bao gồm tất cả các công cụ của Fenla. Don Fenla. Phụ lục 2. Làm thế nào xây dựng được doanh nghiệp tiếp thị mạng lưới một cách vui và nhanh nhất? Sau đây là 5 bước đơn giản. 1. Nói chuyện với bạn của bạn về vấn đề làm chủ cuộc đời. Đưa cho họ tấm danh thiếp phong cách sống của bạn và dẫn dắt họ đến trang web iomylife.net hoặc trang web phù hợp của bạn. Chỉ mất 5 phút. 2. Hãy giúp họ hiểu tiếp thị mạng lưới. Cho họ mượn cuốn 45 giây tạo nên thay đổi của Don Fenla kèm với CD. Bước này mất 1 phút. 3. Hãy tìm kiếm sự cam kết. Hỏi bạn của bạn, anh có sẵn lòng dành ra 5 đến 10 giờ mỗi tuần trong vòng 6 tháng để học cách làm chủ cuộc đời mình hay không? 30 giây. Nếu họ nói không, cho họ xem sản phẩm hoặc dịch vụ của bạn và tìm một khách hàng, bạn bè và nhờ người đó giới thiệu người khác. Bước này mất 2 phút. 4. Chia sẻ phương tiện của bạn, công ty, sản phẩm, kế hoạch kinh doanh. Bài thuyết trình đầu tiên về phương tiện của bạn chỉ nên kéo dài tối đa 15 phút, cho họ ký hợp đồng tham gia. 5. Giúp người mới lặp lại các bước trên với bạn bè của họ. Làm thế nào để làm việc thông minh? Có 3 nhân tố để xây dựng một tổ chức thành công. 1. Chiếc xe, công ty, sản phẩm, kế hoạch kinh doanh. 2. Nhiên liệu, các cuốn sách khích lệ tinh thần, CD, máy ghi âm, người bảo trợ, các cuộc tranh đua, các buổi đại hội, vân vân. 3. Cách lái xe, hiểu biết về tiếp thị mạng lưới. Hãy để các công cụ đào tạo tiếp thị mạng lưới làm việc cho bạn và tiết kiệm thời gian. Nếu đối tác tiềm năng của bạn có nhiều thắc mắc, hãy nói với họ rằng đó là lý do mà họ cần bỏ ra 5 đến 10 giờ mỗi tuần. Đối tác tiềm năng của bạn không cần phải biết hết mọi chuyện mới bắt đầu được. Triết lý của Don và Nancy Fenla. Hãy dành 15 phút để tìm hiểu xem người đó có bằng lòng bỏ thời gian để học lái xe hay không. Trước khi bạn dành 1 đến 4 giờ nói với họ về chiếc xe đó. Tôi được giới thiệu về 45 giây tạo nên thay đổi từ chị gái của tôi và một người cộng sự. Chị ấy tình cờ tìm thấy cuốn sách cũ này trong một tiệm sách cũ. Lúc đầu, chúng tôi chưa nhận ra cuốn sách này có thể thay đổi vận mệnh sự nghiệp của mình. Nhưng không lâu sau đó, chúng tôi nhận ra những gì ông Fenla nói trong cuốn sách là mảnh ghép mà sự nghiệp của chúng tôi đang thiếu. Chúng tôi ấn tượng với những thông tin của ông ấy đến nỗi đã mời ông đến diễn thuyết tại một buổi hội thảo. Tôi tin rằng cuốn sách này của ông là cuốn sách mà ai cũng cần trong các cần có
trong hộp dụng cụ của mình. Brenda Champa. Cuốn sách của Don Venla đã làm đúng những gì tựa đề gợi ý. Nó đã làm thay đổi cuộc đời của tôi và của nhiều người khác trong tổ chức. Không còn nghi ngờ gì nữa, đây là lý do chính đã làm cho tổ chức của tôi phát triển nhanh chóng trong ngành công nghiệp của mình. Chúng tôi tiếp tục sử dụng hệ thống trong cuốn sách này để dạy và đào tạo những người chúng tôi bảo trợ. Chúng tôi đưa cuốn sách này cho những ai ký hợp đồng với chúng tôi. Đây là cẩm nang về cách chúng tôi vận hành doanh nghiệp của mình, bởi vì chúng tôi nói về cuốn sách này thường xuyên. Chúng tôi gọi đây là cuốn 45 giây. Đó là do tính đơn giản của các bài học trên chiếc khăn ăn và toàn bộ hệ thống, ai cũng có thể hiểu được và ngay lập tức đem ra thực hành. Nhờ sử dụng những ý tưởng đào sâu trong tổ chức, chúng tôi đã đạt được những thành tựu đáng kể. Xin cảm ơn gia đình Finla về những hiểu biết của họ và những nhận thức họ đã viết trong cuốn sách này. Willie và Dede Ashley. Tôi bắt đầu công việc kinh doanh tại nhà này nhờ vào cuốn sách của Don Finla. Tôi sử dụng cuốn sách này đối với những người tôi mời vào đội nhóm của mình. Tôi không phải ngồi hàng giờ liền để giải thích cách xây dựng doanh nghiệp, xây dựng sự nghiệp hoặc kinh doanh theo mạng không phải hình tháp ảo. Tôi chỉ đưa cho họ cuốn sách này. Nếu họ đọc, tôi biết họ quan tâm. Nếu họ không quan tâm, tôi tìm người khác. Phiên bản sách nói cũng là một công cụ tuyệt vời. Tôi dễ dàng lắng nghe trên đường và đi làm hoặc khi bên con cái. Tôi thường xuyên sử dụng công cụ này để gợi lại trí nhớ của mình. Shannon Strick. Sách của Don Fela 45 giây tạo nên thay đổi là một công cụ đặc sắc cho tổ chức tiếp thị mạng lưới. Cuốn sách này làm nên cuộc cách mạng về tư tưởng tiếp thị mạng lưới của rất nhiều người trong ngành công nghiệp này. Trước khi đọc cuốn sách này, tôi cũng nghĩ tiêu cực về nó. Tuy nhiên, sau khi đọc xong, tôi đã có thể hiểu được các khái niệm và các kiểu tư duy đã cung cấp cho tôi các công cụ để tạo lập một sự nghiệp thành công. Nhờ cuốn sách này, tôi đã có thể xây dựng một sự nghiệp thành công, một sự nghiệp hiệu quả và đảm bảo tính lâu dài. Việc dạy người khác một hệ thống giống nhau đã cho phép hệ thống của tôi phát triển. Nó làm cho mục tiêu xây dựng một mạng lưới người với người trở nên thực tế hơn so với những gì tôi tưởng tượng. Sự nghiệp của tôi sẽ không được như ngày hôm nay nếu không có cuốn sách tuyệt vời này của ông Fela. Thực ra tôi đã có thể không có cơ hội xem tiếp thị mạng lưới là một sự nghiệp. Dĩ nhiên tôi bảo tất cả những người tham gia mạng lưới của tôi đọc cuốn sách này vì tôi biết nó sẽ cho họ những chỉ dẫn để thành công. Tôi không thể nghĩ ra món quà nào đáng giá hơn. Tiffany Orban.